Kính thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Nguyễn Thi Khuê, Phó Chủ tịch Hội Y học Thành phố Hồ Chí Minh, Phó Chủ tịch Thường trực Liên chi Hội Đái tháo đường và nội tiết Thành phố Hồ Chí Minh. Kính thưa Thạc sĩ Bác sĩ Diệp Thị Thanh Bình, Phó Chủ tịch Liên chi Hội Đái tháo đường và nội tiết Thành phố Hồ Chí Minh. Kính thưa tất cả các quý thầy cô, quý vị đồng nghiệp trong ban chấp hành và trong Liên chi Hội, cũng như là các bác sĩ đồng nghiệp khác. Và đặc biệt hôm nay Liên chi Hội chúng ta, hội nghị của chúng ta còn được đón tiếp các quý vị khách quý là những báo cáo viên đến từ Mỹ và Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Chúng tôi xin trân trọng giới thiệu bác sĩ chuyên khoa 2 Hoàng Danh Tấn, trưởng khoa ngoại tiêu hóa Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Và chúng ta còn được chào đón Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Hoàng Đức Thành đến từ Trung tâm Quân y Quốc gia Walter, Hoa Kỳ. Dạ, xin trân trọng giới thiệu. Chúng ta được đón tiếp Phó Giáo sư Bác sĩ Michael Oresti đến từ Trung tâm Quân y Walter, Hoa Kỳ. Xin trân trọng giới thiệu. Vâng, lời đầu tiên thì chúng tôi xin thay mặt cho Liên chi Hội và ban tổ chức hội thảo ngày hôm nay cảm ơn sự có mặt của tất cả các quý thầy cô và các quý vị khách quý đã đến tham dự một cái buổi hội thảo mà được tổ chức vào cái ngày 31 tháng 12 năm 2023, ngày cuối của năm 2023, nhưng mà là cái ngày bước kế tiếp, chúng ta bước vào một năm mới 2024. Xin được gửi đến quý vị lời chúc sức khỏe, bình an và nhiều may mắn trong năm mới. Thưa tất cả các quý vị, trong chuyên ngành nội tiết thì bệnh lý tuyến giáp là một cái rối loạn nội tiết nổi bật với nhiều cái tình trạng bệnh lý. Nó là một thuật ngữ bao gồm những cái tình trạng khác nhau ảnh hưởng đến chức năng, kích thước, cấu trúc của tuyến giáp, bao gồm có cường giáp, suy giáp, u tuyến giáp, bệnh lý tự miễn và ung thư tuyến giáp. Bên cạnh đó còn có một cái bệnh lý chúng ta ít gặp hơn trên lâm sàng nhưng rất là quan trọng, đó là bệnh lý của tuyến cận giáp. Và vì vậy thì với rất nhiều những cái hội nghị được tổ chức của chuyên ngành đái tháo đường và nội tiết, thì những hội nghị cho những cái phần chuyên sâu của tuyến giáp và nội tiết cũng như là tuyến cận giáp chúng ta chưa có nhiều cái hội nghị như vậy. Và vì vậy thì những cái buổi hội thảo như ngày hôm nay để chúng ta cùng nhau cập nhật, trao đổi kinh nghiệm và để chúng ta có thể làm tốt hơn trong năm mới. Và vì vậy thì cái buổi hội thảo này chúng tôi rất lấy làm vinh dự khi mà được đón tiếp các quý vị đại biểu đến dự offline và hơn 500 đại biểu đăng ký dự online trong ngày hôm nay. Đó là cái niềm khích lệ cho ban tổ chức cũng như là cho tất cả các báo cáo viên ngày hôm nay. Thưa tất cả các quý thầy cô và các quý vị đồng nghiệp, câu hỏi là cái tỷ lệ và xu hướng bệnh lý tuyến giáp ở Việt Nam cũng như là ở trên thế giới như thế nào? Thì trong những thập niên 60 và 70 tại Việt Nam thì bệnh thiếu hụt iốt là bệnh lý phổ biến lớn nhất trong tất cả các bệnh lý nội tiết. Lúc đó đái tháo đường còn ít hơn bây giờ. Tuy nhiên cho đến hiện nay thì cái xu hướng như thế nào chúng ta chưa có nhiều cái nghiên cứu dịch tễ. Và chúng tôi xin lấy những con số của nghiên cứu dịch tễ tại Mỹ năm 1999 cho đến năm 2018. Thì trong cái khảo sát này người ta ước tính rằng trên thế giới có khoảng 200 triệu người bị bệnh lý tuyến giáp và cái tỷ lệ bị cường giáp ở các cái khu vực thiếu iốt là khoảng 0,2 đến 1,3%. Tỷ lệ suy giáp là 1 đến 2%. Và nhân giáp ở những dân số chung là khoảng 4 cho tới 7%. Xu hướng là ngày càng tăng cao ở những người cao tuổi, ở phụ nữ và những nơi có nguy cơ cao. Và vì vậy thì những cái buổi cập nhật ngày hôm nay sẽ là những cái hành trang trong năm mới của chúng ta. Xin trân trọng cảm ơn tất cả các quý thầy cô đến tham dự. Xin trân trọng cảm ơn các báo cáo viên đã dành cái ngày nghỉ quý báu của mình để chuẩn bị cho một cái nội dung khoa học cho cái buổi hội thảo hôm nay. Và sau đây thì chúng tôi xin mời cô Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thi Khuê sẽ là chủ tọa của buổi hội thảo hôm nay, sẽ lên điều khiển hội nghị. Xin trân trọng kính mời cô. Alo, xin cảm ơn tiến sĩ Bích Đào. Mình sẽ làm cái hội nghị mà rất là gọi là trong vòng thân mật đó, cho nên là tôi sẽ ngồi ở dưới này và mời các báo cáo viên lên báo cáo. Thì đầu tiên hết là xin giới thiệu giáo sư Hoàng Đức Thành, là một người bạn rất là thân thiết của Hội Đái tháo đường và nội tiết Thành phố Hồ Chí Minh. Thì thật ra giáo sư Thành đã quen tôi từ cũng khá lâu rồi, chắc tới 10 năm quá. Và làm việc với nhau về chuyên môn thì cũng khá.
Thế nhưng mà ngày hôm nay thì chúng ta mới được gặp mặt. Đây là cái người đó mà có đăng một cái bài báo ở trong GCM mà chúng tôi cũng đã đọc trong cái Journal Club về cái vấn đề mà suy giáp đó. Thành ra cái đề tài của giáo sư Thành hôm nay là sẽ nói về cập nhật và chẩn đoán điều trị suy giáp. Thì đây là một vấn đề gọi là rất là thường gặp và có nhiều câu hỏi lắm. Nhưng mà câu hỏi chúng ta sẽ để sau cùng. Thế vì vậy xin mời giáo sư Thành trình bày cái bài đầu tiên. Xin mời em. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ Khuê rất là nhiều. Dạ, mình tên là Thành, hiện đang làm Program Director cho cái chương trình đào tạo bác sĩ nội tiết của hai ngành Army và Navy. Rất là hân hạnh được bác sĩ Khuê mời tham dự ngày hôm nay. Dạ, xin cảm ơn ạ. Xin lỗi, mình sẽ nói chuyện bài này tại không có thường mỗi lần đi giảng ở bên Hoa Kỳ hoặc là nước ngoài đó là mình nói chuyện bằng tiếng Anh không à, nên giảng những cái từ y khoa bằng tiếng Việt nó chưa có quen, nên ngày hôm nay mình xin lỗi, mình sẽ giảng bằng tiếng Anh, cứ nói chuyện chậm chậm thì quý vị cứ nghe cho ấy, thì khi nào có câu hỏi thì mình trả lời bằng tiếng Việt cũng được nhé. Okay, thank you so much. So cái này today's the overview for the talk. We're going to talk about the causes of hypothyroidism, how to make a diagnosis, the treatments, and then I'll go over the historical perspective of hypothyroidism, and then how to dose the medication, timing of taking the medication, and how to monitor the patient for hypothyroidism. And then it's very interesting to talk about the history of medication with desiccated thyroid extract, and then synthetic thyroid hormones that we have right now, and then different treatment for different special circumstances, and then what are the future possibilities for our patient. So primary hypothyroidism is it is one of the most common endocrine disease. The prevalence up to 5% in the population, with the incidence about 4 in 1,000 women, and then a little bit less than that, 0.6 per 1,000 in men. And levothyroxine Synthroid is one of the brand name, is the third most prescribed medication after aspirin and simvastatin. So it's very common prescription in America, and I think maybe in Vietnam too. It seems like a very simple diagnosis and treatment, but we still have a lot of issue with it, right? So what are the problems in management of hypothyroidism? We see a lot of patients like this. Either the primary care either under-replace the patient, not treating enough, or over-replace, giving too much. Or despite giving adequate medication with normal TSH, the patient still not feeling well. They complain of mental fatigue, decreased energy, hair thinning, losing their hairs, and different complaints. Okay, so how do we deal with that? I have a lot of patients coming in, refer from internal medicine doctors and primary care doctors, and they're not feeling well. So what do we do with these patients? And it's very common. So let's go over the causes of hypothyroidism. You have the primary causes. Like the most common is autoimmune, right? We call Hashimoto, it's named after Dr. Hashimoto. It's an autoimmune thyroiditis, very common. We screen the ultrasound, you see the heterogeneous echogenicity on the ultrasound. You can make a diagnosis like that. Iatrogenic causes due to radioactive iodine 131 after surgery, thyroidectomy, or external irradiation of the neck. And then different drugs can induce hypothyroidism as well. As you can see here, iodine, too much iodine excess, right? Amiodarone has a lot of iodine content in it, and it stays in the body for a long time. Lithium, in America, a lot of people taking lithium for bipolar disorder, okay? And then anti-thyroid medication like PTU and methimazole, and then interferon alpha. Nowadays, there's a lot of other new medication like cancer medication like tyrosine kinase, checkpoint inhibitors. Those can cause hypothyroidism. And then you can see other causes like congenital, okay? Iodine deficiency, as Dr. Quay was mentioned, there's many regions in Vietnam with low iodine level that can lead to hypothyroidism.
And then infiltrative disease, like amyloidosis, sarcoidosis, hemochromatosis, when you have iron overload, it can induce all of this. And then very rare is overexpression of type 3 deiodinase in infantile hemangioma. It's an enzyme that deactivate T4 to T, reverse T3, and then also convert T3 to T2. That is rare, but they like to test us on our board exam. The endocrine board exam certification, usually they show a picture with the baby with a huge mass in the liver and the tumor producing the deiodinase type 3. So it just deactivate the synthroid medication so much. And these patients, even though they're very small, very young, they require much higher dose, like 500 microgram a day or even more. So something not normal. So when we see that, you need to look for other causes. And then secondary causes for hypothyroidism, you have hypopituitarism, like if you have a tumor in the brain, it will affect the blood supply that produce TSH, leading to secondary hypothyroidism, okay? And then pituitary surgery can lead to that too, irradiation in that region, and then again, infiltrative disorder, like sarcoidosis, amyloidosis can cause those too. Sheehan syndrome, that's a test question for internal medicine, like postpartum hemorrhage. And then trauma, genetic and different causes. Baxter routine treatment here is a common treatment for patients with cutaneous T-cell lymphoma. We probably don't see it here as endocrine and primary care. And then hypothalamic disease, if you have a tumor in that region, trauma to the region or infiltration to that region. Or sometimes we don't know what causing it, so we call idiopathic. So this table, just want to go over the major symptoms and signs of hypothyroidism, so we all know about it already. So the symptoms, we may see slowing of the metabolic process. The patient may present with fatigue. A lot of patients coming in, they just feel fatigued. In the afternoon, by lunchtime, they want to sleep, they want to crash. They complain of cold intolerance, like in a room everyone feel comfortable, but they just feel cold all the time, right? And then they may present with shortness of breath on exertion, weight gain. Weight gain is very non-specific. A lot of people in America, like everyone complain of weight gain, like I think 90% of the population, everyone's like gain weight easily. It may affect in their cognitive function. They complain of mental fogginess, just like taking a long time for them to think, to process in the mind. Mental retardation in the baby. So if the baby not treated for hypothyroidism, the baby can have mental retardation. And then constipation, growth failure in young patient. And then on the skin, you can see dry skin, hoarseness, and then edema. And then decreased hearing, they may have muscle aches, okay? Depression as well. If you don't treat them, they will become depressed. And then severe untreated hypothyroidism can lead to myxedema coma, and it has a high mortality, up to 25%. So if you don't think about myxedema coma for a patient with untreated severe hypothyroidism, the patient may die, okay? And then what are the signs that you can look for on physical exam? So it's very important. Even patients just come in for follow-up for hypothyroidism, do a good physical exam, look at the vital signs, blood pressure to see if any low blood pressure, heart rate, is it okay or is it low, okay? And then look at any sign of slow movement, slow speech, right? Check the knee reflex to see if they had delayed relaxation of the tendon reflexes. Listen to the heart to see if they have bradycardia. And then the skin may be very coarse, very dry, okay? They may complain of thinning of their eyebrow even, okay? And then if they have hypothyroidism for a long time untreated, they're very puffy, swelling on their face, their hands, and their feet, okay?
And then also patient with myxedema coma. For patient, if you see them inpatient, they have enlarged tongue, macroglossia, the tongue enlarged, and then if you don't pay attention, you may miss that, okay? That's maybe a sign for myxedema coma as well. And then they will have diastolic hypertension, because untreated hypothyroidism can affect the vascular tone of the blood, causing diastolic hypertension, and then they may accumulate effusion in the lungs or around the heart as well, ascites, and then some female, they can present with galactorrhea. They will have milky discharge from their breast as well. So that's a lot of things sometimes we, in a hurry, we may miss these simple signs and symptoms. So this picture just show you this the first photo of a patient with myxedema coma. You can see the first picture here, the patient at age 21, before the onset of any symptoms. Okay, looks very young, very nice. And then the second picture is 7 years later with undiagnosed hypothyroidism. You see the difference. She looks much older, and then a lot of puffiness, edema around her face. And then 4 years after that, look at her. She looked much older, looked depressed. Okay, so in the past, we didn't have treatment for hypothyroidism. Patients just getting worse and they will die. Okay, and I'll go over the history of that. It's very interesting. So, how to make the diagnosis of primary hypothyroidism? According to this Colorado Thyroid Survey, the sensitivity of individual symptoms is about 3 to 25%. Okay, the likelihood increases with the increased number of symptoms. So the more of those symptoms that I just mentioned, the more likely the patient will have hypothyroidism. Because a lot of them very non-specific, right? We are very busy at work, very busy at home, taking care of children, family, and stuff. So we all kind of have some fatigue, right? Feel tired. Everyone feel tired here, right? And then weight gain. We don't eat correctly, or we eat too much and then we gain weight. So it's very non-specific. So the more of those symptoms that I listed, the more likely the patient will have hypothyroidism. And then absence of other symptom that absence of the symptom does not exclude the diagnosis. So sometimes you can diagnose the patient and the patient may tell you that they feel fine, they don't have any symptoms, okay, and that's okay. And these symptoms are very non-specific, and it's common in euthyroid population. So in a patient with normal thyroid, 20% of the patient may have some symptoms. So therefore, the diagnosis must be made biochemically. That means we check the labs, TSH and free T4. So overt or clinical primary hypothyroidism is defined when you have a TSH above the reference range. So depends on the lab. It used to be 4.2, 4.5. Some labs go up to 5. So depends on your lab. Use whatever the upper reference for you. So and then low free T4. Okay, so that's overt primary hypothyroidism. And then a lot of patients with subclinical hypothyroidism, when they have elevated TSH and normal free T4. Okay, and then about 95% of the healthy patients have TSH less than 2.5. Okay, and then aware that trimester specific ranges when the patient with pregnancy, the TSH will change. So okay, and then TSH may be different between different age, right? We don't have that cut up now yet. Different age, younger age, middle age, and then older age, older than 80, the TSH can be up to 7.5 or 8, which is normal. And then different ethnicity. African American patient may have a lower TSH compared to Asian or Caucasian patient. So be aware of all of that variation, okay? And then some patient with genetic factors like phosphodiesterase E8B gene, it may affect the TSH reference as well. So just be aware of all of that. So I want to talk about treatment for primary hypothyroidism. So before 1900, as I say, most patients with hypothyroidism,
And there's no treatment at that time. We don't have thyroid hormone at that time. Our patient would have a huge goiter, they undergo surgery, but we don't have thyroid hormone medication. So these patients just die, 100% they would die. So not until 1891, when Dr. Murray from England, UK, he had a 38-year-old woman admitted to the hospital after thyroidectomy. And then the patient just feel very tired, not doing well. So what he did, he extract the liquid from the sheep thyroid, cái tuyến giáp từ con cừu á, the sheep thyroid, and he inject the fluid from that into the patient, and within 24, 48 hours, the patient feel much better. So that's how the treatment of thyroid hormone started. That's 1891. Okay. And it was published, this the paper that mentioned about that by Dr. Murray, George Murray from UK. That was like more than 100 years now, right? Yeah, very interesting. And you look at newspaper back in the 1930s, early 1930. After that, they advertise a lot of extract from the brain, from the kidney, testes, like everything on newspaper. They can sell it in the market as for patient to take it at that time. So this is a good timeline. So 1900, when the desiccated thyroid extract were kind of discovered, okay, and then not until like 1949 when the synthesis of levothyroxine was discovered. So about 50 years later, and about 2 years later, 1952, they found T3, the formula for T3, okay? And 1955, when the first brand of levothyroxine came out in the market. So it's not too long ago, okay? And then 1965, still 4 out of 5 prescriptions were desiccated thyroid at that time. But then when it first came out, the desiccated thyroid extract, the company make the medication based on the iodine content. And at that time, depends on the animals, the region of the animals, the pork, the different sheep or whatever, depend on the season, geographic location. Sometimes the iodine content can be too high. If the iodine content too high in those medication, the patient will have palpitation originally, okay? But nowadays, we manufacture the desiccated thyroid based on the T4, T3 ratio, so that problem is gone. We don't use iodine content for that anymore, so it's very stable, so much different, okay? And then you can see here, in 1970, scientists discovered the peripheral conversion of T4 to T3. And then FDA first approval of branded levothyroxine not until 2002, so about 20 years ago, so not that long ago, okay? Very interesting. And nowadays, there's different companies working on desiccated thyroid extract. It's been been used for more than 100 years, but it's so kind of grandfather in as a treatment, but it's not officially like FDA approved, or it has long-term evidence for cardiovascular complication. As you know, most of the medication coming out in the market nowadays, the FDA will request that they should have the cardiovascular study, make sure it doesn't cause any complication like MI or cardiac disease or stroke, okay? So this again, on the newspaper in the past, you can see they advertise different extract from the testicle, from the gray matter at that time, the thyroid extract at that time, so you can just buy it from the store. We don't do that here anymore, right? Very interesting. You can, from the mammary, the ovaries, like every extract they sell it at that time. Very interesting. So now, let's go back. So if you diagnose the patient with clinical hypothyroidism, how do you dose the medication? Currently, levothyroxine is the standard of care per the guideline.
So treatment of choice, okay, it has 7-day half-life, okay. Starting dose usually 1.6 microgram per day, per kilogram per day. Exception in older patient or patient with history of ischemic heart disease, you will start on a lower dose and titrate up instead, okay? And then what about timing? It's very important. I always teach my resident and fellows. Sometimes they forgot to ask the patient about this. They take the medication randomly. They take it with calcium, with the Prilosec medication for stomach ache. So it just decreases the absorption of the medication. So conventionally, I told the patient it should be taken on empty stomach with water only, and they take it about 30 minutes to 60 minutes before breakfast, okay? So if they get up at 5 o'clock to use the restroom, they can take the medication and they can go back to bed and then get up 2 hours later, and then at that time they don't have to wait. They could do that too, but just make sure they're consistent, not forgetting the medication. And then you can see there's different small study looking at the timing of the medication. This study looked at the 11 hypothyroid patients, and they found that they have decreased the mean TSH and increased in free T4 when the patient take the medication at bedtime, okay? When you take it before you go to bed. And then this another randomized crossover study in the US looking at 65 patients, a small group as well. And they found the TSH was lower and less variable when taken in fasting state. So they look at it, taking the fasting in the morning, taking it with breakfast, taking it at bedtime, and they found that the TSH is more stable if the patient taking a fasting state. Okay, so I usually counsel the patient that, unless the patient like I would never be able to take it in the morning fasting, and then it's okay. I mean, it's better they take the medication than not taking the medication. Okay. So, and then how do you monitor the thyroid function after you start the patient? So it may take up to 4 months to normalize due to the thyrotrope hyperplasia in the pituitary. But then we usually measure the serum TSH every 6 to 8 weeks after starting the medication, or every time you change the dose, you repeat the TSH in about 6 weeks or so. Okay, 6 to 8 weeks. And then the goal TSH usually less than 2.5, typically for young patient, except the patient older, like older than 80, and then I'll say up to 7.5. Okay, and then if the patient doing well and TSH stable in the normal range, you just check it annually, just once a year is fine. Okay, and this table is tell us like what are the possible causes for a patient with persistently elevated TSH despite taking the levothyroxine. So you may make sure the patient on the correct dose, okay? You not undertreat the patient. Make sure the patient is compliant, taking the medication every day. Sometimes if you don't ask the patient, they may not know and they may not disclose to you, okay? When I ask the patient, you miss any dose? And they say, oh, yeah, I'll miss like 2, 3, 4 doses a week. That's not good. If they miss it, whenever they remember, they can take it on that day, or they can double dose the next day is fine, okay? And make sure they take it correctly, fasting in the morning with water only, okay? And not taking with other medication because due to drug interaction, okay? If they take calcium with it, not good, okay? Or they taking levothyroxine with foods, they just wait, okay? Or if they may have some malabsorption issue, they have celiac disease or any other autoimmune gastritis. If you check the B12 level is low, vitamin B12 level is low, you may check the intrinsic factor. It may be positive for pernicious anemia. They may have autoimmune gastritis. And then you treat the underlying gastritis, they will have better absorption, okay? Maybe they have interference with the lab assay. Nowadays, this is very common in the state. A lot of patients, male and female, they complain of hair thinning. They're losing their hair. So a lot of patients just buy biotin over the counter. Everyone, like
a lot of patients. If you don't ask them, they thought it's just some supplement. They don't have to tell the doctors. But because of a lot of the assay, they use the biotin-related assay. So if the patient taking a biotin, it will interfere with the test result. It will give you the wrong result, and you keep titrate the medication based on the wrong result. That's not good, okay? And then extremely rare, they may have some thyroid hormone resistant issue after you rule out the other conditions. Okay, so this table to show you drug interaction with levothyroxine. There's a lot of drugs you can see here that may decrease the effects of the medication, decrease the absorption, like calcium, very common. For female, iron, like a lot of people with anemia taking iron, so that may interfere with the absorption as well. And then cholestyramine, okay, and iodine, zinc, magnesium, caffeine. And then patient taking seizure medication, dilantin, phenytoin, carbamazepine, phenobarbital. These medication can increase the levothyroxine clearance. So then if you put a patient on seizure medication, you have to increase the dose after that. Just check the level and increase the dose appropriately, okay? And then if the patient on 75 microgram levothyroxine and now the patient put on estrogen for something, now you have to recheck the level and increase the dose as well, okay? And then the same thing for Coumadin, warfarin, amitriptyline for antidepressant things, and then beta blocker, propranolol as well. So a lot of medication can interfere with that. Again, this table just summarized for normal healthy patient, you can start 1.6 microgram per kilogram per day. Okay, for pregnant patient, usually they require higher dose, up to 30% increase in the dose. So they recommend 2 to 2.4 microgram per kilogram per day. And then older patient, you can start with a low dose, 25 or 50 microgram once a day, and after 6 weeks, recheck the level and increase the dose appropriately. The same thing with patient with ischemic heart disease, okay? Because if you start on a high dose of levothyroxine, that may increase the demand for the blood flow to the heart. And then patient on enzyme-inducing drugs like phenytoin, those are anti-seizure medications, okay? They just require a little bit higher dose. And then in America, I don't know, in Vietnam, we do a lot of bypass surgery. In America, we do a lot of bypass surgery. And then these patients with gastric bypass or different bariatric surgery, they usually require a higher dose than normal as well. Okay. Now I go over the historical aspect of for treatment of hypothyroidism. So desiccated thyroid extract is the first commercially available thyroid hormone preparation in the past. And then you can see here different author like after Dr. Murray described in 1890, you have Dr. Howard Fox and Mackenzie also show that the oral desiccated thyroid extract were effective treatment. It was the standard treatment for hypothyroidism at that time in the early 1900s. Okay, and at that time, as I say, it's prepared from the dry thyroid gland from the animals, but then it contains T3, T4, T2, T1. Many studies in animals found that T2 also have some increased metabolic activity as well. Okay, so sometimes you can find a patient, they go online, Google, and they can order these weight loss medication online, and they will have T2, T3, T4 as well. We have several cases. We analyzed these supplements that the patient ordered from online, and we found these components, okay? And then thyroglobulin, other things like a normal thyroid gland are produced. And at that time, early 1900, the potency and the composition vary, depends on the animal species, because you use buff, cow, sheep, different animals, and then different seasons, and the diet of the animal, and geographic, so the iodine content varies. The patient won't die from hypothyroidism anymore, but then if they have too much iodine from the preparation, they may complain of palpitation at that time.
nowadays we don't use, we don't manufacture thyroid extract by iodine anymore. We use a fixed T3, T4 ratio, so that we don't have that issue anymore. So this is nowadays we use ratio 4:1, and okay. So this just show you the formula, chemical formulas of the armored thyroid, okay, compared to levothyroxine, okay. It has, yeah, this is organic chemistry. I don't remember anymore. It's been so long. Okay, we talk about this. The old formulation of armored thyroid, and then the new formulation. We use ratio T4 to T3. In the past, it's because it's from the rotten meat. Sometimes you can smell the capsule, but now the manufacturer, they deodorize that so it doesn't smell anymore. Okay, so synthetic T4, this is a formulation for that. It has 4 iodine attachment to it. And so synthetic T4, most synthetic medication contain levothyroxine, okay? And then 60 to 80% of the dose absorbed in the small intestine. And half-life 6 days, 80% of the T3 will come from the conversion peripherally from T4, okay? And then there's no major fluctuation in the serum levels if a patient misses a dose. So if they miss a dose, they can take that dose next day they can take 2 tablets, okay? And liothyronine T3, which is the very active thyroid hormone, right? And it's the active hormone in the body. And we assume our enzyme deiodinase able to convert the T4 to T3 in every tissue in every patient. But that's not true for everyone, right? So that's why when you give levothyroxine to many patients, a lot of them still have symptoms. And we only measure the T3, T4, TSH in the serum. We never going to be able to measure in the tissue level, right? And the conversion rate in the brain, the liver, muscle, kidneys may be different for every patient as well. So we don't know, okay? So there's a lot of things that we don't know, okay? So synthetic T3 liothyronine rapidly absorbed by the GI tract compared to levothyroxine, okay? You can use it to treat patients with mixed edema coma or in preparation for patient with thyroid cancer before radioactive iodine therapy, okay? You can give it twice or 3 times a day because it's short acting. And then there's a combined synthetic T4, T3 thyrolar that contain T3 and T4 as well. I think recently they may remove that from the market as well. It's very expensive. And I just want to go over the history, the evidence, different studies comparing. So in the early 1900s, many studies compared the effects of desiccated thyroid to levothyroxine. And they found that desiccated thyroid and levothyroxine effectively increased metabolic rate in these patients, and maybe up to 20, 30 different studies at that time. And then in 1999, a randomized study done by Bunavicius showed that the improvement of cognitive function, the mood and physical status after treatment with T3 and T4 combination compared to just T4 alone, okay? And he just have a theory that why T3 improves mental function, maybe because it increased serum T3 that can cause more T3 to be available to the brain, okay? So the patient have less mental fogginess, and then the T3 in the brain may act as a neurotransmitter, okay? And it may change the dynamics of the other neurotransmitter in the brain to enhance the mood of the patient, okay? And then T3 may exert a positive effect on the serotonin in the rat frontal cortex. So that's how they think it may improve the patient cognitive function. And then not until 2013, when we did, this is the first
randomized, double-blind, crossover study. I mean, there's many study before our study, but then our study is the landmark, is the first randomized, double-blind, cross study. We enrolled in our hospital. We randomized 78 patients. So 39 of them will be assigned to levothyroxine first, and then 39 of them receive desiccated thyroid. Okay. After 16 weeks, we cross over. These patients on levothyroxine first, they're going to be switched to desiccated thyroid. Those patients on desiccated thyroid will be switched to levothyroxine. So all of them will be on each regimen eventually for 16 weeks. And then at the end of the study, we have 70 patients. Okay. So what did we find? Sorry about that. So we look at the TSH in two groups. It's all normal during the time, okay? T4 a little bit lower in the desiccated thyroid as expected, okay? And T3 levels higher in desiccated thyroid as expected as well, okay? And we found that almost about 50% of the patient report they prefer the desiccated thyroid extract compared to 33% prefer desiccated, levothyroxine. And then about 20% of the patient did not feel any difference between the two regimens. Okay? And then about 50% of our patients also found a modest weight loss with the treatment with desiccated thyroid as well, up to like 3 to 5 pounds or so. Okay? A small weight loss. So this is a small single center randomized control study. And we didn't see any significant side effects. But then what we found, when we designed the study, we used the USB table, and we found that this table underestimated the dosing for desiccated thyroid. So we reported a newer table that you should use to convert levothyroxine. If your patient taking 88 micrograms, you should consider switching to 60 milligram desiccated thyroid extract. If they're on 100, you should consider about 70, 75 milligram or so. Okay? If you use the old conversion table, you switch them to 60 and not checking their level for months later, they're gonna feel terrible because it's under-replaced. You don't give them enough medication. And then a lot of doctors just say, oh, the patient did not like this medication, did not respond. That's not true yet until you show that the TSH is normal and the patient not feeling well, okay? So don't underdose or overdose the medication. And so after that, we this is our new publication. We did a prospective randomized double-blind crossover study again, but this time we have 3 groups of patients. So group 1 will be assigned to levothyroxine monotherapy only, and then group 2 is synthetic T4 plus T3, and then group 3 is desiccated thyroid extract. Okay, so we randomized patients to 3 different groups, and each of them on the regimen for 22 weeks, so enough time for washout effects and everything, okay? And what did we find? For the primary outcome, we look at the thyroid symptom questionnaire. That's the questionnaire that we use for our study. And general health questionnaire, back depression index, and then neurocognitive function. And we didn't find any difference between the 3 groups. When we look at the whole population, look at the whole, like all the patients together, we didn't find any difference. And then the secondary outcome, we look at the TSH. TSH in the normal range for all of them, okay, for 22 weeks. And then T3 higher in the combination group as expected, with lower T4 in the combination group as expected, okay, because you take an extra T3 from either synthetic T3 or desiccated thyroid that would suppress the synthesis of T4, so that's why T4 is lower in those patients. And so this like
you give levothyroxine 50 microgram for everyone in this room, we might not see any significant difference. But if you give only to those patients really have symptoms, really need it, you're going to see clinical effects. So with that, we divide our 70 patients in 3 different groups based on their thyroid symptom questionnaire. So we saw that the 1/3 most symptomatic patient, the one with highest TSS score, right? The higher the TSQ score, the more symptom they have. Very interestingly, we found that these symptomatic patients, they have a strong preference for combination therapy. They have improved performance on the thyroid symptom questionnaire. When we looked at that, when they're on combination therapy, the TSQ score go down significantly. They feel much better, okay? The same thing with the general health questionnaire and the back depression index and also the visual memory index as well. So if you look at everyone, if I give you 50 micrograms Synthroid, you may not feel any different, but for a patient really symptomatic, you give it to them, they feel much better, okay? So our study, the TSH remain in the therapeutic range all the time. And then no adverse effects were reported with any treatment. The patient tolerated the treatment very well and no one withdrew from the study. Okay, this was published in JCM, probably Dr. Quay discussed, I don't know, journal club before, I don't know. Okay, and then some other study here done by, this was published in the Annual of Family Medicine. They found that desiccated thyroid has been shown to maintain very stable in-range TSH as well as levothyroxine monotherapy. So it's not inferior to levothyroxine. That's what this study show. And you can see here, 80% of the patient in the normal TSH range in either regimen, okay? And this one, they just followed a retrospective match cohort analysis of 900 patients done by Kaiser Permanente. Kaiser Permanente is a very large group in America. They're very wealthy and they run this study. And over 3 years, the TSH remained normal in 2 groups, so no difference. So this should show that desiccated thyroid extract is an option. And then there's another study published in the American Thyroid Association journal. They want to look at the patient satisfaction of almost 12,000 patients to see the patient, which one they like best, either monotherapy levothyroxine or combination T4 plus T3 or desiccated thyroid extract. They give the score from 1 to 10, and it showed that the patient more satisfied with the desiccated thyroid extract. They gave us a score of 7 compared to 5 for the other regimens. Kind of interesting. And so when you consider the role and the significance of patient preference in achieving euthyroidism, so beyond the stable TSH maintenance, nowadays we may think about patient preference for medication. I have many patients coming to me asking for desiccated thyroid extract or combination therapy because their friends or their family member are taking it and they feel well. So in addition to the ATA satisfaction survey that we just mentioned, patient preference for desiccated thyroid extract or combination were demonstrated in a subset of patients that were most symptomatic on levothyroxine monotherapy, like our publication 2 years ago. And then our other study back in 2013 showed that 50% of patients prefer the desiccated thyroid extract. And among patients, 80% of the patient in the retrospective study as well, okay? So this one just show you the thyroid symptom questionnaire that we used in our study. They asked for these symptoms over the last 3 months, and the patient just kind of circled that. And then the higher the score, you have the score from 0, 1, 2, and 3.
So the higher the score, up to 36 or so, the higher the score, the more symptom they are. So what we found, I think clinically you can print this questionnaire out and give it to your patient. If they have the TSQ score above 20, those are the patients who gonna prefer respond well to the combination therapy. Either you can do T4 plus T3 or just switch them to desiccated thyroid extract. Okay. I want a quick review of the deiodinases. You familiar with this? We talk about it. You have 3 different types, right? D1, D2, and D3. And so D1 and D2 are predominantly activating enzyme. So these D1 and D2 enzyme will convert T4 to T3, which is the active form, to activate it, okay? And D1 found mainly in the liver, kidney, thyroid, and pituitary in humans. D2 found in skeletal muscle, the central nervous system, pituitary, thyroid, heart, and brown adipose tissue. And then the activity also predominate, so D2 will predominate in hypothyroidism, whereas D1 more in hyperthyroidism. So a lot of condition. And then D3 inactivate the thyroid hormones, converting T3 to T2 or T4 to reverse T3. So that's why you see inpatient really sick in the ICU, right? Thyroid sickness syndrome. They have upregulation of D3 in the brain. So you check reverse T3, it's going to be high in those patients. And that's how you confirm that diagnosis. And D3 found CNS and placenta in adult. Okay? So you see these enzymes in different tissues, and sometimes patients have mutation of these enzymes. You give them levothyroxine, they're not able to convert levothyroxine to T3. So they feel tired all the time. They still feel muscle ache, mental fogginess, weight gain, different things. Okay? So sometimes you need to give them T3 because the body not able to convert that. And this is just a picture showing D1, D2 activate T4 to T3, and then D3 will deactivate it. Okay? So this study by Paniker published in 2009, he found that there's a subpopulation of patients have the gene polymorphism. It's a mutation of deiodinase type 2. So these patients, they will need T3 because they're not able to convert T4 to T3. Okay? And you can, last publication we did do the gene testing. It's not available commercially. You have to send it to a specific lab in Chicago for them to run this test, and it costs money too. Okay? And lucky we partner with Dr. Bianco. He has the lab there. He can run the test for us as well. So I'm not sure you're aware of this. NIH, Dr. Francisco Celli, a good friend of mine, he did this randomized double-blind crossover study in NIH in 2011. He looked at only 14 patients, very small group of patients with hypothyroidism, and he used T3, cytomel, 3 times a day. And a very short study, and he able to target the TSH in that range after 6 weeks, okay? So they found that T3 alone, just T3, associated with reduced body weight, and improved lipid profile, and they didn't have any cardiovascular function, okay? So they say, okay, further study, larger population, longer period. So let's go over, back in 2012, the American Thyroid Association guideline, they say treatment of hypothyroidism best accomplished using the synthetic levothyroxine, okay? 2012, the European Thyroid Association guidelines recommend that treatment hypothyroidism with levothyroxine. However, for those patients who do not fully recover, you can try levothyroxine plus T3, okay? That back in 2012, European country already recommend that.
But 2014, the American Thyroid Association start using it. They say you can use combination therapy on a trial basis for those patients symptomatic. Okay? And then in 2020, so a couple of years ago, the ATA, American Thyroid Association, European, and then British Thyroid Association guideline, they say start with levothyroxine first, and if full recovery is not obtained, if the patient is still symptomatic, you may consider combination therapy. Okay, so that's what I'm doing. Usually I offer levothyroxine, and then the patient doesn't do well on that, and then I'll try combination therapy. All right, now I'm just going to talk about levothyroxine in special population. So for subclinical hypothyroidism, as you see, elevated TSH with normal free T4, right? The prevalence up to 8%, and it increases with advancing age. And annual development of overt hypothyroidism, as you can see here, 4% with elevated TSH and positive thyroid antibody, either TPO antibody or thyroglobulin antibody, and 3% with elevated TSH without positive antibody. Okay, and many studies shown increased risk of cardiovascular events or mortality when the TSH is above 10. So that's why they recommend if the TSH is above 10, even though the free T4 is still normal, you should treat the patient. Okay, and the recommendation is levothyroxine if the TSH is above 10 or above, and or the patient is pregnant or planning for pregnancy, and the TSH is above 2.5, you should consider treatment as well. Okay, this is just the graph showing what I just mentioned earlier. So pregnancy, as I mentioned, they will, so the thyroid hormones, very essential for the neurodevelopment of the fetus, of the baby. So overt or mild thyroid hormone insufficiency will be associated neuropsychological development of the baby. So maternal hypothyroidism associated with miscarriage, right? So if you don't treat these patients, they may have miscarriage, they have premature birth of the baby, gestational hypertension, and low birth weight for the baby. So therapy usually 2 to 2.4 microgram per kilogram per day for these pregnant patients. If they have known hypothyroidism, you should increase by 30 to 50% of levothyroxine. Usually, I told my patient, once they found out that they're pregnant, give me a call or they take an extra tablet on Saturday and Sunday. Okay, and then give me a call. I will check the labs every 4 weeks during the pregnancy and make sure it's in the right trimester. When you do that, both the mother and the baby are usually doing well. Okay, but you have to monitor it. Just check the lab, make sure it's in the right level. You're not to underdose or overdose the patient. Okay, so monitor every. I told the patient, I'll put the labs. Just go to the lab and call me for the result in a few days. And then once they deliver the baby, you may reduce the dose to the level before pregnancy and check the level again. Okay. For older patients, you see that the progressive increase in TSH with aging, and 97 percentile is about 3.6% in patients younger age, between 20 and 39. But then for patients older than 80, the TSH normal up to 7.5. And levothyroxine requirement decreases gradually with aging, okay? And that's because of the age-related decrease in T4 degradation or metabolism of T4 in older patients, and then maybe reduce the lean body mass in these patients as well. So older patient, you start with a lower dose, maybe 25 microgram or 50 microgram once a day, and then after 4 to 6 weeks, you adjust the medication accordingly. And over replacement in older patient can lead to lower bone mineral density, okay, leading to increased fracture, increased risk for osteoporosis and atrial fibrillation. And they found that the higher TSH in these patients older than 80 years old will have associated with longevity. Okay, so for older
patient, if they're older than 80 and tolerate up to TSH up to 7.5, okay? Patient with ischemic heart disease, prolonged untreated hypothyroidism can lead to different cardiovascular complications like bradycardia. You can have lipid profile issue or myocardiac dysfunction. Cảm ơn anh. Thyroid hormone has positive inotropic and chronotropic effects. So be careful to start the patient with ischemic heart disease. Start with a lower dose and then increase it so the patient have time to adjust with the levothyroxine. Otherwise, you may induce a myocardial infarction. And titrate the medication slowly. And again, this table, normal healthy patient, 1.6 microgram per kilogram per day. Pregnant patient require higher dose. Older patient, a patient with ischemic, you start with a lower dose and titrate up slowly. Okay. Patient on estrogen or on enzyme-inducing drug like phenytoin, you may have to use a higher dose. Okay. For patient with poor compliance, I have many patients, they just don't like taking the medication or keep forgetting to take the medication. You can bring them in, tell them to take the medication, all of them. Like if the patient taking 100 microgram every day, I'll tell them to take 700 microgram every Monday. I'll bring them to my clinic, have my nurse observe them taking the medication, take the water, swallow it, make sure they take it. And usually they do very well. Right? Take 7 tablets every day on Monday, okay? And then you check the level, it's normalized. And this is okay for patient, young patient without any ischemic heart disease, okay? For patient, older patient with heart disease, it may not be a good idea, okay? And we don't have long-term data for this, okay? But it's something that you can consider for your young patient who are very busy and, okay? So what are the future possibilities? Can we identify those patients who are better off with combination therapy than with levothyroxine alone? So one of the methods, I think you can print out the thyroid symptom questionnaire, give it to the patient. If the score above 20, I think you can consider that. And those are the patients who respond really well to combination therapy. And I offer them either I can lower the free levothyroxine and add acetylmel 5 or 10 microgram, or just stop levothyroxine and switch them to desiccated thyroid extract, okay? And what should be the ideal T3 to T4 ratio to mimic the human thyroid secretion of T3 and T4? So the current one, when I measure the blood level for T3 and T4, it came out to be in the normal range. But then the ratio in the serum is different from the ratio in the tissue. And different tissue has different ratio as well. So it's very complicated. And you cannot test the tissue level in outpatient, right? So it's just, so you have to work with the patient and try different regimen, and whatever works best for the patient, you can use that. So there's a need for slow release preparation in order to avoid any adverse cardiac effects due to the high serum T3 in the absorption phase. So some people are concerned about too much T3 can cause some palpitation. So that's why you have to talk to your patient, make sure they don't have any palpitation every time they take the medication. If they do, you can just cut that in half. Instead of 5 microgram, use 2.5 microgram. Okay, so individualize the treatment to your patients. I think that's it. That's a lot of information to go over. Thank you so much for your attention. And if you have any question, we'll go discuss that as well. Thank you so much. Yes, yes. Thank you. Rồi, cảm ơn bác sĩ Thành. Tại vì là chúng ta sẽ để cái ấy vào cuối cùng đó, thành ra nếu mà có câu hỏi đó, ai mà dự online thì gửi cho ban tổ chức, còn nếu mà các bạn hỏi đó thì lát nữa để cuối cùng mình sẽ đặt câu hỏi luôn. Thì bây giờ đó là xin giới thiệu bác sĩ phẫu thuật Michael Forces, cũng là ở Trung tâm Quân y Quốc gia Walter Reed ở Mỹ.
sẽ nói về cái phẫu thuật cường tuyến thận giáp. Và chúng ta cũng biết là đây là cái bệnh viện mà hình như là ông Thôm mà bị Covid là chữa, phải không? Tức là bệnh viện chữa cho Tổng thống. Thành ra mời bác sĩ Frances. Yeah, the floor is yours. Thank you for inviting me to come talk. Unfortunately, I'm not going to be able to give my talk in Vietnamese, but I will try to talk slow so that people understand me. If I'm talking too fast, let me know. So I'm from Walter Reed. I'm the program director for the ENT residency program, and most of my practice is head and neck cancer, but with a bulk of it being thyroid and parathyroid surgery. And so I'll talk to you today about parathyroid surgery. So some of this is going to be very simple for most of you, since a lot of you are endocrinologists. But when we think about parathyroid surgery, it's very important to establish the correct diagnosis for the condition. And really, this is what we start with. A lot of my residents feel, we start with imaging. Really, you need the right diagnosis before you start embarking on any journey towards surgery. When we think about that, we think about calcium. And so usually patients, when they present to us for hyperparathyroidism, they come with the diagnosis of hypercalcemia. And I'm fortunate to have a very good endocrinology department, and so most of the patients have already been worked up by the time I see them. But certainly there are practices where it's very important to start from the beginning. As most of you know, serum calcium ranges, just total calcium is most of the time what people will order. It's the cheapest and easiest test to order. And there's a range from usually 9 to 10.2 milligrams per deciliter, or there may be some variation from hospital to hospital. Although serum calcium is easiest to measure, ionized calcium is probably the most accurate. And most people will correct using something called the pain formula, which most of you have heard of, which I have below. But of course, the pain formula actually is a little bit off, as Dr. Payne, when he did his original study, many of the patients had multiple myeloma. And so there's some assumptions about pH and other things that affect that. So ionized calcium is probably the most reliable measure if you're unsure. Looking at, there's a spectrum of hypercalcemia that we often see. And so when we look from ionized calcium to serum calcium, there's kind of a range as calcium rises from patient to patient. And most of the time in the really high calcium range, the hypercalcemic crisis, are patients with long-term hyperparathyroidism or often parathyroid carcinoma. And the patients will come in. I think most of us learned in medical school all these different signs and symptoms of hypercalcemia. The patients will actually come in describing many of these, but often they're very vague. Things like bone pain. A lot of patients are forgetful. We actually are just publishing a study, it hasn't come out yet, but where we looked at depression in patients with hyperparathyroidism. And it's fairly high incidence, but it's very hard to categorize. And so when we look further in the talk, we'll look at the indications for hyperparathyroidism and surgery, and most of those are not in there because they're very hard to categorize. And when you do surgery, actually, many of these patients improve, so their vague symptoms of bone pain and other things will improve. So no talk about hyperparathyroidism, parathyroid surgery would be incomplete without talking about parathyroid hormone levels. And most of you, as I said, are endocrinologists, so you probably know most of this already, but the general gist is as parathyroid levels increase, parathyroid hormone levels increase, the calcium increases with a slight net decrease of phosphorus. There's some increase with the conversion of vitamin D and other things, but generally speaking, there's a net decrease in phosphorus. And we look at vitamin D. Again, vitamin D is a little bit different. It causes increased calcium and increased phosphorus. And when we test for it preoperatively, we're looking at the 25-hydroxy vitamin D. If you're looking at things like sarcoidosis or other conditions, there may be more workup to do. But for general thyroid and parathyroid surgery, this is what we're looking at, 25-hydroxy vitamin D. All right, so let's get into a case here. So this is a typical patient that would come to me. Patient, 50-year-old female, referred for total serum calcium of 11. It's been repeated because a lot of times the labs will be inaccurate or there's lab errors, and it's corrected. She has a history of hypertension. So what do we do next?
So we'll get a history and physical. She's mildly forgetful with increased anxiety. She doesn't have a history of kidney stones, fragility fracture, or GI complaints, which would be important to look for symptoms. She doesn't use thiazide diuretics, lithiums, or excessive TUM use. TUMs are calcium carbonate. I don't know what they're called here, but people take them a lot of times for reflux, and so we're looking for exogenous calcium intake. We're looking for people with bipolar disorder where they have lithium-induced hypercalcemia, and we're looking for people with thiazide diuretics, which can cause increased calcium. And she doesn't, most importantly, she doesn't have a family history of hyperparathyroidism or familial hypocalcemia, hypouria. So those are also important to look for, especially when you're thinking about surgery. Here's her labs. Usually I ask my residents what they think, and they look at it for a while and can't figure it out, but she has inappropriately elevated calcium with a elevated PTH. So you'd expect a patient with elevated calcium to have a suppressed PTH, and so in this case we're seeing an elevated PTH, which goes along with autonomous production of parathyroid hormone levels, which you'd expect with a parathyroid adenoma or other forms of primary hyperparathyroidism. The reason we check the urine, and we'll go into this a little more, we want to really make sure this is not FHH, which is really important prior to surgery. For those of you who are surgeons, if you've ever tried operating on a patient with FHH, it's impossible because you're not really treating the right condition. And so you can get yourself into a lot of trouble by not looking at this. All right. So this is a little flow chart here, just kind of what we went over, right? So we look at first, we're going to go through hypercalcemia, right? This patient has elevated calcium. We think about other reasons for it. Most of the time, for my patients, they're already come screened from endocrinology, and so they've already done most of this workup. But if you're an endocrinologist, this is really important, right? Think about other causes of hypocalcemia, exogenous use, or other more common causes with medications. And so then we measure a PTH level that we just did. And if that level is normal or high, then really there's probably only two things that can be hyperparathyroidism or FHH. So then the next thing is we'll check the urine. And if the urine is low, then we worry about FHH. And generally speaking, those patients will go for genetic testing if we're convinced. And then if it's high, then really the question is this hyperparathyroidism? So at this point, a lot of people will think, hey, this patient has hyperparathyroidism. Let's get some imaging, right? And we talked about this already. This is with the urine calcium as well. But really, the next step is to figure out, is surgery indicated for this patient? And so if surgery is not indicated and you're not going to take them to the OR, there's really no point in getting imaging because the imaging only helps localize it for surgery. All right, so hyperparathyroidism, we talked about that. She's asymptomatic, right? She doesn't have any symptoms. So what's next? A lot of times we'll get a DEXA scan, right? That's one of the indications for surgery we'll go over. We want to look at bone mineralization. A lot of times we'll look for occult nephrolithiasis. You can get a plain film or an ultrasound of the abdomen. And so then the real question is this indicated? And so is this indicated in this patient? It is, because she's got markedly elevated calcium. And so when we think about that, we think about, why is this indicated? So patients who are symptomatic, and I would tell you, I don't know how it is in Vietnam, but in the United States, most patients come asymptomatic, right? They haven't had any issues. Sometimes they'll have a kidney stone, which may or may not be due to hyperparathyroidism. But most of the patients, we get enough labs that people get picked up before they have fractures of the wrist, peptic ulcers, or other issues really that are symptomatic. And so there's some thought to maybe having more symptoms added, although right now they're not. And some patients will have cardiovascular complications such as hypertension, and probably thinking more neuropsychiatric complications such as depression. Like I said, we just did a study on that where people really improve dramatically when you fix their hyperparathyroidism. But at the moment, that's not an indication for parathyroid surgery. And so most of our patients will come with asymptomatic hyperparathyroidism. So when we think about that, the NIH has criteria for it. So in this patient, calcium over 1 milligram per deciliter. They keep kind of deciding, and I think I have a flow chart on this here where we looked at it, where
urine calcium has been added and taken away and then added again over the years by the NIH, who comes up with the criteria for asymptomatic hyperparathyroidism. And so that's kind of in flux, but generally speaking, patients with a urine calcium over 400 or high risk for kidney stones should have their parathyroid removed. And then looking at bone mineral density, so the latest guidelines show a T-score of negative 2.5 at any site or a previous fragility fracture, which would make them symptomatic. And then any patient under the age of 50. And really what this is looking at is what is the chance this patient will have complications due to their hyperparathyroidism. So, if they're 80 years old and it's very mild, they're probably going to die from something else before they have a problem from their hyperparathyroidism, because it can take 20 years to develop symptoms. If you have a patient who's 20, even if they're asymptomatic, it's likely eventually they're going to have problems from this parathyroid, from their parathyroid adenoma. You should take it out. And generally speaking, if surgery is indicated, it should be done, and it's better than medical management with cinacalcet or other things. Really, they should have the parathyroid removed. And then for me, if I do have patients with vague symptoms, particularly neurocognitive symptoms with a well-localized gland, sometimes I'll consider taking out their parathyroid as well, because again, like I've talked about, those patients sometimes improve. But you have to be careful about who you operate on for this. All right, so another condition that we often think about, especially as surgeons, is this condition called as normal calcemic hyperparathyroidism. And so in these patients, they'll have elevated calcium compared to their parathyroid hormone levels, but the calcium will be in the normal range. So it'll be inappropriately elevated, but it'll stay within the normal range. These patients are difficult, mostly because many of them will never progress to becoming symptomatic. It's only 16% become hypercalcemic over time. And often they are challenging surgeries. Most of them have more than one adenoma. A lot of times it's not clear from the preoperative imaging where they are. And you get some surprises in the OR. So they're somewhat hard to operate on many times. All right, so we'll touch briefly on secondary and tertiary hyperparathyroidism, since I think to be complete, we'll talk about those. Like I said, most of you probably know this better than I do, but secondary hyperparathyroidism is totally different than primary. In this case, these patients have renal failure of some sort. They have phosphate retention, and then subsequently become hypocalcemic. Their parathyroids then kind of kick in to make up the difference, and their parathyroid hormone will start to rise. This is very common, if there are any nephrologists here, this is very commonly seen in patients with renal failure. Most of the time, we don't see it because they manage it with medications at that time. When this becomes tertiary, or some people define tertiary as post-renal transplant, some people define tertiary as autonomous parathyroids, where they're kind of doing their own thing. But either way, when this becomes a problem, that's when we think about surgery for it. And usually this is when the parathyroids kind of do their own thing and stop being controlled by the normal feedback mechanism. Most commonly, when I'm referred these patients, it's because either they've had a kidney transplant and the nephrologists are concerned that the hyperparathyroidism is going to destroy the transplanted kidney, or the patient is going for a kidney transplant and they're concerned that the hyperparathyroidism is going to destroy the implanted kidney, or to make them a qualified candidate for a transplant. However, I don't know if anyone's ever seen calciphylaxis. This leg is an image of calciphylaxis. I've never seen it. This is when the parathyroid hormone levels get so high they actually get calcium deposition into the soft tissue. I suspect this was probably seen before, when people weren't treated as aggressively. Most of the time, the patients I will see will have really, really high parathyroid hormone levels, sometimes in the 2,000 or 3,000 level, and they just have persistently elevated parathyroid hormone levels with usually a normal calcium. This surgery is more complicated, generally speaking, because we usually take out all 4 glands and reimplant half of one, and the risk of the surgery is a lot higher. Some people quote a 2 to 3% mortality rate from the surgery. And the reason being is that you're taking out all of their glands and reimplanting them. And so these patients can become very hypopara post-op. In fact, I think the last one we did was in the ICU on a calcium drip for some time before we could get his calcium regulated again. Did very well ultimately.
All right, so back to our patient. So what's next? Now we've decided this patient has hyperparathyroidism, and the surgery is indicated due to her elevated calcium levels. What's next? And the next thing is non-invasive localization studies. And what do I start with? I start with an ultrasound. Why? Because it's easy. I have it in my clinic. I can do it. When I find patients with parathyroid adenomas that are obvious on ultrasound, I find I can take them out very easily. What else can you get? You can get a technetium scan. I think this is probably the most common one people order, although I find ultrasound to be more reliable. You can get an MRI. I don't find MRIs to be all that useful. You can get 4D CTs. Do we have 4D? Do you do 4D CTs here? Not yet. Okay, so 4D CT, if you have a CT scanner, so we didn't do it at my hospital when I got there. Sounds really cool and high tech. It's not. A 4D CT is just a CT scan without contrast, a CT scan with contrast given in an arterial phase, and then a CT scan looking at the parathyroids in the venous phase. It's actually very simple. So if you have a CT scanner and a radiologist who's interested, you can do 4D CTs. They're very useful at times. They're good at seeing mediastinal parathyroids. They're good at seeing parathyroids in weird locations. They're very, very dependent on your radiologist's interest in the study because it has to be appropriately timed and it has to be appropriately read, or else you're going to get false positives. But really all it is, most parathyroid adenomas will not enhance, so you'll see a thyroid that enhances, a parathyroid that does not, and then you'll give it contrast that'll enhance rapidly during the arterial phase, and then it'll wash out during the venous phase compared to the thyroid. So you'll end up with a bright lesion on the arterial phase, and then it'll kind of wash out. If the lesion continues to take up thyroid contrast during the venous phase, it's probably a thyroid nodule or a lymph node, most likely. So it can be useful. It's not my first line test, though. And then in some patients, we think about FNA. There's some controversy about this. Some people feel you can seed parathyroid tissue into the neck if it's a parathyroid carcinoma or even an adenoma. I've never seen that happen in real life. And most of the time, it's really not necessary. But it can be useful for intrathyroidal hypoechoic glands that you think are maybe parathyroids. All right, so this is a typical example of a parathyroid adenoma. And so here you can see the thyroid gland. This is the trachea. And here is this hypoechoic lesion posterior to the thyroid. I always get a coronal view as well, so I can make sure it's separate from the thyroid gland itself. This one's pretty small. If you put color Doppler on it, usually you'll see a polar vessel that's feeding that parathyroid, and that's pretty indicative. If I saw this in clinic, I'd be happy. I don't need any more studies. Example of a sestamibi scan, and again, I always look at my own scans. I don't trust the nuclear medicine doctors because they're not taking out the parathyroids. I am. But this one shows the 20-minute post-injection. You can see that the thyroid gland is really bright, and here you can see after it's washed out, you can see the parathyroid adenoma. And we get cross-sectional imaging as well. However, I still find the planar imaging to be the most reliable. Here's cross-sectional imaging. The problem with these is that the nuclear medicine doctors can increase the gain a lot, and so it's hard for me to tell without talking to them, is this really a parathyroid adenoma, or is this they've just cranked up the gain to see it better? So I like the planar imaging better than this, but this is better for anatomic kind of figuring out where that gland is. All right, so let's talk a little bit about invasive localization studies, which we use fairly rarely. And so the first one we talked about is that you're worried that there's a hypoechoic mass in the thyroid. You can't find anything else. Is this adenoma a parathyroid adenoma that's in the thyroid gland, which is relatively rare, or is this a thyroid nodule? I think that's a reasonable time to perform an FNA. You can do your FNA and then send your sample for parathyroid hormone level wash, so you can wash it out and check to see how high the parathyroid hormone level is. If you do genetic analysis like ThyroSeq, the genetic analysis will also tell you definitively, is this a parathyroid adenoma or not?
And then certainly for revision cases where it's not obvious, this is sort of where we think about invasive studies, and we'll talk a little bit about selective venous sampling. I actually have never done this, so most of my recurrent cases, will show up on ultrasound, or they'll show up on 4D CT. But if you have a patient that really needs parathyroid surgery, they've already had 1 or 2 explorations already, sometimes this concept of selective venous sampling can work really well. For those of you who don't know what that is, you need an interventional radiologist, and they'll take samples of parathyroid hormone level at different areas along the venous system next to the thyroid, and they'll measure the parathyroid hormone levels to kind of give you a vague idea of where that gland might be. And then historically, people have used parathyroid arteriography. We haven't used that for a long time, though, so that's another option. It's kind of hard to do, and you have to find a person that's willing to do it for you. All right, so this is the most common form of surgery we do. It's called a minimally invasive parathyroidectomy. And so here you can see the gland. This is a typical parathyroid adenoma. Here you can see we're retracting the thyroid gland with a peanut. This is the bipolar forceps, and there's a large kind of gland that's sitting next to the thyroid. I usually tell my residents they feel like little tiny kidneys. They kind of float around in there, and they move when you palpate them. There's an example of it on the back table and cut in half, and you can see it's kind of a tan gland. It looks like a really large parathyroid, often bleeds a lot when you poke at it, so I tell my residents not to do that because it makes it hard to dissect. We usually use what's called intraoperative PTH monitoring, and so this tells us, is that gland we just took out, this is a pretty obvious parathyroid adenoma. We want to know, is this gland the only parathyroid tissue that's secreting, inappropriately secreting parathyroid hormone? And so typically what we'll do is I'll get a parathyroid hormone level before the incision in the OR. Then I'll take it again after it's been dissected out before I ligate the blood supply. And this helps because sometimes we'll push on it a bunch and release a whole bunch of parathyroid hormone level into the system. And we want to make sure that's not, that we want to measure that based on its half-life. Then we'll get I usually get a sample 5 minutes after excision, 10 minutes, and then sometimes 20 minutes. Now, our lab's not particularly fast at this. So typically this 20-minute sample, this 10-minute sample may be 20 minutes later anyway. But the goal is we're looking at the parathyroid hormone levels should drop by half. And so usually it's half of whichever one's higher, and then we want to see it kind of eventually go into the normal range. The half-life of parathyroid hormone level in a patient with normal renal function is about 3 to 5 minutes. And so typically, at 5 minutes, it should be by half. Sometimes, looking at steady state, we're really thinking, could take up to 10 minutes. If after 10 minutes, it's still elevated, that's when we think, there's probably another gland somewhere. And I'd say about 5 to 10% of my cases that will happen, and we need to explore and find a second adenoma. Kind of another typical example of a parathyroid adenoma. So this one's not as big. This one's about 1 centimeter. Usually they're very apparent once you see them. They're not that obvious when you make your incision, but once you find it, it's pretty obvious which one it is. And I tell my residents, a lot of times you can be confused. So they might tell you, this is an inferior adenoma. You open the neck, you find a normal inferior parathyroid. Like, you shouldn't be taking those out. You should be leaving those in and looking for one that's obvious, that it visually appears like a parathyroid adenoma. So everyone likes parathyroid surgery when it's easy because you open the neck and it's right there and it takes 5 minutes and you're done. But I think most of us worry about the cases where you can't find it. So you've done all your workup, you have the correct diagnosis, you open the neck and you're expecting to see a parathyroid adenoma and you find a lymph node. So then the question is, what do you do next? And so most people will explore the same side. So you're looking for an inferior gland, it's not there, you find a normal inferior parathyroid, then you start looking for a superior gland. If it's still not there, then you need to transfer it to the other side and look at that one. All right, same thing, if your parathyroid hormone doesn't drop, you need to explore. And if you have a patient that's a good candidate for surgery and you really need to do it, then you have to go back to the original way we used to do it, which is to explore the neck and to look at both sides. All right, so
when you're looking for parathyroids, understanding embryology and anatomy is very important. And so the third and fourth branchial pouches is what forms the parathyroids. They're reversed, so the fourth arch is inferior to the third arch. And so your inferior parathyroid gland, and because of the way they descend in the neck, superior parathyroids will always be dorsal to the recurrent laryngeal nerve, and inferior glands will always be ventral to the recurrent laryngeal nerve. That relationship will always be the case based on embryology. We can use that when we explore the neck, because if you find the gland that's ventral to the nerve, you know it's an inferior parathyroid. Therefore, you should look for a superior parathyroid, and we'll go over the locations those are in. Okay, so this is kind of the going through the principles, right? I usually tell my residents, I usually scrub at the very beginning of these cases so that it's relatively bloodless, right? Because you're looking for glands. You should always consider multiglandular disease, more than one gland. We don't always identify the recurrent laryngeal nerve in a well-localized inferior parathyroid adenoma, but certainly for ones that are hard to identify, you should find it so you don't cut it accidentally, and so you can use it as a guide for your surgery. And then this one's really important. Don't remove normal parathyroids. And don't always rely on your localization test. So just because your test is really well localized doesn't mean that that's the gland. When I first started doing 4D CTs, there was a general surgeon at our hospital I worked with a lot. And I worked with his residents, and they came and worked with me, and they're like, hey, this is a really cool test. And they went down to him and they showed him, hey, we can do 4D CTs, this is pretty awesome. And he thought it was cool. And he ordered a 4D CT, which if he had asked me, I probably would have told him it was a lymph node, but it localized very well to the carotid sheath, which is a location you can sometimes see parathyroids. And he got in there and dissected out the carotid sheath and found a lymph node. And so he actually called me down to the OR. He said, you got to come help me. I don't know what to do now. And so really, we just explored the neck like we should, and we found 2 glands in there. So again, you shouldn't really rely completely on the localization test. They're helpful, but they don't always tell you a complete picture. And then you shouldn't really just take out thyroid just for the hell of it. And so some people will say, if you can't find it, just take out part of the thyroid. I would recommend against that. All right, so this is looking at the superior parathyroid, and again, so this is the typical location of it. It's usually at the upper pole of the thyroid. It should be dorsal to the recurrent laryngeal nerve, but sometimes as you pull the thyroid up, it'll pull the parathyroid with it, and so typically we'll see it up by the cricothyroid joint. This is the inferior thyroid artery crossing the nerve that we're seeing. All right, so typically it's kind of right near the recurrent laryngeal nerve where the inferior thyroid artery crosses. As you pull the thyroid forward, you'll usually see it kind of sitting right, kind of at the upper portion of the recurrent laryngeal nerve as it goes posterior to the cricopharyngeus. And usually it's, again, it's kind of, once you find it and you spread, the parathyroid will kind of pop out, and it'll be really obvious. And so initially you'll kind of be looking at things, you'll be like, I don't know where this is. And then as you spread, it'll kind of pop out. All right, and then looking at the inferior gland is a little more variable. Sometimes it's at the mid-pole of the thyroid, sort of here. Again, ventral to the recurrent laryngeal nerve. And sometimes it'll be in the top of the thymus. And so the thyrothymic ligament will often hold it. And a lot of times, I always ultrasound my patients in the OR after they're asleep. And again, I think this helps me find this a little faster because I know exactly where it is in the thymus and I can kind of go right for it instead of having to dig around. And again, kind of usually within that kind of mid-pole of the thyroid going down to the thymus. And a lot of times these are a lot easier to maneuver and take out because they're more ventral, right? So they're ventral to the recurrent laryngeal nerve. And so a lot of times they're easier to remove. All right, here's a picture. So this is an intraoperative picture of one of my cases. Here you can see the recurrent laryngeal nerve. We're pulling the thyroid forward, and the recurrent laryngeal nerve is kind of heading back down towards the cricopharyngeus. This is a parathyroid, so that's a normal parathyroid. And so that's where we want to see. We want to look for those glands as we come forward. All right, so what if there's a missing gland? So the most common missing gland I'll find is a inferiorly displaced
superior adenoma. So again, normally the superior gland should be superior to the inferior gland. However, based on embryology, it doesn't have to be, right? It just has to be dorsal to the recurrent laryngeal nerve. And so the most common missing gland that's superior will actually be retroesophageal or paraesophageal. So it'll be lower often than the inferior gland. It'll also be big, and it'll be fairly obvious if you feel it. So usually when you get in there, you'll see a normal inferior gland. You'll say, I can't find this thing. If you take your finger and kind of feel around, a lot of times you can find a very low gland. Sometimes I'll actually ultrasound them. I'll have them put a nasogastric tube in to help kind of push on the esophagus, and I'll have that gland kind of pop out, and you'll see it on ultrasound. Sometimes I know they're there before I get in, sometimes I don't. For a inferior gland, most of the time when they're missing, they're in the anterior mediastinum or low in the thymus. And so we just had a case of this where there was a fairly large upper mediastinal adenoma, and it was just sitting below the sternum, really hard to see on ultrasound because it's hard to see through the sternum on ultrasound. Showed up on imaging. Again, this one we kind of just dissected out both carotid arteries going down into the chest, kind of pulled, and the whole thing delivered into the neck. So this is a large study that was done a long time ago, actually. It was done in 1976, looking at different locations for parathyroid glands. And so, if this is the superior ones, most of them, as we talked about, are kind of sitting dorsal to the recurrent laryngeal nerve at the top by the larynx, with the rest of them being kind of just behind the upper pole. That's usually where we see them. A very small percent, in this study at least, were retroesophageal, and so these kind of really posterior glands. And then looking at inferior glands, again, there's a little more variety in inferior glands where they can be. Most of them sit on the lower portion or mid portion of the thyroid, with some of them kind of being kind of towards the thymus, with some of them being in the thymus and some of them being in the upper mediastinum. And then there's kind of a little bit variety where they can kind of sit near the thyroid. These ones can be ectopic as well, sometimes within the carotid sheath, or sometimes even up by the submandibular gland. And so this is an example of one. This is a submandibular gland one. So for reference, this is the larynx here. This is the submandibular gland here. And so this gland is actually sitting really high, just under the submandibular gland. So this is really the challenge of parathyroid surgery, is these kind of weird glands that end up somewhere where you're not expecting them. So I didn't do this case. This was in 2015. They published it, but this one, they made a submandibular gland incision to take it out. All right, so I think there's another talk on complications, but I'll just talk a little bit about postoperative management. So one of the things we worry about is called hungry bone syndrome. I think this is probably most at risk with patients with elevated alk phos before surgery, or evidence of bone disease. And these patients can get really hypo. A lot of times we'll send home our patients same day for parathyroid surgery. If you can identify these patients pre-op with that risk for hungry bone syndrome, they can get really hypocalcemic after surgery. And so they probably should be kept for monitoring. And in what we've been doing typically at our hospital is we've been taking out their parathyroids. We'll do intraoperative parathyroid hormone level monitoring, and then an hour later in the PACU, we'll get another parathyroid hormone level. If it's over 15, then we'll send them home. If it's under 15, we'll keep them to kind of look for this hungry bone syndrome risk. And then if you look at patients after parathyroidectomy, a lot of times after surgery, their parathyroid hormones will get really, really low, just because the other glands are not as active. They've been suppressed by the one big one. And they usually kind of rise to normal within a week. And then some patients will actually develop an elevation over time. And so for actually 1 or even 2 years post-op, some of these patients will actually have elevated PTH levels. That's okay. Don't worry about that. Usually they don't have elevated calcium associated with them, and they'll eventually kind of drop to the normal range. And that's what I got. I think we're answering questions at the end, so I'm going to pass the mic over to whoever's next. Thank you. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ Orestes. Bây giờ chúng ta sẽ nghỉ 15 phút, mặc dù là trễ rồi nhưng mà chúng ta cũng nghỉ và xin các bạn trở lại đúng giờ, tại vì chúng ta bắt đầu hơi trễ.
Để các bạn vào từ từ thôi, sẽ không có sợ thời gian. Bây giờ là mời cũng một người bạn rất là thân ở bên Bệnh viện Đại học Y Dược, và xin mời, em đã lên sư chưa? Chưa. Mời tiến sĩ bác sĩ Hoàng Thanh Tấn trình bày về vấn đề cũng là phẫu thuật tuyến cận giáp. Lên sư lên xã. Dạ, kính thưa quý cô, quý thầy, kính thưa các bạn. Cái phẫu thuật tuyến giáp và tuyến cận giáp chỉ là một cái bước, một cái công đoạn trong cái tiến trình chẩn đoán và điều trị. Mình phối hợp nhiều cái chuyên khoa thôi. Cho nên hôm nay tôi có dịp trình bày với quý thầy cô, quý đồng nghiệp một vài cái biến chứng hay là cái hậu quả của cái kíp mổ mà để lại cho bên nội tiết phải giải quyết. Thì mục tiêu là để quý thầy cô hiểu, thông cảm và chia sẻ cho cái kíp mổ. Nội dung thì mình có 5 phần. Mình có 5 phần thì tôi xin trình lần lượt qua từng phần. Cái chỉ định phẫu thuật thì cũng như là quý thầy cô nắm, đó là mình có những cái bệnh lý về mặt chức năng, về mặt khối u, thì hoặc là ở tuyến giáp hoặc là tuyến cận giáp. Xin nhắc lại một chút xíu về cái lịch sử phẫu thuật của tuyến giáp. Thì từ thế kỷ 18 cho tới giữa thế kỷ 19 thì cái phẫu thuật tuyến giáp không có được phát triển mạnh. Bởi lý do là cái tỷ lệ tử vong khá là cao. Cái tỷ lệ tử vong khá là cao. Đến mức năm 1850 thì cái Hiệp hội Y khoa Pháp người ta cấm hoàn toàn cái loại phẫu thuật này. Đến cuối thế kỷ thứ 19 thì có một cái tác giả, đó là ông Kocher. Thì cái ông này ông thực hiện một số cái nguyên tắc phẫu thuật, trong đó có nguyên tắc vô trùng này, nguyên tắc cầm máu này. Mình cố gắng mình phẫu thuật làm sao cho chính xác và sau đó phải dẫn lưu. Và ông ấy thực hiện trong 5.000 trường hợp và đưa cái tỷ lệ tử vong từ 15% xuống còn 2,4%. Thậm chí trong năm 1898 thì ông ấy báo cáo là cái tỷ lệ tử vong chỉ còn 0,18% thôi. Cũng cùng một cái thời kỳ thì cũng có một cái tác giả cũng nổi tiếng ghê lắm, đó là ông Bill Roth. Thì ông này là chuyên gia về phẫu thuật dạ dày á, mình có Bill Roth 1, Bill Roth 2 này kia đó. Thì ông này ông mổ với cái phẫu thuật với cái số lượng lớn lắm, chỉ có điều là cái tỷ lệ mà hạ canxi máu ở ông ấy là cao hơn cái ông Coker. Thì người ta coi kỹ lại thì thấy cái kiểu mổ của ông này làm nhanh hơn, không có tỉ mỉ tẩn mẫn bằng cái ông Coker. Thì sau đó thì có một cái tác giả khác, người ta đưa ra cái giải thuyết là có lẽ là trong cái quá trình mình mổ như vậy mình làm vô tình mình tổn thương cái tuyến cận giáp. Có thể là trực tiếp hoặc là mình tổn thương cái nguồn máu cấp cho cái tuyến cận giáp. Sau đó có một tác giả khác, đó là Hansteck. Thì ông này ông mô tả cái nguồn cấp máu cho cái tuyến cận giáp. Hồi học thì cũng nghĩ là cái tuyến mà cận giáp trên á, mình nghĩ trong đầu là do cái nguồn cấp máu từ cái động mạch giáp trên, nhưng mà thật sự không phải. Nó chủ yếu là nó do cấp máu từ cái động mạch giáp dưới. Và cái ông này là ông mô tả rõ cái này. Ông mô tả rõ cái này. Và ông cũng đưa ra một cái skill, một cái kỹ năng là làm sao mình phẫu thuật trong bao để mình có thể bảo tồn được cái cuống mạch nuôi cho cái tuyến cận giáp. Hiện nay thì gần như là các cái bác sĩ phẫu thuật người ta không quan tâm lắm tới cái tỷ lệ tử vong. Tại cái tỷ lệ tử vong nó quá thấp và các cái báo cáo người ta không nói nhiều tới cái này nữa, nhưng mà bắt đầu người ta đề cập tới các cái biến chứng của phẫu thuật. Trong đó nổi lên là cái tổn thương thần kinh hồi thanh quản và suy tuyến cận giáp sau mổ. Một cái tổng kết của ở Maryland gần đây thì người ta đưa ra một cái thống kê có tính định hướng, có tính giá trị. Tức là những cái bác sĩ phẫu thuật nào mà mình mổ càng nhiều á, tức là mình duy trì được cái skill tốt á,
thì cái tỷ lệ tai biến biến chứng nó thấp hơn là những người mổ ít. Như vậy là nếu mà mình có bệnh, mình cứ dồn cho ai đấy mổ thì chắc chắn là cái tay nghề của người đó nó cao. Còn lâu lâu mình gửi mổ một ca thì nó không có tốt. Thì ở đây người ta thống kê, người ta thấy là những cái bác sĩ phẫu thuật mà mình mổ trên 100 trường hợp trong một năm thì nó tốt hơn nhiều từ 30 tới 100 và từ 10 tới 29 và thấp hơn là từ 1 tới 9 ca một năm. Và cái này là đã được chứng minh. Xin lược qua một số cái biến chứng. Thì mình tạm chia ra là biến chứng nhẹ, biến chứng nặng. Thì đối với biến chứng nhẹ thì mình có một vài cái biến chứng. Ví dụ như nhiễm trùng vết mổ chẳng hạn, thì thông thường cái này ta xếp vào cái nhóm phẫu thuật sạch, mình không cần sử dụng kháng sinh. Nhưng mà một số trường hợp mình ví dụ như là mình mổ cắt giáp trong ung thư kèm nạo hạch, hoặc là nó có những cái yếu tố nguy cơ khác thì người ta vẫn sử dụng. Đa số là do cầu trùng ram dương, hầu hết là mình chỉ điều trị nội khoa là được. Xui xẻo lắm này nó có áp xe thì lúc đó mình mới phải can thiệp để tháo lưu thôi. Tù dịch vết mổ thì thông thường là mình mổ mình đi cái đường dưới da rồi mình phẫu tích cái vạc da. Hiện nay thì người ta có phẫu thuật nội soi. Thì khi mà phẫu thuật nội soi á, thì mình phẫu tích cái vạc da, mình tạo khoang càng lớn càng rộng, cho nên là sẽ có cái tình trạng gọi là tụ dịch hay là tụ huyết xanh ở dưới da. Nếu mà ít thì thôi, nó tự nó hấp thu, còn nhiều quá thì mình có thể mình chọc tháo lưu qua da. Sẹo thì mổ ở cổ mà, thì nhất là ở phụ nữ trẻ đẹp thì bao giờ người ta cũng quan tâm tới cái tính thẩm mỹ. Ở đây không riêng gì cái tính thẩm mỹ, nhưng mà nếu mà sẹo xấu rồi mình dính ở cái lớp da, rồi cái lớp dưới da, rồi mà dính sâu vào cái cấu trúc bên trong thì nó có thể nó ảnh hưởng tới luôn cái phản xạ mà nuốt của mình. Một cái tác giả là cái ông Kim này thì ông ghi nhận các cái yếu tố nguy cơ, ví dụ như là béo phì này, những cái người mà có cái cơ ớt đòn chụm nó khá lớn này, hoặc là cái khoảng cách từ da cho tới cái tĩnh mạch cảnh mà nó gần này, thì những cái trường hợp này nó có nguy cơ là sẹo dính nó nhiều. Và gần như là cũng có một vài cái nghiên cứu về sẹo lồi thôi. Những cái trường hợp mà sẹo lồi mà nó xấu quá hoặc là nó ảnh hưởng tới cái phản xạ nuốt đó, thì lúc đó người ta có thể phẫu thuật tạo hình cho họ. Đối với cái kíp mổ hoặc là bác sĩ phẫu thuật tại Bệnh viện Đại học Y Dược thì hiện nay cũng hay hướng dẫn người ta cái cách mà massage cái cổ, cái massage cái da, hoặc là mình bôi một vài cái thuốc chống sẹo sau khoảng chừng 3 tuần để có thể giúp cái chuyện mà sẹo dính từ cái da đến cái cấu trúc sâu bên trong. Đây cũng chỉ là hậu quả của cái sẹo xấu thôi. Bước qua một vài cái biến chứng nặng thì có lẽ là cái phần mà trình bày chính nó nằm ở đây. Phần ở đây. Đầu tiên là phù thanh khí quản. Thì đây là một trong những cái biến cố mà có thể nghiêm trọng. Hầu hết là nó xảy ra sau những cái cuộc mổ khá là lớn, mình cắt bỏ rộng rãi tuyến giáp, thời gian mổ kéo dài, hoặc là khi mình có nạo vét hạch bạch huyết trong những cái ung thư tuyến giáp. Thì khi mình nạo vét hạch bạch huyết thì người ta thấy là có hiện tượng là cản trở sự hồi lưu theo cái mạch bạch huyết, thì nó có thể gây ra phù cái thanh khí quản. Cũng có khi là do mình đặt cái mask hoặc là cái ống nội khí quản nó không có đúng kích thước. Cũng có khi là do sốc phản vệ. Thì cái này người ta thấy là sau khi mình rút xong cái nội khí quản thì người ta có cái khó thở. Nhưng mà khi mình nội soi thanh khí quản mà cấp cứu đó thì mình thấy cái dây thanh nó không bị liệt. Và cái cách xử lý của họ là mình sử dụng corticoid tĩnh mạch hoặc là đặt lại cái nồi khí quản tạm thời.
Chảy máu có lẽ đây là một trong những cái biến chứng mà cái kiếp mổ là ngại nhất. Thì những cái thống kê cho thấy là khi mà chảy máu mà có triệu chứng cần can thiệp lại thì cái tỷ lệ nó có vào khoảng 1%, có khi là đe dọa tính mạng luôn á. Thì thông thường đối với bác sĩ phẫu thuật thì người ta chia làm hai nhóm. Một cái nhóm gọi là chảy máu dưới da, thì cái này mình không ngại lắm đâu. Chảy máu dưới da thứ nhất là nó không có đè vào cái đường thở, mình dễ thấy, nó phù lên ở dưới da, mình thấy bầm máu là mình nhìn thấy liền, và thường người ta không khó thở. Thì cái này mình không có đáng ngại, cứ từ từ mình xử lý cũng được. Cái trường hợp thứ hai đó là chảy máu dưới cân. Thì cái này là những cái biến chứng mà nguy hiểm tính mạng. Thì cái đặc điểm của cái khoang cổ là nó khá là nhỏ, cho nên là khi mà nó chảy máu khoảng chừng 10-15 gram máu là nó có thể đè ép vào cái đường thở, nó gây khó thở rồi. Ngoài ra cái tụ máu ở cái vùng này nó có thể đè ép vào cái tĩnh mạch cảnh, đè ép vào cái hệ thống bành mạch, và nó gây tăng thêm cái phù thanh khí quản luôn. Một điểm đáng ngại nữa là bởi vì nó nằm ở sâu, cho nên là mình khó chẩn đoán. Mình nhìn ngoài mình không thấy cái cổ nó sưng đâu ha. Thì những cái trường hợp này phải hết sức thận trọng, và chỉ có một cách duy nhất là mình cố gắng mình xử lý thật là tốt. Tức là trong lúc mổ mình cố gắng mình cầm máu tốt nè, rồi nếu mà mình cảm giác không an toàn thì bao giờ cũng đặt một cái dẫn lưu ha. Thì mình cố gắng như thế. Cái hình ảnh này minh họa là cái khoang cổ của mình nó khá là nhỏ. Tức là thông thường mình đi mổ thì mình đi cái đường ngang, rồi mình lật cái vạt da lên trên, lật cái vạt da xuống dưới, rồi sau đó mình mới đi vào cái đường trắng giữa, mình vào ở bộc lộ cái vùng này để mình xử lý. Cái hình ảnh này minh họa cái chuyện mà cấp máu cho cái tuyến giáp. Cái lưu lượng máu qua tuyến giáp nó chỉ đứng sau cái thận thôi, tức là nó tưới máu nhiều. Thì ở đây mình thấy có cái động mạch giáp trên, rồi động mạch giáp dưới, rồi tĩnh mạch thì mình có là giáp trên, giáp giữa và giáp dưới. Một số trường hợp khi mà mình thấy có suy hô hấp thì mình phải xử lý tại chỗ liền. Hay dặn các em điều dưỡng là người ta chảy máu thì người ta không có đe dọa tính mạng bằng mất máu, mà bằng tắc cái đường thở. Cho nên là mình cần phải giải áp ngay, giải áp ngay tại giường. Có một điều đặc biệt là người ta thấy là hồi nãy nó có hơi ngược lại hồi nãy chút xíu. Đó là hồi nãy lúc mà những cái bác sĩ phẫu thuật mà có cái khối lượng mổ trong năm nhiều đó thì các cái biến chứng nó ít. Nhưng mà riêng đối với chảy máu thì người ta thấy có vẻ không có liên quan. Cho nên là đừng có nghĩ rằng là cái anh ấy mổ nhiều thì anh ấy mổ không có chảy máu đâu, không phải vậy ha. Tức là nó vẫn chảy máu như thường. Và cái điều quan trọng là làm sao mình cầm máu cho thật tốt. Một cái tác giả là ông thống kê trên 400 trường hợp chảy máu thì thấy hầu hết 80% là nó chảy máu trong 6 giờ đầu. Như vậy nếu mà mình lướt qua được 6 giờ đầu thì mình có thể tạm được yên tâm. Một cái ông khác thì ông khảo sát trên 3.000 trường hợp phẫu thuật tuyến giáp, thì ông thấy gần như là không có trường hợp nào chảy máu sau 24 tiếng. Như vậy sau 24 tiếng mà mình thấy cái cổ không có vấn đề gì, thở nói tốt, thì mình có thể tạm yên tâm cho người ta ra viện được. Chỉ có một cách duy nhất là làm sao mình dự phòng cho tốt. Đó là mình cố gắng cầm máu thật là tốt, thật là chính xác, từ lúc bắt đầu cuộc mổ cho tới lúc kết thúc cuộc mổ. Những cái mạch máu nào lớn mình cảm giác không an toàn thì mình thắt cột đàng hoàng. Còn những cái mạch máu nào nhỏ thì mình có thể sử dụng những cái thiết bị tạm gọi là mới bây giờ. Ví dụ như là Ligosure hoặc là Harmonic thì mình cầm máu nó sẽ tốt. Còn người ta thấy rằng là mình sử dụng cái lưới mà cellulose mình cầm máu tại chỗ không có tác dụng, đừng làm. Còn nếu không an toàn thì cứ đặt dẫn lưu. Không an toàn thì mình cứ đặt dẫn lưu. Cái cách mà mình cầm máu cụ thể, chính xác, tỉ mỉ không chỉ là giúp mình tránh được cái biến chứng chảy máu,
mà còn giúp mình hạn chế tối đa tổn thương cái dây thần kinh hồi thanh quản cũng như là tổn thương cái tuyến phó giáp. Đây là một cái biến chứng mà bác sĩ phẫu thuật nào cũng ngại, đó là tổn thương cái dây thần kinh hồi thanh quản. Và đây là cái biến chứng mà hiện nay vẫn là mô tả nhiều nhất và gần như là mình cũng chưa có cách nào có thể là gọi là tối ưu. Đây là một cái dây thần kinh mà nó chi phối mọi cái cơ, trừ cái cơ nhẫn giáp. Có thể là tổn thương một bên hoặc là hai bên. Có nhiều cơ chế lắm, hoặc là mình không thấy, mình cắt đứt luôn, đó là xong rồi đó, cắt đứt là coi là mình hết đường. Những cái khác có thể cứu vãn được, ví dụ như là mình phẫu thuật, mình kéo căng quá, hoặc là mình đốt nó bỏng nhiệt, thì những cái trường hợp này mình có hy vọng nó sẽ phục hồi. Và người ta thấy là sau mổ thì cái tỷ lệ mà gọi là khàn tiếng sau mổ nó cũng khá cao, có khi tới 30% lận. Thì những cái trường hợp này sau đó nó phục hồi thì thường là do những cái sang thương mà tạm gọi là có khả năng phục hồi, trừ đứt thôi. Còn cái tỷ lệ mà liệt vĩnh viễn thì người ta thấy khoảng đâu đó khoảng 1%, hiện nay khoảng 1%. Có một cái điều đáng mừng là ai mà mổ càng nhiều thì cái tỷ lệ này càng thấp. Nếu xảy ra ngay sau mổ thì thận trọng, có chừng là đứt á. Còn mà nếu mà vài hôm sau mổ mà bắt đầu có khàn tiếng, có liệt thì những cái trường hợp này thường là không đứt, có thể là bị bỏng nhiệt hay là gì đó, rồi từ từ nó sẽ phục hồi. Cái này là một vài cái hình ảnh minh họa cái dây thần kinh hồi thanh quản. Cái dây thần kinh hồi thanh quản. Cái đó là điển hình, còn một số trường hợp nó không có dây thần kinh hồi thanh quản. Ví dụ như là cái hình này thì mình thấy phía bên trái là có cái dây thần kinh hồi thanh quản, còn phía bên phải là nó không có. Nó xuất phát từ thần kinh 10 nó đi thẳng vô luôn. Cái này là những cái biến thể mà mình có thể gặp, chứ không phải lúc nào nó cũng có dây thần kinh hồi thanh quản. Hoặc là mình thấy cái hình phía bên trái thì hầu hết là nó đi sau cái động mạch giáp dưới. Đó là từ 60 cho tới 70% là sau cái động mạch giáp dưới. Một số trường hợp là nó đi trước cái động mạch giáp dưới, hoặc là nó chen giữa các cái nhánh của động mạch giáp dưới. Chính vì vậy thì hiện nay người ta khuyến cáo là chỉ có cách duy nhất là phải tìm thấy nó thôi. Thì nói vậy chứ không phải là lúc nào mình tìm cũng thấy. Một số trường hợp mình xui hoặc là không khéo tay gì đó, thế là mình tổn thương một lúc cả hai bên, thì đây là cái biến chứng nghiêm trọng. Thì tùy liệt ở tư thế nào mà mình có các cái triệu chứng và các cái giải pháp điều trị tương ứng. Nếu mà liệt ở cái tư thế mà gọi là tư thế khép đó, thì khi mình rút cái ống nội khí quản cái là nó khó thở ngay lập tức. Thì lúc đó mình vừa rút ra là thấy có tiếng rít thanh quản, là mình nội soi là mình thấy liền. Thì trong trường hợp đó buộc lòng mình phải đặt nội khí quản lại ngay lập tức. Rồi mình sử dụng corticoid liều cao. Rồi sau đó 72 tiếng chuẩn bị đầy đủ các cái phương tiện có thể cấp cứu, rút thử lại một lần nữa. Nếu không đạt yêu cầu thì lúc đó chỉ có khai khí đạo thôi, không còn cách nào khác. Còn nếu may mắn nó liệt nhưng mà nó ở tư thế mở thì lúc đó họ thở vẫn được, chứ có họ khàn tiếng rồi họ nuốt sặc rồi viêm phổi đủ thứ hết. Thì đấy là một cái biến chứng mà có lẽ là kiện cáo đó này kia là cái chỗ này là nhiều nhất. Chính vì vậy về phương diện mà gọi là quan niệm thì từ trước giờ mình có hai quan niệm. Một là đừng tìm. Tại vì người ta nói là cái ông Khốt là ông nói là khi mà mình tìm rồi mình thấy nó rồi mình đụng chạm rồi mình phẫu tích, thì khi mình càng đụng nó thì nó càng dễ bị liệt. Nhưng mà sau này những cái tác giả sau này người ta thấy là cần phải tìm.
Và hiện nay đây là một cái tiêu chuẩn vàng, tức là cố gắng bằng mọi giá mình phải tìm để mình tránh những cái tổn thương vĩnh viễn. Hiện nay người ta có một cái phương pháp gọi là theo dõi điện thần kinh trong lúc mổ. Người ta đặt các cái điện cực người ta theo dõi. Nhưng mà rõ ràng nó chỉ phức tạp thêm thôi, chứ còn nó cũng không có giúp ích giảm cái tỷ lệ mà tổn thương dây thần kinh hồi thanh quản. Suy cận giáp thì người ta thấy là sau mổ thì người ta có từ 1 đến 50% trường hợp là có hạ canxi máu sau mổ. Trong đó 1% coi như là vĩnh viễn. Người ta định nghĩa vĩnh viễn là từ 6 tháng trở lên, thì lúc nào mình cũng phải nghĩ nó là vĩnh viễn đó. Thì có nhiều cơ chế, hoặc là mình cắt bỏ luôn, hoặc là mình tổn thương cái mạch máu mà cấp cho cái tuyến phó giáp. Người ta thấy là về mặt giải phẫu đó thì có 80% là có 4 cái, có 4 cái. Thì bây giờ để lại bao nhiêu cái là đủ? Thì cũng cãi nhau cái chuyện này, có ông nói 1, có ông nói 3. Nhưng mà có một cái tác giả là người ta nói là nếu mà để lại dưới 3 tuyến, hoặc là cái PTH mình thử sớm đó mà dưới 12 picrogram á, thì coi chừng là những cái trường hợp này nó sẽ bị suy phó giáp vĩnh viễn người ta nói thế. Một cái điều cần lưu ý là họ thấy là về mặt giải phẫu là 80% là được cấp máu của cái phó giáp trên là được cấp máu bởi cái động mạch giáp dưới. Cho nên là bằng mọi giá mình cố gắng mình phải giữ cho bằng được cái thân chính của cái động mạch giáp dưới thì mới được. Và đây cái hình này, cái hình này, cái này là cái tuyến phó giáp dưới, cái này là cái động mạch giáp dưới, nó có cái nhánh nó lên nó nuôi ở cái giáp trên. Cho nên là bằng mọi giá mình phải giữ được cái thân chính, giữ cái thân chính. Một vài trường hợp là mình hên thôi, nó được nuôi bởi cái động mạch giáp trên. 80% là một nhánh tận của động mạch giáp dưới, mình cứ nhớ vậy là được. Một vài cái cách, ví dụ như là mình muốn mà tránh cái nguy cơ hạ canxi máu sau mổ để mình có thể can thiệp sớm để họ có thể ra viện sớm, thì họ dùng cái giải pháp là mình thử cái PTH trong lúc mổ, hoặc là mình thử IPTH, calcium rồi calcium ion hóa 24 giờ sau mổ để mình đánh giá mức độ nguy cơ. Nếu mình thấy có mức độ nguy cơ mình can thiệp sớm. Còn đương nhiên có triệu chứng thì mình phải xài calcium rồi. Thấy có cái tiêm là PTH mà đọc sách thì thấy là người ta có approve từ 2015. Còn dự phòng thì cũng tương tự như là cái cách dự phòng của cái tránh tổn thương cái dây thần kinh. Ở đây mình lưu ý một việc là cố gắng bảo tồn cái thân chính của động mạch giáp dưới. Còn nếu mà xui xẻ mà mình cắt lấy ra rồi á, thì người ta nói là mình bấm nhỏ nó ra rồi mình cấy trở lại trong cái cơ ốc đồng chẩm. Nhưng mà họ cũng dặn mình là nhớ đánh dấu nghe. Lỡ vài bữa cái chỗ mình cấy trở lại nó thành bệnh lý, nó cường tuyến phó giáp gì đó rồi mình kiếm sâu ra thì lúc đó nó khó kiếm. Rồi tổn thương dây thần kinh thanh quản trên. Cái dây thần kinh quản trên thì nó có hai nhánh trong và nhánh ngoài. Thông thường là mình hay tổn thương cái nhánh ngoài thôi, còn mình không có tổn thương cái nhánh trong. Mà người ta thấy cái nhánh này là nó chi phối cho cái cơ nhẫn giáp, nó làm căng cái dây thanh âm, cho nên là nó ảnh hưởng tới cái giọng nói ở cái âm vực cao cần thiết cho ca sĩ hay là MC gì đấy. Một điều lưu ý là có 30% cái dây này nó thấp hơn là cái cực trên của cái tuyến giáp. Thông thường là mình mổ mình phải khống chế được cái mạch máu vào cái cực trên của tuyến giáp. Mà nếu mà cái nhánh ngoài nó thấp hơn thì mình dễ tổn thương nó. 30% như vậy. Và đây cái hình ảnh này, đây là cái dây thần kinh thanh quản trên nhánh ngoài. Cái này dây thần kinh thanh quản trên, cái này nhánh trong, cái này nhánh ngoài.
Ở đây người ta lưu ý thì có khoảng đây, tức là cái cực trên tuyến giáp nó sẽ cao hơn là cái dây thần kinh thanh quản trên nhánh ngoài, cho nên là lúc mình phẫu tích, mình khống chế nó có khi mình gây tổn thương. Rò dưỡng trách. Ở đây thì ở bệnh viện Đại học Y Dược mình mổ cái ung thư giáp cũng khá nhiều và cũng gặp mấy trường hợp này, và có trong vòng 5 năm vừa rồi ít nhất cũng có 3 trường hợp mình phải mổ lại. Tức là sau khi mình nạo vét hạch, nhất là cái vùng hạch cổ phía bên trái, thì mình có thể gây tổn thương ống ngực. Chẩn đoán cũng dễ lắm, chứ không khó. Cái dẫn lưu tự nhiên ngày thứ nhất thì mình thấy tốt, ngày thứ hai bắt đầu người ta ăn vô á, cái nó ra cái dịch giống như sữa vậy đó, mình nhìn là mình thấy liền. Còn những cái chẩn đoán về mặt sinh hóa thật ra không cần lắm, mình nhìn là mình biết, cứ ăn vô là nó ra dịch. Thì đầu tiên là cũng có điều trị thử, mình điều trị thử bằng octreotide, rồi mình sử dụng cái MCT, tức là triglyceric mà trọng lượng phân tử trung bình hoặc là thấp, rồi mình cho nhịn ăn. Thì những cái trường hợp mà nếu cái lượng dẫn lưu ra trong vòng 24 giờ từ khoảng 500, 400 trở xuống đó, thì cái khả năng mình điều trị nội bảo tồn nó sẽ thành công. Còn những cái trường hợp khác thường nó không thành công. Và lúc đó mình phải mổ lại. Và mình mổ lại, mình cố gắng mình khâu. Nhìn cũng khó nhận diện, chứ không có dễ nhận diện chút nào. Nhưng mà may mắn cả 3 trường hợp đó, sau đó mình khâu thì nó đều thành công. Một số biến chứng ít gặp khác có vẻ là nó có tính lịch sử nhiều hơn. Ví dụ như là cơn bão giáp này, rồi có mềm khí quản này, rồi tổn thương những cái dây thần kinh khác này. Ví dụ mình tổn thương cái hạch giao cảm cổ, tức là hạch ngực một với cổ đó, tức là hạch đó. Rồi tổn thương dây thần kinh hoành này, rồi tổn thương các cái nhánh gai sống này, hoặc là thậm chí tổn thương các cái mạch máu lớn, tổn thương thực quản. Trên thực tế là mình cũng có gặp rồi. Ở đây một vài cái hình ảnh mà để nói là tại sao mà nó có thể tổn thương dữ vậy. Ví dụ như là cái hình bên này là quý đồng nghiệp nhìn thấy là một cái u giáp nó thòng sâu trong trung thất, rồi mình mổ mình lấy ra. Ở đây là những cái trường hợp mà mình nạo vét hạch, thì mình thấy cả cái bó cảnh rồi tĩnh mạch cảnh rồi này kia, thì có khi mình cũng phơ luôn á. Thì cái này là đó là một vài cái tình huống mà mình có thể gặp. Dạ, tóm lại thì hiện nay thì gần như cái chuyện mà tử vong sau mổ thì mình không có. Mình phối hợp đa mô thức tốt, mình chuẩn bị tốt, cho nên là cái chuyện mà tử vong sau mổ rất hiếm gặp. Các cái biến chứng cần lưu ý thì đối với kíp mổ đó là chảy máu, đó là tổn thương thần kinh hồi thanh quản và tổn thương tuyến cận giáp. Chỉ có cách duy nhất là làm sao mình thấy được cái dây thần kinh, mình thấy được cái tuyến cận giáp, phẫu tích thật là tỉ mỉ, cầm máu chính xác tại chỗ, mình lưu ý các cái biến thể giải phẫu. Nó là cái bẫy của mình á, cố gắng bảo tồn cái nhánh chính của cái động mạch giáp dưới và cố gắng duy trì cái kỹ năng của cái kíp mổ. Và xin cảm ơn sự lắng nghe của quý đồng nghiệp. Xin cảm ơn bác sĩ Tấn. Nếu các bạn có câu hỏi gì thì cứ xin gửi cho ban tổ chức qua mail, hoặc là lát nữa các bạn hỏi. Bây giờ xin mời bác sĩ Trần Thị Ngọc Hiếu và trình bày cái cường trên cận giáp nguyên phát, những thách thức trong chẩn đoán và vai trò theo dõi PTH trong phẫu thuật. Alo. Dạ, em kính thưa quý thầy cô, quý anh chị và các bạn đồng nghiệp ạ. Thì em tên là Trần Thị Ngọc Hiếu. Thì hôm nay thật ra là em xin thay mặt cho cả một team về cái điều trị tuyến cận giáp của Bệnh viện Đại học Y Dược để mà nói về cái việc mà xây dựng cái protocol PTH ở Bệnh viện Đại học Y Dược và cái vai trò của cái theo dõi PTH trong cái phẫu thuật trong cái phẫu thuật tuyến cận cắt
u tuyến cận giáp, mà đại đa số của Bệnh viện Đại học Y Dược là cái cường cận giáp nguyên phát ạ. Thì cái câu chuyện của Bệnh viện Đại học Y Dược, cái ca đầu tiên thì em sẽ chia sẻ một cái ca lâm sàng. Thì từ cái ca lâm sàng này cũng là cái ca lâm sàng mà sau khi mà rút kinh nghiệm thì mới đi đến cái phác đồ đo BTH trong mổ của Bệnh viện Đại học Y Dược. Thì cái ca này là một cái bệnh nhân nam 48 tuổi. Thì cái tiền căn của bệnh nhân là có sỏi thận hai bên là đã biết. Thì bệnh nhân nhập viện thì cái này là một cái phẫu thuật elective thôi cho cái việc mà đặt cái stent JJ. Thì cái phẫu thuật thì diễn ra bình thường, không có biến chứng gì hết. Thì cái ngày mà bệnh nhân xuất viện thì ở khoa tiết niệu thì bác sĩ ngoại niệu có giới thiệu bệnh nhân cho bên khoa nội tiết để mà đánh giá lại cái việc mà bệnh nhân có cái tăng canxi máu. Mức độ này là mức độ nhẹ. Cái canxi của bệnh nhân lúc mà nhập viện là 2.97 mmol trên lít. Thì cái này là một cái tờ hội chẩn em ghi lại thôi, em không có đánh giá bệnh nhân tại cái thời điểm này. Thì cái hội chẩn của bác sĩ nội tiết tại thời điểm đó thì không có ghi nhận bệnh nhân có triệu chứng gì của cái việc mà tăng canxi máu hết. Về cái tiền căn của bệnh nhân thì có cái lymphangioma, và một năm trước đó thì bệnh nhân có nội soi cắt một phần cái ruột non. Thì ở cái thời điểm này thì lúc mà coi lại hồ sơ thì có thấy là cái canxi máu của bệnh nhân tại thời điểm đó đã là 3.04 mmol trên lít rồi. Nhưng mà bệnh nhân lúc đó thì không có được giới thiệu qua bên khoa nội tiết. Khám thì không có ghi nhận gì bất thường hết. Cái cận lâm sàng tại thời điểm đó của bác sĩ nội tiết ghi nhận thì ngoài cái canxi máu tăng 2.97 thì những cái xét nghiệm như là cái ECG và kể cả cái X-quang của bệnh nhân không có ghi nhận gì bất thường. Thì tại thời điểm đó thì bác sĩ nội tiết chỉ đề nghị thêm là có cái siêu âm tuyến giáp, thì chú ý vào cái tuyến cận giáp và kiểm tra thêm về cái mặt cơ của sinh hóa thì là cái canxi ion hóa, PTH, phosphor, ALB với lại là vitamin D. Thì cũng có dặn bệnh nhân uống thêm nước. Thì lúc mà nhìn lại cái hồ sơ của bệnh nhân thì lúc mà bệnh nhân nói xem lại cái hồ sơ lúc mà mình có là hồi một năm trước thì cái canxi của bệnh nhân là 3.04. Lúc mà bệnh nhân đem thêm cái hồ sơ vào thì ghi nhận là 2019, nghĩa là 2 năm trước khi mà bệnh nhân đến với lại bác sĩ nội tiết là bệnh nhân đã có lần đầu tiên mà bệnh nhân được chẩn đoán là có cái sỏi thận là từ 2019 rồi, và cái canxi lúc đó của bệnh nhân là 3.32. Nhưng mà tại thời điểm đó là không có xét nghiệm thêm về cái mặt sinh hóa gì để mà chẩn đoán cho cái việc mà tăng canxi máu của bệnh nhân. Thì từ 2019 đến 2021 thì bệnh nhân có rất là nhiều lần bị tái phát cái việc mà sỏi thận. Đó là chuyện đầu tiên. Có 1 hoặc 2 lần bệnh nhân còn phải nhập viện để mà truyền kháng sinh cho cái nhiễm trùng tiểu. Cái xét nghiệm sinh hóa mà bác sĩ nội tiết đề nghị thì có ghi nhận cái canxi của bệnh nhân tăng nhẹ phù hợp. Thêm là cái BTH của bệnh nhân là 260. BTH tăng cộng với lại lúc nãy thì giáo sư Michael cũng có chia sẻ cái phosphor của bệnh nhân 0.48 giảm, vitamin D của bệnh nhân thì cũng giảm. Nhưng mà cái này em chia sẻ một chút xíu là em đa phần là em thấy ở bệnh nhân, cái nhóm bệnh nhân mà cường cận giáp nguyên phát của Bệnh viện Đại học Y Dược, đa số là cái vitamin D của bệnh nhân là có thể là trong dân số chung của Việt Nam vitamin D thường là thấp. Chức năng thận của bệnh nhân thì có giảm. Nói nhanh về cái này thì bệnh nhân chẩn đoán sau đó là cường cận giáp nguyên phát, thì có giới thiệu bệnh nhân đến bác sĩ ung bướu đầu mặt cổ để mà chuẩn bị cho cái phẫu thuật cắt u tuyến cận giáp. Về cái siêu âm tuyến giáp của bệnh nhân thì có ghi nhận bệnh nhân có cái nang giáp nhỏ ở thùy bên phải. Tuyến giáp thì phản âm kém đồng nhất, cái thùy phải của bệnh nhân to 14 ml, Cực dưới thùy trái ở trên cái siêu âm của bệnh nhân thì có ghi nhận có một cái cấu trúc phản âm dày. Thì thường thì người ta sẽ ghi là khả năng nó có thể là hạch và phân biệt có thể là tuyến cận giáp. Cái xạ hình của ca này thì lại bình thường. Thì tại vì mình có giới thiệu bệnh nhân qua bên bác sĩ phẫu thuật thì bác sĩ phẫu thuật có cho bệnh nhân nhập viện để mà làm phẫu thuật cắt tuyến cận giáp. Thì ca này trong cái tường trình phẫu thuật thì có ghi nhận bệnh nhân rạch một cái nếp ở cổ thường là khoảng 3 đến 5 cm. Thì bóc tách 2 vạt da và phẫu tích về cái khoang bên trái. Trên tường trình phẫu thuật thì ghi là tìm thấy mô thì nghi là u tuyến cận giáp ở vị trí cực dưới trái. Thì cái này nó phù hợp với lại trên cái hình ảnh siêu âm của mình.
Các u gửi giải phẫu bệnh thì cái kết quả cách lạnh như mọi người thấy á, thì xác nhận đây là một cái mô tuyến cận giáp. Kiểm tra cầm máu và sau đó là lấy máu xét nghiệm nồng độ BTH sau mổ 15 phút. Rồi sau đó là khâu cân, khâu da lại. Khi mà mình coi lại về cái xét nghiệm sinh hóa của bệnh nhân á, thì trước phẫu thuật thì cái canxi của bệnh nhân là 3.36. Cái BTH của bệnh nhân khi mà trước cái phẫu thuật của cái cắt tuyến cận giáp này thì nó là 49.49 là cũng tăng. Cái xét nghiệm 15 phút sau phẫu thuật á, BTH khi mà mình coi lại xét nghiệm thì là 87, nghĩa là không giảm. Thì ở thời điểm này mình đã không da cân da và cho bệnh nhân chuyển vào phòng hồi tỉnh rồi. Thì tại phòng hồi tỉnh á, thì 1 tiếng sau khi mổ thì bệnh nhân có thử lại một cái BTH. Thì này là bác sĩ ở tiền mê tự thử. Thì cái BTH nó tăng 111. Một ngày sau đó bệnh nhân chuyển lên lầu trại thì bác sĩ phẫu thuật viên có kiểm tra lại cái BTH và cái canxi máu. Thì canxi máu 3.33, BTH thì 62. Một tuần sau đó thì mình coi lại cái giải phẫu bệnh đó. Thì cái giải phẫu bệnh ghi nhận đây là một cái mô tuyến cận giáp bình thường. Cũng cái thời điểm này thì bệnh nhân đi tái khám thì đo lại về cái mặt sinh hóa thì canxi vẫn cao, BTH vẫn cao. Thì nôm na lại là cái ca này thì cái tăng canxi máu của mình nó vẫn còn tiếp diễn và không giải quyết được cho bệnh nhân. Thì sau cái ca này thì một số những cái nguyên nhân cho cái việc mà tăng canxi máu nghĩa là cái việc mà tăng canxi máu persistent hypercalcemia của bệnh nhân á, thì thường á, là mình sẽ nghĩ đến là có thể là bệnh nhân này không phải là có một cái u tuyến cận giáp, có thể là có hai cái u tuyến, hoặc là ở trên những cái bệnh nhân mà có tăng sản cái tuyến cận giáp, hoặc là mình chưa có phẫu tích, chưa có lấy hết cái u tuyến cận giáp đi. Và thường đa số các bài cũng có để thêm một cái dòng nữa là về cái kinh nghiệm của phẫu thuật viên. Nhìn lại cái ca này á, thì khi mà rút kinh nghiệm á, thì cả team đều nhận thấy á, cái chuyện đầu tiên á, là cái hình ảnh về cái mặt hình ảnh học của cái ca này. Trên cái siêu âm cổ của bệnh nhân á, thì ghi nhận á, là có cái cực dưới thùy trái, nghĩ cái đó là cái u tuyến cận giáp. Tuy nhiên cái xạ hình thì lại là âm tính. Cái chuyện thứ hai á, là mình có đo BTH trong mổ, mình có đo 15 phút, nhưng mà sau đó là mình không có đợi kết quả. Và cũng không có một cái protocol rõ ràng, nghĩa là bác sĩ phẫu thuật viên đo BTH trong mổ lúc 15 phút. Đến khi mà chuyển ra hồi tỉnh thì bác sĩ ở tiền mê đo thêm một cái BTH 1 tiếng sau đó. Và sau đó là qua ngày hôm sau lại đo thêm một cái BTH là ở trên lầu trại. Mình không có một cái quy trình rõ ràng về cái thời điểm mà mình cần đo BTH như thế nào và ai là người sẽ có trách nhiệm để mà coi cái kết quả đó để mà có những cái kế hoạch kế tiếp cho bệnh nhân. Cái slide này thì em làm nhưng mà giáo sư Michael cũng đã chia sẻ rồi thì em cũng sẽ nói nhanh thôi. Thì lúc trước á, là cái phẫu thuật cắt tuyến cận giáp của mình á, là nó là phẫu thuật khám sát hai bên vùng cổ. Thì sau này á, thì chuyển lại thì nó là một cái phẫu thuật xâm lấn tối thiểu thôi, là MIB, là cái này là hồi nãy mình đã nghe chia sẻ. Thì hiện tại mình có thêm những cái kỹ thuật khác nữa, ví dụ như là robotic hoặc là cái phẫu thuật nội soi. Thì trong cái quá trình, cái khoảng thời gian này á, thì cái mà mình nhận thấy á, cái nghĩa là từ cái phương thức phẫu thuật lúc trước cho đến hiện tại mà mình có thể làm cái phẫu thuật tối thiểu á, không phải là tự nhiên mà mình có thể ra được những cái phương thức mới như thế này. Mình sẽ có những cái hỗ trợ để mà cái tỷ lệ thành công khi mà mình mổ mà xâm lấn tối thiểu như vậy. Tại vì hồi xưa lúc mình phẫu tích khám sát mà vùng cổ hai bên á, là mình coi như là mình mổ ra thám sát hết, mình xác nhận hết tất cả những cái tuyến cận giáp, và sau đó là dựa vào cái con mắt của phẫu thuật viên coi là cái tuyến cận giáp nào là bất bình thường về cái size, về cái màu sắc, thì sau đó là những cái tuyến cận giáp mà bất bình thường là đều lấy ra hết. Thì có hai cái nổi trội là mình có những cái xét nghiệm
về mặt hình ảnh học để mà xác định được cái tuyến cận giáp nào là cái tuyến cận giáp mà có thể là gây ra cái bệnh sinh của bệnh nhân. Và cái chuyện thứ hai á, là mình có thể đo được cái BTH ở trong mổ. Em sẽ không có đi quá nhiều về cái chuyện là cái việc mà người ta phát triển những cái kỹ thuật BTH như thế nào. Nói nôm na là hồi xưa cái xét nghiệm BTH của mình á, giống như thật ra ở Việt Nam cũng vậy, thì một cái xét nghiệm BTH á, là thường mình đo thì khi mà trả kết quả có khi là 1 tiếng, 2 tiếng hoặc là qua đến ngày hôm sau mình mới có kết quả của cái BTH. Thì cái việc mà phát triển lên về cái mặt kỹ thuật cho cái việc mà xét nghiệm á, thì cái BTH hiện tại ở trên thế giới á, thì theo em biết á, thì lát nữa có thể hỏi các thầy ở bên Mỹ có thể chia sẻ, thì có thể là có những cái kỹ thuật người ta làm thẳng ở trong phòng xét nghiệm và có những cái máy để mà đo BTH luôn, thì cái kết quả xét nghiệm trả về rất là nhanh, có thể là từ 7 phút là cũng có trong một số cái bài báo cáo mà em thấy. Cái câu này em lấy trong một cái bài article khi mà người ta nói về cái lịch sử, thì thật ra là the only thing you need to localize before parathyroid surgery là cần phải có một cần phải có một phẫu thuật viên tốt. 3 cái nguyên lý cho cái việc mà đo BTH trong mổ. Tại sao mình nghĩ đến cái chuyện mà đo BTH trong mổ? Cái đầu tiên là cái thời gian bán hủy của BTH nó rất là ngắn, nó có khoảng 3 phút thôi. Và BTH mình biết cái nguồn tiết chính là từ những cái tế bào chính của cái tuyến cận giáp. Và cái việc mà BTH tăng cao thì nó sẽ ức chế những cái tuyến cận giáp bình thường khác. Thì dựa vào 3 cái cơ chế này, mọi người sẽ suy nghĩ là khi mà ví dụ trong mổ, khi mà mình cắt cái u tuyến cận giáp đó, thì vì cái thời gian bán hủy và vì mình biết đó là cái nguồn mà tiết BTH, cho nên khi mà mình đo cái BTH ở ngay thời điểm đó, mình có thể xác nhận được là ví dụ như mà cái BTH mình nó giảm đủ để mà mình xác nhận đó là cái phẫu thuật của mình thành công hay là không. Thì dựa trên một số những cái nguyên lý như vậy thì Bệnh viện Đại học Y Dược có xây dựng một cái protocol. Thì cái protocol này đầu tiên là các bác sĩ nội tiết phát thảo cái phác đồ để mà đo BTH trong mổ. Thì cái này tất nhiên là không phải chỉ có bác sĩ nội tiết không, thì khi mà ngồi chung lại để bàn thì có những cái bác sĩ phẫu thuật viên, có cả bác sĩ tiền mê và có cả là khoa xét nghiệm cùng đồng hành để mà coi là cái protocol đó có phù hợp hay không và có tính khả thi để mà thực hiện ở Bệnh viện Đại học Y Dược hay không. Và sau đó là quyết định là mình sẽ chạy thử một số ca, và sau mỗi ca thì cả team đều ngồi lại xem thử coi là có những cái điểm nào bất cập trong cái quy trình đó để mà mình phải coi lại. Thì khi mà xây dựng protocol thì cái này là những cái yếu tố chung khi mà xây dựng một cái protocol để mà đo theo dõi BTH trong mổ. Thì thường đa số đọc bài thì mọi người sẽ bàn luận về 3 cái đặc điểm này. Cái chuyện đầu tiên là mình sẽ chọn cái BTH nền ở thời điểm nào. Thì cái này không có một cái hướng dẫn hoặc là một cái đồng thuận cụ thể nào trước đó. Có chỗ thì người ta chọn là lấy một cái mẫu nền, có chỗ thì lấy 2 mẫu nền. Cái mẫu nền này ở thời điểm nào cũng không rõ. Có thể là lấy cái mẫu nền trước đó bệnh nhân xét nghiệm sinh hóa, có chỗ thì lấy cái mẫu nền đó, có chỗ thì lấy cái mẫu nền đó làm 1 ngày trước phẫu thuật để mà tiện. Có chỗ thì cũng lấy cái mẫu nền này là ngay trước cái ngày phẫu thuật vào buổi sáng. Cái thời gian và cái lúc mà mình lấy mẫu trong cái theo dõi BTH cũng không có rõ ràng. Có cái đặc điểm thì người ta sẽ lấy là 5 phút sau khi mà cắt u, có lúc thì là 10 phút, có lúc 15 phút, lúc 20 phút. Có criteria thì người ta chọn là 5 phút với lại 15 phút. Có lúc thì ở những cái bệnh viện khác người ta sẽ chọn là 10 phút với 20 phút. Nó không có một cái đồng thuận rõ ràng cụ thể. Còn về cái việc mà mình chọn cái mốc nào cho cái chuyện mà BTH đạt có phù hợp hay không thì đại đa số thì đều chọn là miễn là cái BTH giảm hơn 50% so với cái mức nền thì có thể xem ở cái thời điểm đó là phẫu thuật thành công. Này là mình chưa có nói đến cái chuyện là mình phải theo dõi bệnh nhân sau 6 tháng. Thì cái này là cái ví dụ mà em nói, ví dụ như là lấy cái đầu tiên đi, thì cái Miami
ví dụ cái definition của nó là giảm hơn 50% so với lại cái mức nền. Cái mức nền này là ví dụ mình đo 2 mức nền thì mình lấy cái mức nền mà cái nồng độ PTH cao nhất là cái mức nền mà mình bắt đầu mình đo 50% đó như thế nào sau 10 phút sau khi mà lấy cái U. Thì mọi người sẽ thấy ở mỗi cái protocol thì cái số mẫu PTH lấy sẽ khác nhau, cái thời điểm lấy xét nghiệm cũng sẽ khác nhau. Thì sau khi mà mọi người coi về những cái protocol này, cộng thêm cái việc đó là cái tính phù hợp của những cái protocol này để mà thực hiện ở Bệnh viện Đại học Y Dược thì ở Đại học Y Dược sẽ rút ra một cái protocol thì sẽ theo cái chính là cái Miami này thì sẽ là lấy 4 mẫu. Lát nữa em sẽ chia sẻ cái protocol của Bệnh viện Đại học Y Dược. Ở Đại học Y Dược còn một số cái đặc điểm mà mình sẽ phải suy nghĩ, đó là về cái việc mà vận chuyển mẫu. Thì vận chuyển mẫu thì tại vì cái này trước giờ không có quy trình vận chuyển mẫu thì hiện tại là ví dụ mọi người thấy khu vực phòng mổ là cái vùng màu xanh là cái chỗ mà bệnh nhân sẽ vô mổ. Thì nếu như mà muốn vận chuyển nhanh đến cái phòng lab thì hiện tại là sẽ có hai người phụ trách cái việc vận chuyển này. Thì sẽ có một người đưa mẫu từ cái khu vực phòng mổ ra đến khu vực gần cái thang máy này. Thì sẽ có một bạn khác ở cái khu vực thang máy này sẽ chịu trách nhiệm mà chạy mẫu. Chạy mẫu nghĩa là cầm cái mẫu đó để mà đưa đến cái phòng lab để mà xét nghiệm nhanh. Cái chuyện thứ hai là đặt đường truyền như thế nào ở trong phòng mổ để mà lấy máu, và ai sẽ là người đặt đường truyền và ai sẽ là người lấy máu. Nghe rất là dễ nhưng mà thật ra là cần phải có sự phối hợp và có sự đồng thuận của tất cả các bên. Thì sau một số cái ca mà bên Bệnh viện Đại học Y Dược làm thì mọi người nhận ra là cái việc mà mình lấy mẫu thì cái này ưu tiên là sẽ dùng những cái kim luồn size lớn, ví dụ như là G16 hoặc là G18. Thì khi mà mình biết là mình nên lấy cái G16, G18 để mà lấy máu cho nó thuận lợi, tại nhiều khi mình lấy cái ven nhỏ hơn ví dụ cái kim luồn nhỏ hơn, cái đường truyền nhỏ hơn, nhiều khi nó bị tắc rồi, nhiều khi ngay trong cái lúc phẫu thuật mình không có lấy được máu. Thì lấy cái kim luồn cỡ lớn thì sau đó là có một số cái trường hợp sau đó thì em sẽ chia sẻ sau. Thì ví dụ như là mình đặt cái kim luồn ở tay thay vì là ở những ở cái mu bàn tay, thì đến khi phẫu thuật lại cũng không lấy được. Thì sau đó lại phải đổi protocol, phải nói rõ là phải đặt ở đường truyền lớn hoặc là ở những cái ngay cái khuỷu tay. Sau đó là lúc mà mình đặt cái đường truyền đó rồi thì lại xảy ra một cái chuyện là tại vì cái vùng phẫu tích của phẫu trường của phẫu thuật viên thì nó sẽ, nếu mà mình cần lấy máu thì sẽ hơi khó cho phẫu thuật viên ở cái thời điểm đó. Tại vì 4 người, mọi người sẽ tưởng tượng là có 4 người đứng ở xung quanh bệnh nhân rồi, thì lúc mà mình vô mình lấy máu mà mình không có một cái dây extend line đi ra thì mình rất là khó để mà vô để mà lấy cái mẫu cho bệnh nhân. Do đó là cả team quyết định đó là thường là buổi sáng là phải đặt một cái đường truyền khác và ghi rõ luôn là cái đường truyền này chỉ dùng để mà lấy máu đo PTH trong mổ, và cái đường truyền này sẽ gắn một cái dây extension line. Em không có hình chụp cái dây extension line của bệnh viện, thì cái này là những cái ca đầu tiên thì chỉ đặt một cái đường truyền cỡ lớn thôi, nhưng mà lúc sau thì có thay đổi. Một số cái bài article em có thấy là mọi người sẽ đặt cái đường truyền này ở chân. Tuy nhiên thì kinh nghiệm của Bệnh viện Đại học Y Dược thì cái chuyện này nó không khả thi. Đặt đường truyền ở chân, những cái ca mà tụi em vô phòng mổ đều không lấy được máu. Một số cái ca thì bệnh nhân được đặt CVC và IBB chỉ để mà đo cái PTH là do bác sĩ tiền mê đặt. Thì thật ra là nếu mà chỉ đặt những cái này để mà đo PTH thôi thì nên tụi em cũng không có khuyến khích cho lắm, là tại vì những cái biến chứng cho cái việc mà đặt CVC, IBB chỉ để lấy máu trong cái khoảng thời gian ngắn đó thì cũng không nên. Thì đây là cái protocol của Bệnh viện Đại học Y Dược cho đến thời điểm hiện tại. Thì mọi người sẽ thấy về cái việc mà có những ai trong cùng phối hợp cho việc thực hiện cái protocol này thì ngoài bác sĩ nội tiết có phẫu thuật viên, có những bác sĩ ở khoa gây mê hồi sức và cả khoa xét nghiệm. Thì buổi sáng ngày hôm mà bệnh nhân phẫu
thuật á, thì ngày sáng hôm đó thì bệnh nhân sẽ được cho y lệnh là đặt một cái kim luồn đường truyền tĩnh mạch cỡ lớn 18G hoặc là 20G tại vị trí khuỷu cánh tay. Đặt kim luồn theo y lệnh và lưu cái kim đó. Và bác sĩ nội tiết thì trước khi mà bệnh nhân vô phẫu thuật á, thì trước đó 1 ngày, thường là trước đó từ 1 đến 3 ngày sẽ báo lên với lại phòng xét nghiệm là mình có một cái ca để mà theo dõi BTH trong mổ. Tại vì thường á, nếu mà không báo trước á, thì nhiều khi phòng xét nghiệm cũng sẽ bị động ở cái chuyện đó là mình không có đủ cái hóa chất để mà thử mẫu. Những cái mẫu mà Bệnh viện Đại học Y Dược quyết định thử là sẽ có 4 mẫu. Thì sẽ có mẫu 0 là cái mẫu trước khi mà xuống phòng mổ. Mẫu 1 của bệnh nhân là 10 phút sau khi thực hiện gây mê. Cái lý do mà để 10 phút sau khi thực hiện gây mê là khi mà chạy những cái ca pilot thì sẽ thấy là sau khi thực hiện gây mê, cái BTH của bệnh nhân tăng lên rất là cao. Có một số cái protocol người ta chọn cái thời điểm lấy cái mẫu mà tương đương với lại cái mẫu 1 của Bệnh viện Đại học Y Dược này là thường, ví dụ như người ta có thể lấy là sau khi mà bệnh nhân rạch da. Tại giống như là ở nội tiết, bất kỳ một cái stress nào của bệnh nhân, cái hormone nó cũng đều sẽ thay đổi rất là nhiều, đa số sẽ tăng lên. Thì cái này cũng vậy. Cái mẫu quan trọng ở protocol này là cái mẫu 2 là 10 phút sau khi cắt u cận giáp. Cái mẫu 3 là 20 phút sau khi cắt u cận giáp. Sẽ ghi rõ trong cái tờ giấy chỉ định về cái số thứ tự mẫu và yêu cầu đây là những cái xét nghiệm khẩn để mà gửi mẫu đi đến phòng xét nghiệm. Thì thường những cái mẫu này sẽ chạy trong vòng 40 cho đến 50 phút và khi mà có kết quả rồi thì cái phòng xét nghiệm sẽ báo lên cho cái phòng mổ để mà mọi người biết cái kết quả. Thì bác sĩ phẫu thuật viên sẽ thường là sẽ đợi kết quả của mẫu 2 để mà đóng phẫu trường. Thì quay lại cái ca lâm sàng của mình thì rút kinh nghiệm cho cái lần trước thì ca này sau đó bệnh nhân có được chụp một cái CT thì có ghi nhận là phía sau, không phải là ở bên trái nữa mà thật ra là bên phải tuyến giáp có một cái nốt đậm độ mô mềm, thì kích thước đây là khoảng 16-12 mm. Thì người ta nghĩ cái này mới là khả năng là tuyến cận giáp. Thực hiện cái protocol thì cái ca này là ca số 1 của Bệnh viện Đại học Y Dược. Thì mọi người thấy là cái xét nghiệm thì có mẫu 0. Mẫu 0 là cái mẫu pre-op đầu tiên ở đây ạ. Mẫu 0 là pre-op thì và sau đó là có những cái mẫu hồi nãy, mặc dù em chia sẻ là cái protocol của mình là 10 phút sau khi cắt u và sau đó là 20 phút sau khi cắt u, nhưng mà vì đây là cái ca đầu tiên và có rất là nhiều trục trặc ở trong phòng mổ, cho nên thật ra khi mà ghi là 10 phút sau khi cắt u thì khi mà lấy máu ra thì thật ra ở thời điểm đó là nó cũng 15-20 phút sau khi cắt u rồi. Và cái mẫu mà mình nghĩ nó là 20 phút sau khi cắt u thì do những cái bất cập ở trong phòng mổ nó cũng trở thành 1 tiếng sau khi cắt cái u đó. Thì về cái mặt sinh hóa thì cái xét nghiệm thì cũng phù hợp, thì cái BTH nó giảm hơn 1/2 so với lại cái BTH nền. Và cái kết quả giải phẫu bệnh của ca này thì cũng phù hợp với lại một cái u tuyến của cái tuyến cận giáp. Thì phẫu thuật ca này sau đó thành công. Thì từ cái ca này, ca số 1 là từ cuối tháng 12 năm 2021 thì cho đến thời điểm hiện tại đã là 2 năm. Thì đúng thời điểm này là 2 năm. Thì Bệnh viện Đại học Y Dược đã thực hiện được 24 ca và chúng tôi to cái BTH trong mổ cũng đủ 24 ca. Và trong đó có một cái ca là bạo cận giáp. Đây là cái hình cho thấy cái tỷ lệ phần trăm mà giảm BTH trong mổ của Bệnh viện Đại học Y Dược. Thì một số những cái kinh nghiệm của Bệnh viện Đại học Y Dược muốn chia sẻ với mọi người thật ra là cái đo BTH trong mổ này không thể nào mà thực hiện một mình, nghĩa là không thể nào mà chỉ có bác sĩ nội tiết muốn làm là làm được, hoặc là bác sĩ phẫu thuật viên muốn theo dõi là theo dõi được. Tại vì cần có một cái sự phối hợp về cái chuyện mà vận chuyển như thế nào, phòng lab như thế nào, những cái bạn ở trong phòng xét nghiệm sẽ chảy mẫu như thế nào nữa. Chuyện thứ hai là mình có lập một cái group, thì Đại học Y Dược thường sử dụng Viber để mà chia sẻ tất cả những cái thông tin này nhanh nhất cho đến tất cả mọi người trong team để mọi người cùng biết. Ví dụ như là tuần này có một cái ca phẫu thuật cắt u cận giáp, bệnh nhân đã vào phòng mổ rồi, mẫu 1 đã lấy rồi, mẫu 2 đã lấy rồi, cái thời gian lấy như thế nào,
Sau đó là cái kết quả cũng trả ở ngay trên group luôn để mà kịp thời, tại vì nếu mà đợi kết quả trả trên máy thì nó sẽ lâu hơn. Chuyện thứ ba thì cũng có ghi trong phác đồ, mình sẽ ghi rõ trong cái chỉ định là mẫu 0, mẫu 1, mẫu 2, mẫu 3 như thế nào, và đây là những cái xét nghiệm khẩn của mình. Tại vì mình có rất là nhiều mẫu, và ở bệnh viện á, thì ở Việt Nam á, thường là xác nhận mẫu là sẽ có rất là nhiều cái code, cho nên là mình sẽ chụp hình lại những cái code đó luôn, để mà nhiều khi mình lộn giữa mẫu 1 với mẫu 2 thì cái đó là cái mình không muốn nhất sau khi mà mình đã chạy hết quy trình rồi. Cái chuyện kế tiếp là mình sẽ nói với lại phòng xét nghiệm trước khi mà bệnh nhân vô phòng mổ, để mà phòng xét nghiệm chuẩn bị cái người nhận mẫu ở phòng xét nghiệm là ai, và phòng xét nghiệm có đủ thuốc và hóa chất để mà chạy cái mẫu này hay không. Sau đó là trong cái team của mình á, thì bạn nào sẽ chạy mẫu. Có 2 bạn giống như hồi nãy mà em chia sẻ, thì bạn nào sẽ là vô phòng mổ trực tiếp, bạn nào sẽ là ở ngoài để mà phụ cho cái việc mà vận chuyển mẫu. Cái slide này thật ra là em để ở đây để mà mọi người có thêm một số cái suy nghĩ thôi, tại vì thật ra protocol của Bệnh viện Đại học Dược thì sẽ thay đổi sau những cái ca pilot như thế này. Nhưng mà mình nhìn lại á, thì thật ra là mình có cần phải đo PTH cho tất cả các ca hay không? Đó là một câu chuyện đặt ra. Ví dụ hồi nãy Michael có nói đây là một cái xét nghiệm thường quy, thì có bắt buộc nhất định là sẽ đo hết tất cả các ca hay không? Tại vì ví dụ có những cái ca mà cái hình ảnh học trước khi phẫu thuật đã xác định, nghĩa là cùng đồng thời xác định cái vị trí cái u rồi á, thì cái độ chính xác của nó đã là 95% rồi, và nó sẽ tương đương với cái việc mà mình phẫu thuật khám sát ở hai bên vùng cổ luôn, phẫu thuật mở luôn. Thì mình có cần thêm cái theo dõi PTH trong mổ hay không? Và nếu như mà mình nói là mình sợ cái việc là bệnh nhân có những cái double adenoma, thì cái vai trò của đo PTH trong mổ này, độ chính xác ở những cái ca như vậy nó chỉ có 43% thôi. Và có những cái gọi là những cái pitfall, những cái potential cho cái việc mà đo này á, thì có thể là cái mẫu mình kết quả nhiều khi nó sẽ là dương tính giả hoặc là âm tính giả, vì cái việc mà mình lấy máu như thế nào trong phòng mổ, cái việc mà đông máu hoặc là cái máu đó không có sử dụng được trong phòng mổ như thế nào, mình cũng phải tính toán được cái chuyện đó. Và thường á, là ở những cái chia sẻ về những cái kinh nghiệm của cái việc mà đo PTH trong mổ như thế này á, thì em thấy là mọi người còn bàn đến cái chuyện là chi phí. Nhưng mà em không nói ở đây á, tại vì những cái bài toán về chi phí đó là được thực hiện ở những cái nước mà đã phát triển. Ví dụ ở Mỹ thì thực ra mà để nói về Việt Nam thì em thấy nó cũng không chính xác lắm, không chính xác lắm so với lại cái thực hành lâm sàng của bên mình. Một số cái điểm khác á, mà em chỉ muốn chia sẻ là cái PTH trong mổ mà Bệnh viện Đại học Y Dược mà thực hiện, mà cái này là mình đo trong mổ luôn á, thì cái thời gian để mà mình có cái kết quả nó đến 50 phút lận. Thì cái thời điểm, ví dụ cái thời gian mà mình phải đợi cái kết quả đó nó quá dài, thì đối với lại ở những bệnh viện Việt Nam, nhất là Bệnh viện Đại học Y Dược á, thì cái phòng mổ, cái việc là phòng mổ là bác sĩ phẫu thuật viên phải đợi để mà có cái kết quả đó, thì nó sẽ bị ứ trệ những cái ca ở đằng sau. Cái đó cũng là một điểm đặt ra cho cả team. Cái chuyện nữa là về cái manpower, thì hiện tại là mình cần 2 người để mà vận chuyển mẫu. Thì ví dụ như khi mà mình có học viên hoặc là bác sĩ nội trú hoặc là những cái bác sĩ đi học á, thì thực ra là các bạn đã làm rất là tốt cái việc mà vận chuyển mẫu. Nhưng mà nếu như mình không có cái nguồn nhân lực đó, thì cái việc mà vận chuyển thì phải như thế nào để mà đảm bảo được cái thời gian mà mình có cái kết quả PTH sớm nhất. Cho nên em chỉ mở ra một cái discussion ở đây, thì lát nữa mọi người có thể chia sẻ về cái tính khả thi của cái việc mà đo PTH trong mổ tại Việt Nam hoặc là tại cái cơ sở của mình như thế nào. Chỉ định cho cái việc mà đo PTH trong mổ như thế nào. Mình có cần phải modify lại cái protocol của mình hay không. Slide cuối của em chỉ để đầu tiên là tưởng nhớ anh Phúc là một bác sĩ phẫu thuật viên. Anh Phúc là người đã cho em vô phòng mổ để mà đo những cái ca PTH trong mổ đầu tiên. Và cũng là một trong những người mà trong cái team để mà làm lên cái protocol của Bệnh viện Đại học Y Dược. Em cũng cảm ơn các bạn mà ở đây, ví dụ như những bạn nội trú và những cái bạn học viên của khoa nội tiết đã từng đi gửi mẫu
cho cái protocol này. Và tất nhiên là cái team thì có rất là nhiều bác sĩ phẫu thuật, bác sĩ tiền mê và các bạn trong phòng lab đã cùng thực hiện để mà làm nên cái protocol này ạ. Em xin hết ạ. Đa số là về cái việc chia sẻ thôi ạ. Cảm ơn bác sĩ Hiếu ạ. Bây giờ chúng ta sang 2 cái ca lâm sàng rồi để chúng ta học hỏi kinh nghiệm từ các vị khách của chúng ta. Rồi đầu tiên là xin mời bác sĩ Lâm Ái Quỳnh trình bày ca lâm sàng cường cận giáp ở bệnh nhân bệnh thận mạn giai đoạn cuối. Kính thưa quý thầy cô và các anh chị đồng nghiệp, thì em là bác sĩ Quỳnh đến từ khoa nội tiết bệnh viện Chợ Rẫy. Và ngày hôm nay thì em rất là vinh dự khi được có mặt trong buổi sinh hoạt khoa học cực kỳ hay về bệnh lý tuyến giáp và tuyến cận giáp. Và phần trình bày tiếp theo của em sẽ là về chủ đề cường cận giáp và bệnh nhân bệnh thận mạn giai đoạn cuối nhân một ca lâm sàng. Đây là một bệnh nhân nam 35 tuổi ở Trà Vinh và nghề nghiệp là tài xế xe tải. Thì vào năm 1997, tức là lúc này bệnh nhân 9 tuổi, bệnh nhân có triệu chứng phù và tiểu ít nên được đưa vào bệnh viện Trà Vinh và chẩn đoán lúc này là cái viêm cầu thận cấp. Bệnh nhân được điều trị nội khoa trong vòng 1 tuần thì phù có giảm, sau đó được xuất viện và cũng không có quay lại tái khám. Đến tháng 8 năm 2019 thì bệnh nhân xuất hiện triệu chứng đau đầu và mệt nhiều. Huyết áp đo được lúc này lên tới 190 mm thủy ngân, cho nên được đưa vào bệnh viện Nam Sài Gòn và chẩn đoán tại thời điểm này là một cái bệnh thận mạn giai đoạn 4. Tuy nhiên thì bệnh nhân cũng không có theo dõi tái khám định kỳ thường xuyên. Đến tháng 10 năm 2019 thì bệnh nhân đến khám từ bệnh viện Bình Dân, lúc này là ghi nhận là có bệnh thận mạn giai đoạn 5 rồi. Và chỉ 2 tháng sau đó thì bệnh nhân xuất hiện triệu chứng phù và khó thở, cho nên là phải được đưa vào bệnh viện Bình Dân để chạy thận cấp cứu. Đến tháng 2 năm 2020 đó là bắt đầu bệnh nhân chạy thận nhân tạo định kỳ luôn, 3 lần một tuần, thứ 2, thứ 4, thứ 6 tại bệnh viện quận 11. Và đến tháng 5 năm 2021 thì bệnh nhân này có cái nhu cầu nguyện vọng muốn được ghép thận, cho nên là bệnh nhân đến khám và theo dõi định kỳ tại phòng ghép thận của bệnh viện Chợ Rẫy. Đây là các cái thông tin về lâm sàng và cận lâm sàng của bệnh nhân này. Thì vào cái thời điểm tháng 5 năm 2021 khi mà bệnh nhân tới khám lần đầu ở tầng phòng khám ghép thận đó, thì mình ghi nhận là creatinine lúc này là 15 mg/dl. Tính ra độ lọc cầu thận CKD ở pin lúc này chỉ còn có 3.5 ml phút. Điện giải đồ 3 thông số thì trong giới hạn bình thường và TSH là cho thấy là bình giáp. Về các xét nghiệm đánh giá rối loạn chuyển hóa khoáng thì ghi nhận là bệnh nhân có tình trạng tăng phốt phát máu 69.7 mg/lít và BTH máu tăng trên 1.800 picogram/ml. Canxi máu toàn phần, albumin máu và magie máu thì vẫn trong giới hạn bình thường. Thì trước đây và cho đến cái bệnh nhân này thì hầu hết các cái ca bệnh nhân ghép thận thì chỉ được theo dõi phòng khám ghép thận thôi. Và đến khi nào mà có chỉ định về tiền phẫu thì mới được chuyển qua nội tiết. Thì cái ca này vẫn được theo dõi ở phòng khám ghép thận và đến tháng 10 năm 2023 khi mà bệnh nhân bắt đầu được chuẩn bị cho vào nhập viện để mà ghép thận đó thì mới được chuyển qua bên phòng khám nội tiết. Thì lúc này bệnh nhân được cho làm một bộ xét nghiệm để đánh giá tình trạng chuyển hóa khoáng xương. Thì mình ghi nhận là bệnh nhân có tình trạng cường cận giáp thứ phát với BTH máu tăng là trên 800 picogram/ml, tăng phosphat máu, giảm calcium ion hóa, canxidiol thì trong giới hạn bình thường và có tăng phosphat ta kiềm. Các xét nghiệm về mặt hình ảnh học thì cho thấy về siêu âm đó thì bệnh nhân có bệnh lý chủ mô thận mạn hai bên thì nó hợp lý rồi. Trên hình ảnh siêu âm của tuyến giáp thì ghi nhận là tuyến giáp thì bình thường, nhưng người ta ghi nhận có một cái tổn thương ở cạnh trái khí quản theo dõi một cái u tuyến cận giáp. Tuy nhiên chẩn đoán phân biệt với một cái nhân giáp thùy trái, và khi mà đối chiếu lại với những cái siêu âm trước đó thì tụi em đã ghi nhận là từ cái thời điểm 2021 là bệnh nhân trên cái siêu âm tuyến giáp chỉ đọc là theo dõi một cái nhân giáp của thùy trái Tirach 3 thôi. Các cái xét nghiệm như là CT động mạch và X-quang bụng không sửa soạn thì không có ghi nhận có hình ảnh tổn sỏi cản quan hệ niệu hoặc là calcium hóa của cái vùng mạch máu. Bệnh nhân cũng có được đo luôn về mật độ xương, nhưng mà em không có lấy được cái kết quả gốc đó mà chỉ lấy lại được từ cái kết quả trên máy tính thôi. Thì kết luận lúc này là bệnh nhân có nguy cơ loãng xương. Trên siêu âm tim thì ghi nhận có chức năng tâm thu thất trái giảm EF còn 45%, dày giãn thất trái, giãn nhĩ trái, hở hai lá 2/4 và chưa có ghi nhận có tăng áp phổi. Và đây là 3 cái vấn đề mà em xin được đặt ra nhân cái trường hợp ca lâm sàng này. Trước hết đó là cái khái niệm rối loạn chuyển hóa khoáng xương liên quan đến bệnh thận mạn và cái cường cận giáp thứ phát ở những cái bệnh nhân bệnh thận mạn, đặc biệt là bệnh thận mạn giai đoạn cuối, về cái định nghĩa và cơ chế bệnh sinh. Tiếp theo là chẩn đoán và theo dõi những bệnh nhân này như thế nào, và cuối cùng là một số cái vấn đề liên quan tới ghép thận.
Bởi vì ghép thận gần như là một quy trình được rất là phổ biến tại bệnh viện Chợ Rẫy và ngày càng có nhiều hơn những cái ca ghép thận. Thì thứ nhất thì theo KDIGO năm 2009 đó, và sau đó được cập nhật vào năm 2017 thì họ đưa ra cái khái niệm về rối loạn chuyển hóa khoáng xương liên quan đến bệnh thận mạng. Thì nó được đặc trưng bởi 3 cái bất thường chính. Thứ nhất đó là những cái bất thường về mặt sinh hóa, về xét nghiệm calcium, phosphor, BTH hoặc là vitamin D. Tiếp theo là những cái rối loạn trong quá trình khoáng hóa và chu chuyển xương, và cuối cùng là cái sự vôi hóa bất thường ở ngoài xương, mà đặc biệt là ở mạch máu, ở van tim và những cái mô mềm. Và những cái rối loạn này đó thì nó làm tăng cái nguy cơ bệnh lý tim mạch, tăng nguy cơ gãy xương cũng như tăng tỷ lệ tử vong cho người bệnh nhân bệnh thận mạng. Về khái niệm của cường cận giáp thứ phát và cường cận giáp đệ tăng cấp thì chắc các thầy cô với các anh chị cũng biết, đó là cường cận giáp thứ phát ở bệnh nhân bệnh thận mạng nó liên quan với tình trạng tăng BTH máu và những cái rối loạn chuyển hóa về calcium phosphor, mà thường gặp nhất là phosphat máu tăng và calcium máu giảm. Còn cường cận giáp đệ tam cấp thì nó lại liên quan đến tình trạng tăng tiết BTH tự động tính. Và nó thường thấy ở những cái bệnh thận mạng và giai đoạn trễ đó, khi mà cái tuyến cận giáp nó trở nên nó phì đại và nó kém đáp ứng với các cái yếu tố điều hòa. Và khi mà bệnh nhân có cường cận giáp đệ tam cấp thì nó sẽ làm gia tăng cái sự phá hủy xương cũng như là vôi hóa ở ngoài xương. Vậy thì những cái rối loạn này có nguồn gốc xuất phát là từ đâu? Thì trước đây cái quan niệm cũ là người ta nghĩ rằng cái tình trạng tăng BTH máu nó là hậu quả của cái chuyện tăng ứ động phosphat do giảm phosphat niệu và làm giảm cái sự sản xuất canxi triol ở tại thận cũng như là giảm calcium máu, là cái căn nguyên chính của cái rối loạn chuyển hóa khoáng xương ở bệnh thận mạng. Tuy nhiên trên thực tế thì người ta nhận thấy rằng là tình trạng mà tăng BTH máu đó thậm chí nó diễn ra sớm hơn và nó trước cái tình trạng tăng phosphat máu trên lâm sàng. Và cái tăng phosphat máu đó thì thường nó chỉ thấy rõ ở trên lâm sàng ở những cái bệnh nhân mà có độ lọc cầu thận dưới cái mức 25 cho đến 40 ml phút. Vậy thì người ta tìm ra một cái yếu tố khác, đó gọi là cái yếu tố tăng trưởng nguyên bào sợi hay là FGF23. Và người ta cho rằng là cái yếu tố FGF23 này thường thì nó được sản xuất ra từ cái nguyên bào xương, gọi là tạo cốt bào đó, và cái tế bào xương. Và nó sự tăng cái FGF23 này nó diễn ra ở cái giai đoạn sớm của bệnh thận mạng, và nó là một cái yếu tố mà nhạy cảm hơn cho cái tình trạng rối loạn chuyển hóa khoáng xương so với là tình trạng tăng phosphat máu. Vậy thì FGF23 nó tác động như thế nào? FGF23 nó tác động thông qua 4 cái thụ thể khác nhau, là từ FGFR1 cho tới 4. Trong đó thì FGFR1 được coi như là quan trọng nhất và nó cần phải có một cái co-receptor là alpha klotho. Và nó có 2 vị trí tác động chính. Thứ nhất là ở tại thận thì FGF23 nó sẽ gắn với lại cái phức hợp thụ thể FGFR1 klotho để mà nó tăng thải phosphat qua đường niệu. Đồng thời là nó sẽ ức chế cái biểu hiện của cái men 1-alpha hydroxyla cũng như là làm tăng biểu hiện của cái men 24 hydroxyla để mà từ đó nó làm giảm cái canxi triol ở trong máu. Còn ở tuyến cận giáp thì FGF23 nó cũng sẽ có tác dụng điều hòa và làm giảm tiết BTH. Và một cái điều cần lưu ý là ở những cái bệnh nhân mà cường cận giáp mà thứ phát mà nặng đó thì tất cả biểu hiện của các cái thụ thể như là thụ thể nhận cảm calcium, thụ thể của FGF23, thụ thể của vitamin D gần như là nó giảm biểu hiện. Và do đó mà đây cũng chính là cái căn nguyên chính của cái cường cận giáp đệ tam cấp. Bởi vì nó giảm biểu hiện gì cho nên là cái tuyến cận giáp của mình nó sẽ kém đáp ứng với các yếu tố điều hòa như là vitamin D hoặc là canxi mimetic và làm tăng tiết BTH rất là nhiều. Và hậu quả của cường cận giáp thứ phát thì em xin nói nhanh thôi. Trước hết là những bất thường mặt sinh hóa. Thì nhìn theo cái sơ đồ này mình sẽ thấy là ở cái giai đoạn sớm của bệnh thận mạng gần như các cái thay đổi về mặt xét nghiệm nó không có rõ rệt. Nhưng mà đến khi mà cái độ lọc cầu thận dưới 60, tức là ở bệnh thận mạng giai đoạn 3 thì những cái thay đổi nó bắt đầu nó biểu hiện rõ hơn. Và trên cái sơ đồ này mình cũng thấy là BTH có khi nó xuất hiện trước cả cái sự tăng của phosphat, giảm canxi triol có hoặc không có đi kèm với tình trạng giảm calcium máu. Và một cái điều quan trọng thì chúng ta cần nhận diện sớm cái tình trạng cường cận giáp thứ phát, bởi vì những cái biểu hiện về mặt xét nghiệm rồi những cái triệu chứng về mặt lâm sàng nó có thể không rõ, nhưng mà cái chuyện rối loạn chuyển hóa khoáng xương nó có thể diễn tiến và làm cho bệnh nhân tăng cái nguy cơ về tim mạch, tăng nguy cơ về gãy xương cũng như là tăng tỷ lệ tử vong. Và trong gala của KDIGO năm 2017 đó thì người ta cũng khuyến cáo là những cái bệnh nhân mà có bệnh thận mạng giai đoạn 3A là mình cũng bắt đầu mình đo lường và theo dõi nồng độ calcium, phosphat, BTH và phosphat ta kiềm. Cái hậu quả thứ hai của cường cận giáp thứ phát là ở trên xương. Em cũng xin nói nhanh thôi, thì có hai cái, nếu
mình cũng hiểu là nếu như mà không có được điều trị đó thì cái cường cận giáp thứ phát nó sẽ làm tăng cái huy động canxi từ xương, và từ đó nó làm yếu xương, làm tăng nguy cơ gãy xương. Thì có hai cái bệnh lý xương mà gắn liền với cái bệnh thận mạng này. Thứ nhất đó là bệnh lý xương mà tăng chu chuyển xương, hay còn gọi là viêm xương xơ nang đó. Thì do là BTH tăng thì nó sẽ kích thích cái hoạt động của huỵ cốt bào. Bệnh lý thứ hai đó là bệnh lý xương mà giảm chu chuyển xương, thì nó có hai loại. Một là nhuyễn xương thì thường người ta cho thấy là nó hay gắn với tình trạng ngộ độc aluminum, trong cái trường hợp mà ngày xưa hay sử dụng phosphate binder mà gốc aluminum. Và cái tiếp theo đó là bệnh xương bất động. Thì bệnh xương bất động này nó sẽ có liên quan đến chuyện là ức chế BTH quá mức do việc mình sử dụng vitamin D, canxi mimetic hoặc là các cái phosphate binder. Và điều này nó cũng sẽ ảnh hưởng đến vấn đề điều trị. Và tiếp theo đó là tình trạng vôi hóa ngoài xương, mà chủ yếu người ta nhấn mạnh tới là sự vôi hóa của cái hệ thống tim mạch, thì nó sẽ làm tăng cái nguy cơ về bệnh lý tim mạch và cả tử vong tim mạch. Và chỉ xin lưu ý một chút là bởi vì mình biết là cái canxi và phosphor nó là hai cái ion mà nó có gọi là cái ái lực gắn kết với nhau rất là cao, do đó mà cái sự tăng nồng độ của một trong hai hoặc là hai cái ion này đó thì nó sẽ làm tăng cái sự tạo thành cái phức hợp canxi phosphor không có hòa tan và nó lắng động ở hệ ngoài xương. Và những cái gọi là những cái hậu quả mà em vừa trình bày nó sẽ có tác động rất nhiều đến vấn đề điều trị. Tức là mình cân đối làm sao để mà vừa đạt được mục tiêu điều trị của cường cận giáp thứ phát nhưng không gây ra những cái hậu quả nặng nề trên vấn đề xương, trên vấn đề vôi hóa ở ngoài xương. Về mục tiêu điều trị đó thì mặc dù là KDIGO nó có một cái guideline mới hơn là 2017, nhưng em thấy cái bản này vẫn là cái bản đầy đủ hơn. Thì Kadoki năm 2003 đó họ đưa ra một cái bản rất là cụ thể về cái gọi là cái khoảng mục tiêu cũng như là về cái tần suất mình theo dõi các chỉ số canxi phosphor, tức số canxi phosphor hoặc là BTH tùy thuộc vào cái giai đoạn của bệnh thận mạng. Và theo điều trị của KDIGO năm 2017 thì cái phần này nó rất dài, nhưng em xin được tóm tắt lại thôi. Thì họ gồm có 3 bước. Cái bước 1 á, thì hàng đầu là luôn luôn là cố gắng làm sao để làm giảm cái phosphate ở trong máu. Có thể là đi từ cái chuyện mình hạn chế các thực phẩm giàu phosphate. Chỉ có lưu ý ở một điểm là bởi vì các thực phẩm giàu phosphate thì nó thường ở ngoài, ở sữa, ở các loại đậu thì nó lại có nhiều trong thịt. Và cái việc người ta cũng nhấn mạnh là cái việc mà mình tiết chế quá nhiều các thực phẩm chứa phosphate đó, thì người ta chỉ sợ đến vấn đề suy dinh dưỡng thôi, là bởi vì mình giảm đạm. Còn việc sử dụng các phosphate binder nó cũng góp phần để làm giảm phosphate máu, và người ta chỉ lưu ý ở cái việc là mình sử dụng loại phosphate binder nào. Phosphate binder mà gốc aluminum thì gần như người ta không dùng đâu, bởi vì nó có liên quan đến tác hại ở trên hệ xương như đã trình bày. Mà tiếp theo là mình sẽ có phosphate binder mà gốc không phải canxi, ví dụ như sevelamer là đã có ở Việt Nam thì sẽ được sử dụng nhiều hơn và có nhiều bằng chứng hơn so với cái phosphate binder mà gốc canxi. Bởi vì người ta sợ nhiều hơn là ở cái nhánh bệnh nhân bị tăng canxi máu, làm tăng cái sự hình thành các cái phức hợp về canxi phosphor và làm tăng lắng động, tăng cái vôi hóa ở hệ ngoài xương. Do đó mà phosphate binder mà gốc canxi thì chỉ được sử dụng hạn chế trong các cái trường hợp mà canxi máu thấp quá thôi, ngoài cái khoảng mục tiêu điều trị. Về vitamin D thì các anh chị sẽ thấy ở đây là người ta nhấn mạnh đến vitamin D2 chứ không phải là rocantrol, không phải là canxi triol. Và người ta khuyến cáo đó là khi mà ở những cái bệnh nhân bệnh thận mạng giai đoạn 3A mà nếu như BTH nó tăng vượt quá cái giới hạn mục tiêu đó thì bắt buộc là mình sẽ phải đo D2. Nếu như mà D2 nó thấp hơn cái mức 30 microgram trên ml thì lúc này là mình sẽ phải bù D2 chứ không phải là canxi triol, bởi vì người ta cũng sợ tăng cái nguy cơ của tăng canxi máu. Và chỉ bù canxi triol trong trường hợp mà vitamin D, canxi diol mình đo là trên 30 microgram trên ml, nhưng mà bệnh nhân vẫn có cái tình trạng là tăng BTH thôi. Bước điều trị thứ hai đó là sử dụng các cái chế phẩm như canxi mimetic hoặc là vitamin D là cũng nhằm mục đích để làm ức chế cái BTH. Nhưng việc sử dụng vitamin D hay là canxi mimetic để ức chế cái BTH thì như đã nói là cũng phải hết sức thận trọng thôi, bởi vì nó có thể gây ra một cái bệnh xương bất động. Và cuối cùng việc điều chỉnh liều làm sao để cho canxi phosphor
tích số canxi, phosphor, canxi niệu và BTH nó trong cái bảng mục tiêu như đã trình bày vừa mới nãy. Và cái phẫu thuật cắt tuyến cận giáp ở những cái bệnh nhân cường cận giáp thứ phát á, thì nó được xem như là phương pháp cuối cùng khi mà mình đã sử dụng tất cả các điều trị nội khoa mà không có hiệu quả. Và thật ra trong guideline của KDIGO 2017 người ta cũng không đưa ra một cái khuyến cáo nào quá cụ thể là khi nào mình sẽ điều trị phẫu thuật cắt tuyến cận giáp. Người ta chỉ nói là nếu như mà cường cận giáp nặng mà không thể đáp ứng được với điều trị, không đáp ứng được với thuốc thì mình cắt tuyến cận giáp, nhưng người ta không đưa ra con số. Và một số tác giả thì em thấy là họ đề nghị là nếu mà BTH trên 800 mà bệnh nhân có các cái triệu chứng về đau xương, về ngứa mà kháng trị đó, hoặc là thiếu máu mà kháng với lại erythropoietin, cường cận giáp đệ tam cấp thì mình cắt tuyến cận giáp thôi. Nói về vấn đề ghép thận đó, thì cái ca ghép thận được thực hiện đầu tiên trên thế giới là trên một cái cặp song sinh ở Boston vào năm 1954, và kể từ đó nó mở ra một cái kỷ nguyên mới cho người bệnh nhân bệnh thận mạng giai đoạn cuối, và nó làm tăng cái kỳ vọng sống cho người bệnh nhân. Và người ta cho rằng là khi mà sau khi ghép thận đó mà cái độ lọc cầu thận của bệnh nhân trở về mức bình thường thì gần như những cái rối loạn mãn tính đi kèm nó sẽ được hồi phục dần. Vậy thì cái ghép thận này nó có thể giúp ích được gì trong cái vấn đề đảo ngược của các cái rối loạn chuyển hóa canxi phosphor, các cái rối loạn chuyển hóa khoáng xương hay là cường cận giáp thứ phát ở bệnh nhân bệnh thận mạng hay không? Theo những tài liệu mà em đọc được đó, thì sau khi ghép thận, thậm chí có tới đến gần 80% bệnh nhân vẫn còn có tình trạng cường cận giáp dai dẳng trong vòng năm đầu tiên. Và cái tỷ lệ mà bệnh nhân khỏi hoàn toàn của chuyện cường cận giáp thứ phát đó, nó chỉ có khoảng 30% ở năm đầu và được khoảng 60% ở năm thứ hai thôi. Và cái cường cận giáp thứ phát, cái tình trạng cường cận giáp mà nó dai dẳng như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng đến những cái rối loạn mà nãy giờ mình vừa mới bàn, đó là về mật độ xương, làm tăng nguy cơ gãy xương, tăng những cái biến tố cố về tim mạch, làm tăng graft loss, nó hư cái thận ghép đó, và cuối cùng là tử vong. Và hiện tại cho tới hiện nay thì vẫn không có một cái đồng thuận nào về những cái vấn đề liên quan đến xung quanh đến vấn đề bệnh nhân có ghép thận mà có cường cận giáp. Ví dụ như người ta cũng không đưa ra một cái mốc cụ thể nào là nồng độ BTH bao nhiêu là an toàn, và cái cut off của cái BTH như thế nào thì được chẩn đoán là cường cận giáp mà dai dẳng, hay là cái thời điểm nào mình đo BTH để mà mình kết luận là bệnh nhân đó là cường cận giáp dai dẳng. Thường các tác giả chỉ nói là sau 1 năm, và nếu như BTH ở mức 70, có tác giả thì nói là 100 microgram trên ml thì mình kết luận là cường cận giáp dai dẳng. Tuy nhiên mình cũng thấy là bệnh nhân có thể hồi phục đến 60% sau cái năm thứ hai, mặc dù năm đầu tiên chỉ khoảng 30% thôi. Và người ta cũng chưa đưa ra được một cái phác đồ nào để mà mình giảm cái nguy cơ của cường cận giáp dai dẳng sau khi ghép. Mặc dù có một số cái yếu tố nguy cơ người ta đưa ra, đó là thời gian chạy thận kéo dài nè, hoặc là cái nồng độ BTH mà trước ghép nó trên 300 microgram trên ml, nhưng không có một cái phác đồ nào, hướng dẫn nào để mình có thể giảm thiểu cái nguy cơ của cái cường cận giáp dai dẳng sau khi ghép cho người bệnh nhân. Và gọi là cái mốc BTH tối ưu và cái khoảng thời gian cái mốc BTH tối ưu cần phải đạt được đó của những cái bệnh nhân sau ghép thận là bao nhiêu thì người ta cũng không trình bày rõ. Và quan trọng nhất là cái thời điểm nào cần phải phẫu thuật tuyến cận giáp ở những cái bệnh nhân ghép thận. Người ta tranh cãi về cái chuyện là bệnh nhân chúng ta sẽ phẫu thuật cắt tuyến cận giáp trước hay là sau ghép, mặc dù người ta vẫn nghiêng nhiều hơn về cái nhánh là cắt trước ghép để mà bảo vệ cái thận ghép. Tuy nhiên vẫn không có một cái đồng thuận nào rõ ràng. Và em tìm thấy được ở trong cái guideline của KDIGO năm 2017 đó, thì người ta đề nghị là sau khi mà bệnh nhân ghép thận thì nên đo lường nồng độ canxi và phosphor ít nhất là mỗi tuần cho đến khi mà cái nồng độ này nó ổn định. Và tại phòng khám ghép thận của Chợ Rẫy thì vẫn tuân theo cái quy trình này. Và tất cả những cái cách theo dõi hay là những cái xử lý về mặt bất thường thì người ta khuyến cáo là giống với lại cái bệnh nhân bệnh thận mạng của giai đoạn 3A hoặc là giai đoạn 5 mà trước ghép. Tuy nhiên người ta cũng nói rõ là không có đủ cái số liệu để mà hướng dẫn cho cái việc điều trị giai đoạn sau 1 năm ghép. Và ở cái ca lâm sàng này đó thì bệnh nhân được nhận thận ghép, một cái thận bên trái từ người mẹ ruột vào ngày 18 tháng 10 năm 2023.
Và đây là các xét nghiệm 6 tuần sau khi ghép, khi mà bệnh nhân quay lại tái khám ở phòng khám ghép thận và cả phòng khám nội tiết được làm lại thì cho thấy là canxi diol thì vẫn trong giới hạn bình thường, phosphor máu lúc này giảm về trong giới hạn bình thường, canxi ion hóa và BTH đều cải thiện, albumin máu phosphate đa kiềm thì còn tăng nhẹ thôi. Đó là cái giai đoạn mà 6 tuần sau ghép, nhưng mà ở tại phòng khám ghép thận đó thì cái BTH người ta chỉ thực hiện mỗi 6 tới 12 tháng. Và đa số là người ta quản lý, người ta theo dõi bệnh nhân luôn, chứ người ta không có chuyển qua lại nội tiết nếu như người ta không thấy có cái gì bất thường. Vậy thì các số liệu ở thực tế ở tại Việt Nam mình như thế nào? Thì cái ca ghép thận đầu tiên mà được thực hiện ở tại Việt Nam đó là vào năm 1992 ở Bệnh viện Quân y ngoài Hà Nội. Và cũng cùng trong cái năm đó luôn, vào tháng 12 năm 1992 thì ca thứ hai được thực hiện tại Bệnh viện Chợ Rẫy. Và hiện nay thì tại Việt Nam có khoảng 20 cái trung tâm ghép thận với 5.000 bệnh nhân đã được ghép thận. Và khoa ghép thận của Bệnh viện Chợ Rẫy đó thì mỗi năm có từ 250 cho tới 300 bệnh nhân đăng ký ghép thận, nhưng thường chỉ đâu đó khoảng trên 100 bệnh nhân được ghép, là bởi vì bệnh nhân còn phải thỏa nhiều cái yếu tố để mà được ghép. Và tính từ năm 1992 cho đến năm 2001 đó thì em thu nhận được số liệu là gần 1030 bệnh nhân đã được ghép thận. Tuy nhiên thì hầu hết tất cả những cái nghiên cứu về chuyển hóa canxi, phosphor và rối loạn khoáng xương đó thì chỉ được thực hiện ở trên những cái đối tượng bệnh nhân có bệnh thận mạng trước hoặc là sau khi nhận những cái phương pháp điều trị thay thế thận, nhưng không phải là ghép thận. Và cũng không có một cái nghiên cứu nào mà đánh giá cái tình trạng rối loạn chuyển hóa khoáng xương, canxi, phosphor trước và sau ghép cho tới bây giờ. Và chỉ có một cái nghiên cứu pilot được thực hiện tại khoa nội tiết Bệnh viện Chợ Rẫy trên 85 bệnh nhân vào năm 2021 đó, thì ghi nhận là cái tỷ lệ cường cận giáp thứ phát ở bệnh nhân trước ghép là lên tới 83,6%. Và hiện tại ở tại khoa nội tiết Bệnh viện Chợ Rẫy đang tiến hành một cái nghiên cứu với cái số liệu lớn hơn để mà đánh giá tình trạng rối loạn chuyển hóa canxi, phosphor và tình trạng chuyển hóa khoáng xương của bệnh nhân trước và sau ghép như thế nào, để có được những cái số liệu cụ thể trên đối tượng người bệnh nhân Việt Nam. Dạ, và trình bày của em xin có một vài kết luận. Thứ nhất đó là tình trạng cường cận giáp thứ phát, đó là một cái tình trạng rất là phức tạp về vấn đề chuyển hóa khoáng xương ở bệnh nhân bệnh thận mạng. Và cái việc mà mình phát hiện ra sớm, mình điều trị càng sớm thì nó giúp cho người bệnh nhân giảm được những nguy cơ về bệnh lý tim mạch, về gãy xương, về tử vong. Và hiện tại đó, ngay tại Việt Nam thì ghép thận đang là một cái chủ đề rất là hot và ngày càng được ứng dụng nhiều hơn để mà cải thiện và tiên lượng tử vong và chất lượng cuộc sống cho người bệnh nhân bệnh thận mạng giai đoạn cuối. Tuy nhiên, từ những guideline quốc tế cho đến những cái số liệu thực tế tại Việt Nam thì vẫn còn rất là thiếu về cái việc mà mình quản lý những bệnh nhân trước và sau ghép như thế nào để mà có thể đạt được cái mục tiêu điều trị cụ thể là trên vấn đề rối loạn chuyển hóa khoáng xương cho người bệnh nhân. Dạ, phần trình bày của em là hết. Em xin cảm ơn quý thầy cô và các anh chị ạ. Cảm ơn bác sĩ Quỳnh. Bây giờ chúng ta xem đến cái ca cuối cùng là trình bày ca lâm sàng bão tuyến cận giáp, cập nhật chẩn đoán và xử trí. Xin mời bác sĩ Nguyễn Hoàng An. Kính thưa quý thầy cô, kính thưa các anh chị và các bạn, hôm nay tôi xin phép được trình bày một cái ca lâm sàng về một biến chứng khá là hiếm gặp của tình trạng cường cận giáp. Thì bệnh nhân của chúng tôi là một bệnh nhân nữ 27 tuổi, nhập viện với tình trạng đau thượng vị kèm nôn ói. Thì lúc nhập viện, bệnh nhân tỉnh táo, mạch nhanh 110 lần trên phút, có huyết áp bình thường, không sốt. BMI của bệnh nhân là 23,44 kg trên mét vuông. Bệnh nhân này có đau thượng vị lan sau lưng, nháo bất nước thì dương tính. Ở cạnh trái của khí quản thì sờ thấy một khối tròn, kích thước là 2 x 1 cm. Thì với tình trạng đau bụng như vậy, chúng tôi thực hiện một số xét nghiệm ban đầu thì ghi nhận bệnh nhân có nồng độ amyla và lipa máu tăng rất cao. Hình ảnh CT scan bụng cho thấy cái hình ảnh viêm tụy cấp thể phù nề mô kẽ, xác nhận bệnh nhân này có tình trạng viêm tụy cấp. Thì những cái nguyên nhân gây viêm tụy cấp thường gặp thì không tìm thấy, bởi vì bệnh nhân này không uống rượu,
triglycerid thì cũng không cao, cũng không thấy có sỏi mật. Thì chúng tôi thử một cái nồng độ canxi thì phát hiện canxi máu tăng khá cao, xấp xỉ 4 mmol trên lít. Như vậy thì bệnh nhân này có tình trạng viêm tụy cấp do tăng canxi máu. Chúng tôi thực hiện ngay một cái điện tâm đồ thì ghi nhận là có nhịp nhanh xoang, tần số là 100 lần trên phút, không có khoảng QT ngắn. Chúng tôi đã xác nhận lại cái tình trạng tăng canxi máu bằng cái nồng độ canxi hiệu chỉnh thêm albumin thì thật sự là nó có tăng, nồng độ là 4 mmol trên lít với mức BTH máu tăng cao khá là rõ rệt, ủng hộ việc bệnh nhân có tăng canxi do cường cận giáp. Một số xét nghiệm khác thì bệnh nhân này có mức phosphate ta kiềm tăng cao, giảm vitamin D, giảm phosphor, giảm magie. Và cái lúc nhập viện thì cái độ lọc cầu thận của bệnh nhân còn khá là ổn với mức eGFR là 75,4 ml trên phút và đường huyết mau mạch thì trong giới hạn bình thường. Khi mà cái tình trạng viêm tụy cấp trở nên ổn định, chúng tôi thực hiện đo một cái mật độ xương thì ghi nhận bệnh nhân này có loãng xương ở cả hai vị trí, đó là cột sống thắt lưng với mức T-score là trừ 3.7 và cổ xương đùi với mức T-score là trừ 4.3. Chúng tôi thực hiện cái X-quang xương cẳng chân hai bên thì ghi nhận bệnh nhân có những cái khối u nâu ở đầu trên của xương chày và đầu dưới của xương mát. Sau khi mà hỏi lại bệnh sử thì bệnh nhân này có tình trạng đau xương toàn thân trong vòng 1 năm nay và đặc biệt là đau nhiều ở hai cẳng chân. Một cái siêu âm bụng thực hiện thì ghi nhận một cái sỏi thận bên trái kích thước là khoảng 5 mm. Hình ảnh CT scan bụng cho thấy bệnh nhân này có vôi hóa tủy thận hai bên. Sau đó chúng tôi tiến hành cho bệnh nhân làm một cấy xạ hình tuyến cận giáp bằng sextamib để tìm nguyên nhân của tăng canxi máu thì ghi nhận được hình ảnh một cái hấp thu phóng xạ bất thường trên xạ hình phù hợp với hình ảnh một cái u tuyến cận giáp cực dưới trái. Như vậy thì có thể xác định bệnh nhân này có tăng canxi máu do cường cận giáp nguyên phát, nghĩ do u tuyến cận giáp cực dưới trái và đã có những biến chứng trên tiêu hóa, thận và xương. Thì chúng tôi tiến hành bù dịch tích cực bằng dung dịch muối đẳng trương với thể tích nhập khoảng từ 3 đến 3,5 lít mỗi ngày và bệnh nhân tiểu được khoảng 3 lít. Đồng thời tiêm dưới da calcitonin với liều khoảng từ 200 đến 300 đơn vị một ngày. Tuy nhiên thì dù đã bù dịch tích cực và dùng calcitonin thì sau khoảng 4 ngày điều trị, cái mức canxi máu của bệnh nhân vẫn không cải thiện, thậm chí còn có xu hướng tăng lên đến 4.38 mmol trên lít vào cái ngày thứ 4 nhập viện. Thì vào cái lúc này, vào khoảng 5 ngày sau nhập viện thì bệnh nhân đột ngột thay đổi tri giác, lừ đừ, sốt 38 độ C, mạch nhanh 140 lần trên phút. Bệnh nhân khát nước nhiều, uống nước liên tục, có dấu mất nước, đồng thời tiểu nhiều với thể tích nước tiểu là 5 lít trong vòng 24 tiếng. Chúng tôi thực hiện một cái điện tâm đồ thì ghi nhận là nhịp nhanh xoang, tần số 140 lần trên phút, không có khoảng QT ngắn. Xét nghiệm lúc đó ghi nhận tình trạng canxi máu tăng rất cao với mức canxi là 5.36 mmol trên lít. Giảm độ lọc cầu thận với mức eGFR là 58,6 ml trên phút, trong khi cái lúc nhập viện thì eGFR là 75. Nồng độ lipa máu thì giảm so với lúc nhập viện từ 1.200 xuống còn 340 đơn vị trên lít. Thì lúc này, một bệnh nhân của chúng ta sau khoảng 4 ngày điều trị nội khoa tích cực, cùng với mức tăng canxi máu tăng cao lên đến 5 chấm, đồng thời có sự thay đổi tri giác đột ngột kèm mất nước, đa niệu và tổn thương thận cấp. Chúng tôi đặt ra một cái chẩn đoán, đó là bệnh nhân này có cơn bão cận giáp tiếp 1, trên cái nền là cường cận giáp nguyên phát do u. Lúc này chúng tôi tiếp tục bù dịch tích cực, tiêm pyrocortisone 100 mg một ống, đồng thời ngay lập tức liên hệ phẫu thuật cắt tuyến cận giáp cấp cứu. Thì bệnh nhân này đã được mổ cấp cứu trong vòng chỉ khoảng 5 tiếng sau khi khởi phát cơn bão. Trong quá trình mổ thì các bác sĩ phẫu thuật viên thám sát thấy một khối u cận giáp ở cực dưới trái, kích thước là 3 x 3 cm. Và sau đó cái khối u này đã được cắt trọn. Thì kết quả giải phẫu bệnh trả về, bệnh nhân này là adenoma cận giáp. Chúng tôi đã thực hiện đo cái BTH trong mổ và sau mổ. Thì cái nồng độ BTH 10 phút sau khi cắt u, các thầy cô có thể thấy là nó giảm thậm chí là trên 90% so với cái mẫu BTH 10 phút sau khởi mê. Điều này ủng hộ việc các bác sĩ phẫu thuật đã loại bỏ thành công cái khối u gây nên cường cận giáp. Và 2 ngày sau khi phẫu thuật thì cái mức BTH đo được là 5.8. Chúng tôi cũng theo dõi cái diễn tiến canxi và magie sau mổ. Thì sau khi phẫu thuật, nồng độ canxi nó giảm dần cho đến ngày thứ 2. Sau mổ thì nồng độ canxi máu giảm còn 1.9 với nồng độ magie là 0.75. Lúc này thì bệnh nhân xuất hiện tê tay chân, tê môi, nghĩ đến một cái hội chứng xương đói sau phẫu thuật. Thì chúng tôi tiến hành bù canxi và magie bằng đường tĩnh mạch. Thì sau khoảng 1 ngày thì nồng độ canxi máu tăng lên đến 2.15 và 2.31. Đồng thời các triệu chứng như là tê tay chân, tê môi thì đã cải thiện rõ rệt. Tuy nhiên thì sau một khoảng 2 ngày, bệnh nhân này vẫn còn tiểu nhiều khoảng 3 lít một ngày.
Thì nhớ lại bệnh nhân này trước đó có cái hình ảnh là vôi hóa canxi tủy thận hai bên, thì chúng tôi nghĩ đến có thể là bệnh nhân có đái tháo nhạt do thận dây dẫn sau mổ. Chúng tôi quyết định điều trị bằng Thiazid với liều là 12,5 mg. Thì sau khoảng 2 ngày điều trị bằng Thiazid thì bệnh nhân uống khoảng 2,5 lít nước một ngày và tiểu khoảng 3 lít một ngày. Chúng tôi quyết định tăng cái liều Thiazid này lên thành 25 mg. Tuy nhiên khi cái lúc mà quyết định tăng liều thì bệnh nhân lại quên uống Thiazid. Thì trong 12 tiếng từ 8 giờ sáng cho đến 8 giờ tối, trong cái ngày mà bệnh nhân quên uống, thì bệnh nhân uống khoảng 3,5 lít nước và tiểu cho đến 5 lít nước. Bệnh nhân cảm thấy sợ hãi quá thì từ 8 giờ tối cho đến 6 giờ sáng hôm sau, bệnh nhân tự không uống nước nữa, thì ghi nhận là tiểu thêm được 1 lít. Thì sáng hôm sau khi đo cái natri máu là nó 133 mmol trên lít, và cái áp lực thẩm thấu niệu là vẫn nhược trương là 208 mSmol trên ký. Thì bởi vì cái lúc mà mình quyết định tăng liều Thiazid thì bệnh nhân lại quên uống, cho nên chúng tôi quyết định cho bệnh nhân uống lại Thiazid với liều 25 mg, xem thử là nó có giảm được cái thể tích nước tiểu hay không. Thì sau khi mà uống cái Thiazid 25 mg, bệnh nhân vẫn còn tiểu nhiều với thể tích nước tiểu là 3 lít mỗi ngày. Thì đến lúc này thì chúng tôi quyết định cho bệnh nhân ngưng cái Thiazid để sau đó tiến hành cái nghiệm pháp nhịn nước. Thì vào cái ngày mà ngưng Thiazid thì bệnh nhân uống khoảng 3,5 lít và tiểu khoảng 4 lít một ngày. Nồng độ natri máu lúc này đo được là 135. Thì lúc mà thực hiện nghiệm pháp nhịn nước, cái baseline của bệnh nhân thì cái natri máu là 134, áp lực thẩm thấu máu là khoảng 289. Sau khi mà kết thúc nghiệm pháp thì cái áp lực thẩm thấu máu nó tăng lên 297 và cái áp lực thẩm thấu nước tiểu nó cũng tăng so với trước khi mà thực hiện nghiệm pháp, đó là từ 260 nó tăng lên 330 mSmol trên ký, và bệnh nhân này có giảm thể tích nước tiểu rõ rệt, chỉ còn 1.200. 1 tiếng sau khi xịt Minirin thì cái áp lực thẩm thấu nước tiểu của bệnh nhân có tăng nhưng mà tăng không nhiều lắm, tăng dưới 10%, khoảng lên được 347 mSmol trên ký. Thì với cái kết quả này kết hợp với cái nồng độ natri máu baseline của bệnh nhân nó cũng khá thấp, thì chúng tôi nghĩ cái này phù hợp với tình trạng cùng uống nguyên phát. Lúc này thì chúng tôi ngưng điều trị bằng Thiazid và có giải thích tình trạng này cho bệnh nhân. Thì sau khi ngưng Thiazid, bệnh nhân uống khoảng từ 1,8 lít cho đến 2 lít một ngày và tiểu khoảng 2,5 lít mỗi ngày, và những cái triệu chứng khác thì cũng ổn định. Thì qua cái ca lâm sàng của tôi thì tôi có một số câu hỏi gửi đến các quý thầy cô, quý anh chị và các bạn cùng thảo luận. Thứ nhất, làm sao để chúng ta có thể phòng ngừa được cơn bão cận giáp? Thứ hai, thì nên mổ các tuyến cận giáp vào thời điểm nào và mình chuẩn bị trước mổ như thế nào? Và thứ ba là theo dõi cái việc uống nhiều và tiểu nhiều sau mổ như thế nào? Anh xin hết rồi. Cảm ơn thầy cô. Xin cảm ơn bác sĩ Hoàng An. Bây giờ thì chúng ta xin qua cái phần thảo luận. Xin mời các em kê bàn lại dùng. Kêu người giúp đi chứ. Không chắc để lên trên này quá hả? Xếp lại giảng đường đó thì chúng tôi xin nhắc các bạn làm online đó. Thì để đạt được 4 tiết CME, tức là cái buổi sáng hôm nay chúng ta sẽ được 4 cái credit là 4 tiết CME đó. Thì quý đồng nghiệp cần đạt trên 70% thời lượng tham dự, đạt trên 60% cái câu hỏi post-test sẽ gửi đến cho các bạn, và thời hạn thực hiện là 23 giờ 59 phút ngày thứ Tư ngày mùng 3 tháng Giêng năm 2024. Chỉ có 3 ngày nên là xin quý đồng nghiệp lưu ý trước khi chúng ta nghỉ Tết Nguyên đán. Còn các bạn mà đi dự ở ngày hôm nay đó thì là xin cho đầy đủ các cái chi tiết để Hội Y học cấp CME. Xin các bạn nhớ dùng để làm để cho chúng tôi xích lớp CME được đầy đủ. So please go and we come to question and answer. Yeah. Để mời bác sĩ Tấn
So I will talk slower because Yeah, please. tell me if I'm talking too fast. Khi nào mà ông nói quá nhanh thì các em cứ giơ tay lên nói, ông nói chậm lại. Giờ em ngồi bên cạnh để có gì em dịch. I have only seen 2 cases of parathyroid storm. Both were parathyroid carcinomas. So I think probably the better solution is to treat them once they, after they come to the ER for the first time with really high calcium. It's probably the best time to treat them. I found for some of these patients, they forget their surgery because of the high calcium, and so sometimes it's important to admit them so that they remember to come for surgery because they get really forgetful when their calcium is really high. Bác sĩ có nói rằng đó thì ông ấy có gặp 2 ca cơn bão cận giáp á, thì trong đó có 1 ca tức là khi mà vô phòng cấp cứu thì canxi rất là cao, và khi canxi rất cao vậy thì người ta quên mất cái vấn đề vai trò của phẫu thuật, cho nên là khi canxi cao như vậy thì mình cũng nên cân nhắc và tiến hành phẫu thuật để giải quyết cái vấn đề tăng canxi máu cấp này. And do you think that this case is a photomania? Because the patient drink a lot of water, there is some mental disorders. That may be true. I think some of them, they get really confused when their calcium is very high. So it's due to high calcium. We actually don't know why people get confused or anxious. It may be due to their calcium or it may be due to parathyroid hormone levels. But nobody really knows the answer to that, I don't think. Cái ca này cũng rất là hay á, tại vì là mình đi theo cho tới cuối cùng á, tại vì bệnh nhân bị uống rất là nhiều thì chúng ta có thể là nghĩ là có thể, tại vì nghĩ là có canxi hóa của ống thận, thành ra có vấn đề gì đó là về cái gọi là cô đặc nước tiểu đó, thì vì vậy nên tiểu nhiều và phải uống nhiều. Nhưng mà đây bác ở bên Nguyễn Tri Phương ta đã làm rất là kỹ và người ta cho bệnh nhân làm nghiệm pháp nhịn nước thì bệnh nhân ngưng uống, đó là nước tiểu nó giảm. Thành ra giờ chúng ta nghĩ là cái này nó là vấn đề mà giống như là về tâm lý đó, bệnh nhân bị cuồng uống và tại sao lại có cái tâm lý cuồng uống như vậy đó, thì có thể là một dạng bệnh tâm thần nhưng mà cũng có thể là vì bệnh nhân bị tăng canxi quá lâu, thành ra nó có cái vấn đề là ảnh hưởng đến cái gọi là nhận thức hay là cái hành vi gì đó, nhưng mà cái cơ chế thì chúng ta không rõ. Nhưng mà dù sao thì đối với bệnh nhân thì đó cũng là một cái kết cục gọi là tốt cho bệnh nhân. Theo cái kinh nghiệm của em á, thì những cái trường hợp mà cái này thì giống như là nó gọi là severe hypercalcemia hoặc là severe hyperparathyroid, thì nó dẫn đến storm như vậy. Thì thường nếu mà có một cái ca khác đến như vậy đó thì mình nhập viện, mình cho IV fluid như là mình đã làm rồi. Cái thuốc calcitonin chích thì nó giúp đỡ một chút xíu cho đau xương thôi, nhưng mà nó không có effective, nó không có hiệu quả. Thường nếu mà nó cao như vậy, trên 13-14 mg calcium trong máu như vậy, thường các bạn trong nhóm khi mà tụi em on call hay gì là thường phải dùng either IV zoetronic acid, reclass 5 mg give một cái. Nếu mà cái GFR của bệnh nhân thấp quá đó thì mình có thể dùng denosumab 60 mg give một dose rồi check trong vòng 8 tiếng, 12 tiếng, 24 tiếng thì cái calcium sẽ giảm. Nếu mà có nhiều trường hợp quá severe thì ngày thứ nhì hay là ngày thứ hai, thứ ba mình có thể cho một liều denosumab nữa. Thì những cái trường hợp như vậy mình sẽ giảm cái calcium xuống đến mức cái an toàn. Nó có thể nó chưa có bình thường nhưng mà nó xuống cái mức an toàn thì mình sẽ prevent, mình phòng ngừa những cái biến chứng khác như là nó ảnh hưởng đến thần kinh automental status. Cái đó là known, khi mà calcium quá cao như vậy hoặc là nó ảnh hưởng đến sodium mấy thứ khác thì nó làm cho mình bị ảnh hưởng đến cái thần kinh. Thì như vậy nếu mà cái trường hợp này mà khám là sẽ IV fluid, IV reclass hoặc là subQ denosumab.
Còn calcitonin để mình có thể dùng 1 tuần, 2 tuần hay gì để cho cái bone pain thôi. Thì thường tất cả những cái trường hợp mà em thấy về severe hypercalcemia như vậy, chữa như vậy thì trong vòng mấy ngày là cái mức calcium nó có thể control đến mức bình thường, có thể hơi cao thôi nhưng mà nó không có quá cao thì mình prevent cái storm. Rồi còn cái việc mà surgery parathyroidectomy thì mình có thể làm ngay lúc đó, hoặc là mình có thể sau khi bệnh nhân ổn định hơn thì mình schedule cái đó outpatient cũng được. Và một cái điều thứ nhì trong cái trường hợp này nữa là bệnh nhân này, cái này nó very severe. Thường những cái khi mà em làm cái study hyperparathyroidism như vậy, những cái bệnh nhân trẻ như vậy, thường mình check cái bone density, thường cái bone density người ta vẫn ở mức bình thường, không ạ? Ngay cả với severe hyperparathyroidism, cái study mà em làm mà publish cách đây mấy năm á, thì những bệnh nhân trẻ thường DEXA nó vẫn bình thường. Trong trường hợp này bệnh nhân này cái DEXA rất là thấp, thì có thể những cái yếu tố khác nữa có thể ảnh hưởng đó. Mà bệnh nhân tuổi dưới 30 hoặc 35 thì thường mình nên đưa cái genetic test trong bệnh nhân này. Ok, ngoài cái hyperparathyroidism này rất là cao như vậy, cái này là không có bình thường, không có điển hình, mình phải nên do genetic test. Nó có nhiều cái primary hyperparathyroidism jaw tumor syndrome là bị triệu chứng về bú về cái xương cằm á, rất là common. Nếu mình không có thì nên recommend chụp hình cái xương cằm cho bệnh nhân này. Ok, có nhiều mình có bệnh nhân cũng 20 mấy tuổi như vậy, mổ xong parathyroidectomy xong rồi nhưng mà calcium nó vẫn cao. Do physical exam, khám trong phòng luôn. Em khám với cái fellow của em, mình sờ thì mình không thấy gì, nhưng mà chụp CT scan là có cái tumor ngay cái xương hàm á, nó 3 cm luôn, nó bự lắm, nhưng mà nó nằm phía trong. Khi mình palpate, mình làm physical exam mình không có tìm được, nhưng mà CT thì nó rất là rõ ràng. Và mà bệnh nhân hỏi bệnh nhân cũng chẳng thấy đau đớn hay gì hết, nhưng mà chụp CT thì thấy. Những cái trường hợp trẻ như vậy mà trường hợp hyperparathyroidism cao như vậy, nó rất là không có very unusual, không có bình thường. Phải do genetic test, do cái jaw screen for jaw tumor syndrome. Có nhiều trường hợp giống như nó positive for CDC 73, thì CDC 73 nó có thể là familial primary hyperparathyroidism, hoặc là nó có thể jaw tumor syndrome. Cái bệnh nhân này không biết em có coi là bệnh nhân có những cái triệu chứng, những cái khối u khác không? Thường những bệnh nhân này có thể có những khối u về những cái bệnh bộ phận của nữ đó, giống như uterine, ovarian tumor, những cái đó. Thì thường mình phải hỏi coi bệnh nhân có menstruate có bình thường hay không, hay có, thì mình phải có khi mình chụp hình để có những cái bướu ở phía đó, nó theo cái syndrome này. Rồi em có rất là khoảng 3-4 ca như vậy trong người nữ trẻ. Cảm ơn bác sĩ Thành đã chia sẻ kinh nghiệm rất là hay. Cái chuyện thứ nhất là để tránh cái cơn bão cận giáp, tức là tránh cái hiệu quả của cái tăng canxi quá mức đó, thì trước tiên là chúng ta phải cho đủ nước cho bệnh nhân đã. Nhưng mà cái tiếp theo đó là chúng ta có thể là truyền zoledronic acid 5mg. Thì sau ở bên Mỹ thì có cái denosumab, nhưng mà mình thì chưa có, là 60mg. Thì vài ngày sau mà không bớt thì chúng ta có thể truyền lại một lần nữa để cho cái canxi nó giảm rất là nhanh, và đồng thời là truyền đủ nước. Rồi trước khi còn phẫu thuật thì chúng ta có thể làm ngay trong cái khoảng thời gian rất là ngắn. Nhưng mà cái bác sĩ Thành nhắc mình là cái bệnh nhân này, đối với những người bệnh nhân mà cường tuyến cận giáp mà còn trẻ đó, thì thường đó là cái mật độ xương nó không có giảm nhiều đâu, mà trong cái trường hợp này thì nó lại giảm rất là rõ. Và tiếp theo nữa đó là khi mà trẻ như vậy để chúng ta phải chú ý hai vấn đề. Thứ nhất là chúng ta tìm một cái u ở đâu đó, có thể là một cái u xương hay là u sụn xương gì đó ở hàm, mà thường khi mà khám mà mình không để ý thì chúng ta không có thấy cái chuyện đó. Và tiếp theo nữa đó là chúng ta thử cái genetic, xem có phải là có cái cường tuyến cận giáp có tính gia đình hay không. Thì bác sĩ Thành có chia sẻ một cái kinh nghiệm, đó là có một trường hợp
cũng là cường tuyến cận giáp nhưng mà mổ xong canxi vẫn rất là cao. Thành ra khi mà đi khám lại bệnh nhân á, thì thấy bệnh nhân chẳng than thở cái chuyện gì hết á, nhưng mà sờ cái cầm của bệnh nhân mà ở phía trong đó thì nó có một cái u, và chính là cái u đó nó gây ra cái tình trạng mà cường canxi cận ung thư, phải không em? Dạ, nó có nhiều ung thư ngay đó, rồi có một Đúng. bệnh nhân khác thì nó có cái bú lành ở uterus, hoặc là bướu ở một chỗ nào khác á. Đó, đồng thời nó có thể tiết ra những cái chất mà nó kích thích cái sự tăng tiết canxi đó. Thành ra cái đó là cái nhắc nhở cho các bác sĩ lâm sàng là luôn luôn phải hỏi và khám bệnh nhân, chứ không phải là chỉ có đơn thuần mà tin vào cận lâm sàng. Với một cái nữa em quên, đó là những cái bệnh nhân trẻ như vậy, ngay cả người nam cũng vậy nữa. Trường hợp như vậy thì thường có thể nếu mình không hỏi, theo là mình không check, mình sẽ check cái prolactin level cho cô này nữa. Tại vì có thể người ta bị galactorrhea, người nam với người nữ, thì nếu mà cái prolactin mà nó cao á, thì cái tỷ lệ cho người này có thể bị bệnh MEN1, MEN syndrome cũng cao, khá cao. Tại vì MEN1 hay là MEN2, những bệnh nhân này thường cái độ tuổi này là 100% là đều có primary hyperparathyroidism, nhưng mà nếu mình không có check prolactin, không screen nó cao á, thì người ta có những cái triệu chứng khác về pituitary nữa. Okay. Rồi là hỏi coi người ta có bị any peptic ulcer disease, có những cái bị về đau cái đây là peptic ulcer, thì có nhiều khi mình check cái gastrin level, thường nó đi chung với nhau. Nếu mình không nghĩ tới mình sẽ miss cái MEN1 syndrome, nó vừa pituitary, primary hyperpara, and then mình check gastrin level, glucagon hay là insulin level. Mấy bệnh nhân này có cái tumor ở trong cái neuroendocrine tumor ở pancreas. Yeah. Bác sĩ Thành cũng nhắc mình đó đến cái bệnh đa u tuyến nội tiết mà loại 1 đó, tức là multiple endocrine neoplasia mà dạng 1 đó. Thì trong những trường hợp mà còn trẻ như vậy, kể là nam lẫn nữ, nếu chúng ta nghĩ đến cái chuyện đó mà có cường tuyến cận giáp thì chúng ta nên đo thêm gastrin, và chúng ta nên đo thêm cái prolactin ở trong máu. Nói tóm lại là chúng ta phải nhìn cái toàn cảnh của bệnh nhân. Có lẽ là mình có một cái câu hỏi cho ông Orestes đó. Khánh có thể ngồi bên cạnh dịch dùng ha. Tức là cái trường hợp mà dùng đo canxi trong nước tiểu 24 giờ đó, thì ở bên Mỹ đó, cái mức độ nào là cái mức độ mà mình coi là bệnh lý? So most of the time we consider it 24-hour urine calcium of over 100 and between 300 to be normal. Under 100 is concerning for FHH. Over 400 or 400 is considered hypercalciuria. Thành ra trên 400 mg trong 24 giờ là coi như là có một cái tình trạng tăng tiết canxi đó. Còn tiếp theo thì chúng ta tìm nguyên nhân gì thì tìm nguyên nhân. Thì ở Việt Nam tôi cũng hay cho đo cái đó lắm. Nhưng mà hỏi bác sĩ Thành là bác sĩ Thành có cho đo hay không? Tại mình thấy ở bên Mỹ mà lấy nước tiểu 24 giờ là khó. Nếu mà inpatient thì rất là dễ. Cái trường hợp em luôn order measure 24 giờ urine calcium, mà để ý nếu mà trên 400 thì nó obvious, nó rõ ràng rồi, không ấy. Nhưng mà thường tại ở đây mình là người châu Á, mình dùng cái cơ thể trọng lượng của mình nó khác, thì thường em dùng cái mức là cho người nam thì là 4 mg per kg per day. Giống như người nam cái trọng lượng là 50 kg thì cho nên dễ làm toán trong đầu. 50 kg thì là nhân với 4 thì là 200. Cái người nam đó 50 kg mà mình đo cái calcium mà người ta là 250 thì that's hypercalciuria cho cái người bệnh nhân đó. Người bệnh nhân nữ cũng vậy nữa. Bệnh nhân nữ trọng lượng chỉ có 50 kg thôi, mình đo calcium nó dưới 200 thì mình biết nó ok. Nhưng mà nó trên 250 hoặc là trên 200 thì bệnh nhân đó vẫn bị hypercalciuria. Còn trên 400 thì nó quá rõ ràng rồi. Trên 400 thì người nào bị cái đó là too obvious. Nhưng mà những cái người mà cơ thể trọng lượng cái body weight nó too small thì mình
phải để ý cái đó. 250 maybe high đối với người đó chứ không phải đợi đến 400. I'm just telling, when they have a small body weight, like only 50 kg or so, and then the urine calcium more than 200 or more than 250 may be a little bit high for that patient. Okay, thì mình chữa với ACTG 15.5 hoặc là 12.5 hoặc là 25 mg, thì mình normalize cái mức độ thì nó calcium nó giảm. Cảm ơn bác sĩ Thành về cái chia sẻ rất là quý nhé. Là tại vì chúng ta biết là cái thể hình của dân Á Đông ấy thì nó nhỏ, thành ra là cái thải ở trong canxi trong nước tiểu nó khác. Thành ra vì vậy bác sĩ Thành đã lấy cái tiêu chí đó là 4 mg mỗi kg trong 24 giờ. Thành ra vì vậy một người mà nặng 50 kg đó thì nếu mà thải hơn 200 mg canxi trong 24 giờ là đương nhiên là chúng ta coi như là có tăng thải canxi ở trong nước tiểu. Còn nguyên nhân gì thì chúng ta tìm tiếp. Chính vì thế đó, trên đây các bạn đọc các tài liệu nước ngoài các bạn cẩn thận. Tại vì nếu mà các bạn lấy cái 400 á thì nó trên 400 tăng quá rõ rồi, thì chúng ta miss những cái người bệnh nhân mà có tăng canxi mà cái giới hạn nó ở trong khoảng từ 200 tới 400. Thì đó là cái điều mà chúng ta rất cần đó, những cái người chuyên gia người ta chia sẻ kinh nghiệm cho mình để học hỏi. Sorry, còn nhiều nữa tại vì cái này là mình đang nói về cường cận giáp, nhưng mà thường những cái bệnh nhân mà em theo dõi là những người bệnh nhân mà bị osteoporosis, bị loãng xương mà chữa hoài mà nó không có hiệu quả nhiều, là calcium mình miss như vậy. Cái cơ thể người ta 50 kg thôi, mà bệnh nhân bác sĩ check calcium thấy 200 hay là 230, hay là mình nói calcium trong nước tiểu nó bình thường không có sao hết. Nhưng mà mình check bệnh nhân ta có 50 kg trên 200 mg một ngày là cao với người đó, thì mình cho người ta uống ACTG thì nó sẽ giảm cái hypercalciuria đến mức bình thường, thì nó giúp cho người ta respond to cái osteoporosis treatment nó tốt hơn, có hiệu quả hơn khi mình chữa cái osteoporosis cho người ta. Thành bảo là cho uống cái gì? Uống thiazide diuretic, ACTG, ACTG. Tại vì đúng rồi. Khi mà mình chữa cái loãng xương á thì mình cũng kiểm tra cái lượng canxi ở trong nước tiểu, mà trong trường hợp mà thấy canxi ở trong nước tiểu nó cao, đúng không, thì như vậy là mình phải làm sao cho nó không có thải ra nước tiểu, nó giữ canxi lại thì canxi nó mới vào xương để khoáng hóa cái xương. Thế vì vậy trong trường hợp thấy nó cao như vậy thì mình cho bệnh nhân uống một chút chia seed, cái liều thấp thôi, tại vì nó sẽ làm tăng canxi ở trong máu. Không, cái này cứ move on được. Thì thực tế bên mình không có denosumab, thì bây giờ xin phép hỏi giáo sư Thành, giáo sư là trong những cái tình huống mà mình muốn đề phòng cái cơn bão cận giáp đừng xảy ra đó, thì bây giờ mình khi canxi nó cao vậy đó thì người ta nói mình dialysis, lọc thận á, để cho canxi nó thấp xuống, thì mình có cái tiêu chí nào để mình cho người ta đi lọc thận hay không? Và đồng thời là khi mình phẫu thuật như vậy đó thì nó có hai chuyện phẫu thuật viên yêu cầu là mình phải làm sao để cho mình chứng minh cái mà tumor ở cái cổ đó là parathyroid gland, cho nên nó mất thời gian phải đi làm sextam EB nhiều lắm, còn không có thì ông không chịu, có xong thì ông gật đầu. Cái thứ hai nữa đó là bây giờ đó mình có cái mức nào để mình nói mổ canxi như vậy nó là an toàn không? Tại vì ông nói canxi 5 chấm mấy, ông sợ, nói thôi mổ đi anh, mổ đi cái gì tôi chịu, thì ông mới mổ chứ 5 chấm mấy nói hoài ông không chịu mổ. Thì như vậy có hai câu hỏi nha. Em dịch cho ông nghe. Em dịch cái câu hỏi đó. Còn hồi nãy là bác sĩ Thành có nói rồi, không có denosumab thì dùng zoledronic acid. Cái đó mình có, ở Việt Nam mình có. So bên Mỹ những cái trường hợp mà bệnh nhân nhập viện vì calcium cao rất là nhiều, trên 14, 16 tức là milligram per deciliter, rất là cao, cũng rất là nhiều. Thì thường những cái trường hợp này bác sĩ nội khoa thường có thể manage rồi, nhưng mà thường nếu mà cần thì vẫn gọi bác sĩ nội tiết, thì thường vô cái protocol là IV fluid. Rồi nếu mà bệnh nhân complain bone pain á,
đau xương á, thì mình có thể dùng calcitonin injection hoặc là nasal spray cũng được. Rồi còn mình nếu mà vô nó quá cao như vậy cho IV fluid xong là mình dùng luôn ngày đầu tiên luôn, mình có thể give cái zoledronic acid 5mg IV mà mình thường trong vòng 24 tiếng đồng hồ nó sẽ giảm xuống, thì mình cứ để mình theo dõi tiếp coi nó giảm xuống đến mức nào, mà sau 24 tiếng đồng hồ mình tự thấy nó lại tăng lên nữa thì mình cho thêm một liều nữa không sao. Mà thường 1 hoặc 2 liều là cái lượng calcium người ta sẽ quân bình đến cái mức độ nó ok, nó ổn định, nó không có dẫn đến những cái triệu chứng hay những cái biến chứng khác hoặc là cái storm bão ha. Rồi còn sau khi mà anh anh ok, cái đó không có cần phải làm inpatient right away. Thì nếu mà người ta ổn định thì, nhưng mà nếu mà đang nhập viện á, thì nếu mà có thể làm được thì ultrasound siêu âm rất là dễ, nhìn cái là biết ngay cái đó là parathyroid adenoma. Thì cái đó phải có cooperation. So I think we're in agreement that ultrasound is better than sestamibi, but I think the surgeon or the endocrinologist needs to do the ultrasound, because sometimes, I don't know how it works here, but in the United States, it's a technician doing the ultrasound, and they don't really care about the surgery or how the patient does, I don't think. And so, as a surgeon or an endocrinologist, I think we have a vested interest in the patient, and we'll probably find them more than the radiologist will. I don't know if I would trust a ultrasound report, but I would trust an ultrasound that I personally did or that Dr. Hong did. Bác sĩ Orestes thường tuần này làm chung trong floor, cách từ đây đến đó rồi, thì mình tin tưởng ông bác sĩ cũng tin tưởng mình làm, tại mình làm này rất là nhiều, mình có thể lấy cái ultrasound siêu âm bệnh nhân nhìn cái là biết liền cái nó là parathyroid adenoma. Mình lúc cái arterial polarized flow á, giống như cái hồi nãy cái hình mà ông Orestes show, thì thường nếu mà ultrasound nó confirm như vậy thì he's ready to do surgery, không có cần phải ấy. Còn nếu mà sestamibi thêm cũng được, thì em không biết ở bên Mỹ cái em the surgeon ông này với lại nuclear medicine doctor, we get along mình làm việc với nhau rất là tốt. Khi mà mình nói thì mình gặp bác sĩ về nuclear medicine kêu chẩn đoán hình ảnh những cái đó thì người ta làm liền cho mình. Nhưng mà nếu mà cái surgeon he's okay, very comfortable với cái hình ảnh siêu âm thôi thì nhiều khi không có cần phải làm sestamibi. Nhìn trên cái ultrasound mình có thể determine, và nếu mà cần thiết thì ông có thể operate on the patient as soon as possible luôn. Yeah. Thì cái đó là mình phải có mối quan hệ rất là tốt với cái người surgeon và mấy cái radiologist and nuclear medicine. Yeah. Ở đây thì cũng nói cho các bác sĩ Mỹ biết đó, là cái siêu âm ở đây là bác sĩ làm. Tuy nhiên ấy, thì cái tay nghề nó cũng có khác nhau dữ lắm. Đó, thành ra là thật sự ra, thí dụ bản thân tôi chẳng hạn mà có cái gì mà rất là khó đó, tôi chỉ gửi cho 1-2 người thôi và tôi ghi đúng cái tên người đó, và dĩ nhiên là sẽ gây ra một cái sự gọi là bất đồng rất là nhiều, nhưng mà mình đành chịu, đó là vì quyền lợi bệnh nhân, chứ không phải đưa bất cứ ai đọc cũng được hết á. Nên nó có cái chuyện là mất tiền của bệnh nhân và mất thì giờ nữa. Bạn có câu hỏi? Vâng, Thắng có câu hỏi. Xin cái ấy. Em có micro. Em nói tại vì để cho bạn online nghe. Để hỏi thêm ý kiến thôi. Là tại vì tụi em cũng điều trị bằng cái truyền dịch, cũng dùng cái bifosfonat, cũng dùng cái calcitonin, nó đáp ứng trong vòng 12 giờ, và sau đó thì cái canxi tăng lên lại, và lúc đó thì bệnh nhân vô một cái tình trạng rất là nặng, chỉ trong vòng 1-2 ngày đầu thôi, do đó chỉ có cái siêu âm chứ không thể nào làm cái MRI được. Và
Do đó thì tụi em sẵn là nhờ cái triển khai cái BTH trong mổ á. Do đó sau đó thì khi mà cao á thì tụi em trong lúc thuyết phục phẫu thuật viên phẫu thuật á thì tụi em làm cái thay huyết tương. Sau đó là phẫu thuật viên đồng ý mổ á thì mới mổ mà không có cần phải làm cái MIBG. Là bởi vì sao? Là tại vì mình biết chắc nó là cường cận giáp và cái cách mổ nó tùy vô cái được phẫu thuật viên thôi. Nếu mà người ta thấy cái u nó rõ, người ta mổ một bên rồi BTH giảm rồi á thì coi như thành công, còn không thì người ta sẽ chuyển qua cái thám sát hai bên. Thì cái đó là cái hướng mà cũng là cái cách của anh Khánh á, thì em thấy là giả sử như cái ca này đang nặng mà mình chuyển qua một cái bệnh viện khác để mình làm một cái MIBG á, và cái đó nó có thể tốn một ngày của bệnh nhân ở ngoài đường chứ không phải là ở trong bệnh viện. Và như vậy nó cũng có thể là một cái yếu tố để nó thúc đẩy vô cái cường giáp nặng hơn hoặc là cái cơn bão giáp. Một cái câu hỏi em xin hỏi là tại vì cái BTH trong mỗi cái protocol á, tụi em đọc nhiều nhưng mà tụi em cũng mới triển khai, do đó em cũng xin hỏi là cái kinh nghiệm của cái protocol BTH trong mổ ở bên những cái cơ sở như thế nào để tụi em học thêm ạ. Yeah. So it's pretty standard for all American surgeons to use either intraoperative PTH or radio-guided surgery, with most people doing intraoperative PTH. I think everyone does it a little differently, but it's very similar to how you presented it. So usually we have a dedicated person that brings it to the lab because otherwise they'll kind of put it on the side and not run it. And who's that person? It's usually a surgical tech or an OR nurse. Sometimes it's me. Especially for the 5 or 10 minute, I'll run out and leave my resident to just wait. We always, it depends on the anesthesiologist where we draw the blood from. If my anesthesiologist is not good at drawing blood, I'll draw it myself from the internal jugular vein or external jugular vein during the case. If the anesthesiologist is okay, then I'll have them either draw it from the foot or the antecubital fossa. I think it's really important, though, that you draw the blood from the same spot each time. So, you know, if you're going to draw it from the jugular vein, it has to be every time from the jugular vein. If you're going to draw it from the foot, it has to be every time from the foot. I don't think it really matters where you get it from as long as it's the same each time. Because it's going to be a lot higher near the thyroid than it's going to be by the foot. I always get it once the patient's asleep, and that is in part to make sure that the anesthesiologist can draw the blood in a predictable manner, and to let the lab know that I'm getting started so that they turn the machine on. And then I will draw another one after I've manipulated the gland, because sometimes the parathyroid hormone level will go up a lot after manipulation. And so, but it's important to have one before that, so you, in case the lab is clotted or they mess it up, then you have one at least. I like getting one at 5 minutes after excision to try to get them off the table faster. But I also usually get one at 10 minutes. And the values don't matter that much. Really, you're looking for the drop by half, and then it really should go into the normal range. If it kind of hovers and stays really high, you probably have another gland you should take out. I don't get frozen sections usually because the pathologist can only tell you whether it's parathyroid tissue or not parathyroid tissue. They can't tell you if it's a parathyroid adenoma. However, I do hold the gland on the back table until the labs come back in case I do a 4-gland exploration and I want to make sure that the parathyroid tissue is in fact parathyroid tissue and not a lymph node. That being said, I don't send it a lot, maybe once every other year or something after about 200 cases. So it's not very common. The parathyroid hormone monitoring doesn't help you if you don't know what parathyroid adenomas look like. So really your eyes are the best guide as a surgeon, but the parathyroid testing is good to know if there's a second adenoma, and that's really all it tells you. For multiglandular disease like 4-gland hyperplasia, it's not useful.
It's only really useful in telling you, is this a single adenoma or a multiglandular disease? And then for tertiary hyperparathyroidism, sometimes we'll look for a drop by 20%, but it's not a particularly useful test for that either. And so I don't usually rely on it for multiglandular disease. How long does it take for the result to come back? In our hospital, it's about 45 minutes. In a center where they have intraoperative PTH monitoring, it can be as quick as 15 minutes. And there is a assay that you can purchase that will return it to you in about 6 minutes. But I haven't convinced the hospital to buy it yet. So 45 minutes if everything goes well. Yeah. If I bring it down myself, it cuts it down a little bit because, I'll run it down to the lab faster than any of the techs will because I care about waking the patient up sooner. Em dịch luôn thấy. Thì giáo sư nói cho mình biết là thật ra thì cái protocol này đó thì cũng làm giống bên mình thôi, tức là cũng lấy một cái 5 phút, lấy cái 10 phút. Thì ai là người lấy máu thì cái điều đó không quan trọng, có thể là cái người điều dưỡng, có thể là cái người mà dụng cụ viên, phẫu thuật viên gì đó, hoặc là chính bản thân ông ấy cũng đi lấy máu thử đưa cho cái phòng lab thôi. Nhưng mà quan trọng là khi mình lấy máu thử đó mình phải dặn trước là cái phòng lab người ta phải mở máy lên trước, chứ không phải là mình mổ ra rồi tại cái máy này một hồi nó mới chạy chứ nó không có chạy liền được. Do đó thì mình lấy cái đó rồi thì mình sẽ lấy lại để xem là nó có giảm được 50% giống như là mình vẫn làm hay không. Còn cái chuyện mà sinh thiết lạnh trong lúc mổ để coi cái đó là phải là tuyến cận giáp hay không á, thì ông ấy không có tin vô cái chuyện sinh thiết lạnh. Tại vì cái người mà đọc giải phẫu bệnh đó, họ trả lời thì ít khi nào họ trả lời liền cho mình là trong sinh thiết lạnh cái cục đó là tuyến cận giáp, mà phải vài ngày sau họ đút paraffin, họ làm gì đó thì họ coi mới được. Do đó thì cái chuyện sinh thiết lạnh nó không quan trọng, mà mình cũng không cần cái chuyện đó. Còn trong mấy cái cường tuyến cận giáp mà đệ tam cấp á, thì người ta nói rằng khi mình cắt đi rồi đó thì nó có thể giảm cái mức mà mình mong muốn là giảm khoảng 20%, chứ không phải là giảm 50% như là những cái tình huống mà gọi là cường cận giáp nguyên phát. Nhưng mà trong cường cận giáp đệ tam cấp thì cái chuyện mà mình mổ xong mình lấy máu thử PTH liền nó cũng không có quan trọng lắm. Rồi sau đó thì ông ấy hỏi là hồi nãy có câu hỏi là bao nhiêu phút kể từ khi mà mình lấy cái u ra rồi mình mới thử máu đó và có kết quả đó, thì ông ấy nói tại chỗ mấy đó nếu mà tất cả mọi chuyện đều trơn tru á là 45 phút. Còn có những cái nơi mà người ta làm nhanh hơn thì có thể là 15 phút. Còn có những nơi khác nhanh hơn nữa thì 6 phút. Hiện tại thì đa số mình vẫn là 45 phút. Nếu mà mình gọi là cằn nhằn nó hoài, mình kêu nó bắt buộc nó hoài thì nó 45 phút nó hứa là nó sẽ giao cho mình. Nhưng vấn đề quan trọng ở Việt Nam mình á, là cái người phẫu thuật viên nó không kiên nhẫn chờ 45 phút. Nói anh mổ ra rồi đã trúng cục đó rồi, cho anh đóng cổ lại anh đi. Thôi anh ở lại để chờ kết quả chứ anh đóng cái gì nãy anh hứa làm sao? Giờ anh đòi đi sớm vậy thì mình phải nói cho người ta chờ mình cho có kết quả chắc thì mình mới kêu người ta đi. Chứ còn thôi mổ ra rồi xong cái cục này đúng rồi đó, thôi anh đóng cổ lại anh đi. Thì lỡ nó không đóng là không đúng á thì ai làm lại cái chuyện mở ra để mổ lại thì nó cái trường hợp đó xảy ra nhiều mà. Nó không có xảy ra, nhưng phẫu thuật viên thì nó bao giờ nó cũng in hurry hết, nó không có đủ patient để nó chờ mình. Thì không biết là bên Mỹ nó như thế nào thôi. Đó. Cái lý tưởng của người ta là gì, là có kết quả thương lại rồi á thì mình có thể đẩy ra ngoài phòng mổ. Còn nếu mà chưa có thì người ta vẫn có thể mở ra một cách nhanh hơn là sau mổ đưa vô cái phòng hồi tỉnh rồi lại chuyển về phòng mổ thì chắc chắn người ta sẽ không làm chuyện đó nữa. Cho nó đem ra thì nó mới được, chứ đem ra xong cái nó đi hết trơn là lúc đó mình bỏ tay luôn. Nhưng mà cái đó là trách nhiệm của người giải phẫu mà chứ đâu Đúng. của mình. The surgeon ở Việt Nam, Vietnamese the surgeon is always in a hurry. Takes a lot longer to re-explore someone for a missed gland than to wait a little bit for labs to come back. Thì ông ấy nói với mình là, thì nói với phẫu thuật viên đó, trong lúc anh mổ còn đó là anh chờ kết quả thì anh thử anh khảo sát mấy tiếng còn lại đi, giống như mình dụ cho anh ta để anh ta đừng có thấy là thời gian đi lâu quá đó, mình dụ kêu là anh khảo sát, nhưng mà mình đâu có nói được cái chuyện đó với người ta. Thêm một câu hỏi nữa hồi nãy là mình có nói là mấy cái gọi là parathyroid carcinoma đó, làm sao mà mình tiên đoán trên
in clinical practice á, mình có thể nói trước với họ, tại vì mình nói trước với họ thì họ mới có thể là chú ý đến cái hạch, chứ còn nếu như mình không có nói trước á, thì họ không có làm cái hạch. So in daily practice, how can we know that this is the primary hyperparathyroidism carcinoma, but not adenoma, to suggest the suspect? The diagnosis of parathyroid carcinoma is very difficult because to a pathologist, the carcinoma looks the same as an adenoma for the most part. However, clinically, it's usually very obvious. Carcinoma is very aggressive and invades normal structures, although it still looks benign a lot of times to an inexperienced pathologist. Most of the carcinoma is pretty rare, and most of the cases I've seen come with vocal cord paralysis or tracheal invasion or something like that. Usually also the calcium is very high, and the parathyroid hormone level is very high, 2,000, with a calcium of 14. But really, there's no way to tell until you do the surgery because it's really diagnosed by looking at the cancer itself and seeing what it invades. When I suspect a case of it, I will counsel the patient about things like tracheal resection and recurrent laryngeal nerve reinnervation, and possibly even esophagectomy. I do usually do a hemithyroidectomy at a minimum with it, along with resection of the trachea or esophagus or, part of a neck dissection. They tend not to invade lymph nodes. It's usually locally aggressive. And so the first operation, if you suspect it, should be the one where you clear out all the disease. Thì mấy tình huống này mình cũng gặp rồi đó. Thì hỏi là bây giờ làm sao mà mình có thể dự báo trước là cái này nó là ung thư tuyến cận giáp chứ không phải là adenoma, thì ông ấy trả lời là thực tế trên lâm sàng đấy, khi mà mình thấy là nó có cái triệu chứng dính hoặc là chèn ép các cơ quan xung quanh á, thí dụ như là thấy nó vô cái thần kinh hội thanh quản, rồi nó có vô cái khí quản của mình á, gây ra những cái triệu chứng này kia cho bệnh nhân khàn tiết hay là bệnh nhân khó nuốt này kia đó, thì mình gợi ý nhiều thôi. Còn nếu như mà mấy cái mặt cơ về sinh hóa đó, chừng nào mà PTH tăng trên 2.000 và canxi tăng trên 40 đó, thì mình phải cảnh báo cho phẫu thuật viên là ung thư. Còn cái người mà giải phẫu bệnh đó, họ có đọc được adenom với lại carcinom không á, thì cái này nó rất là khó, tại vì cái carcinom tuyến cận giáp á, thì cái hình dáng gì đó nó cũng tương tự như adenom và rất là khó phân biệt cái này. Cho nên là cái người phẫu thuật viên là cái người mà sẽ quyết định coi cái này đó là carcinom hay không. Nếu mà mổ vô cái khoang cổ rồi mà nó dính hoặc nó có những cái vấn đề gì chèn ép hoặc là dính gì đó, thì người ta sẽ nghi ngờ và người ta làm. Và trong những tình huống này có khi là người ta cắt bán phần tuyến giáp cái bên mà có cái u đó luôn. Ở đây tụi tôi cũng có hỏi, thí dụ như là hỏi bên giải phẫu bệnh bên trường mình á, thì rõ ràng cũng vậy, là không có trả lời được là adenom hay carcinom gì hết trơn á. Hỏi có cái gì để chắc chắn không thì người ta cũng không có biết chắc, bởi vì cũng có nhiều cái ca mà PTH tăng rất là cao rồi. Mình cũng nói với phẫu thuật viên là ung thư để cho ảnh làm cho nó kỹ á. Nhưng mà tới chừng mổ ra đó thì ảnh nói cái này nó là adenom nhiều hơn, thì mình cũng có đem cái đó để mình gửi với phẫu bệnh, thì cũng không có trả lời chắc chắn cho mình nữa, thì nó rất là khó. Tại vì mình thấy là sau đó nó sẽ tái phát, đó là carcinom sẽ tái phát rất là mau á. Mà bây giờ nếu là lỡ là carcinom tuyến cận giáp rồi đó, thì mấy cái hóa trị liệu thông thường á, người ta thấy không có bằng chứng gì nhiều hết, nên nó khó ở chỗ đó. Điều trị cái học môn thay thế ở những người bệnh nhân bị ung thư tuyến giáp, cắt toàn bộ tuyến giáp và theo dõi. Total thyroidectomy, post-surgical hypothyroidism, thì for cancer, for papillary thyroid cancer, thì thường như mình dùng levothyroxine. Nếu mà bệnh nhân mà có thyroid cancer mà nó in excellent response, tức là cái TG level nó undetectable, TG antibody undetectable, và on ultrasound siêu âm mình thấy không có thấy gì hết,
everything okay, mà bệnh nhân cái standard thì mình vẫn dùng levothyroxine, nhưng mà nếu mà bệnh nhân có nhiều still have a lot of symptoms giống như hồi nãy mình nói đó, fatigue, mental fogginess, mấy cái ấy thì mình có thể trial levothyroxine cộng với tea tree cytomel. Okay, thường nếu mà bệnh nhân giống như uống levothyroxine 125 microgram gì, mà bây giờ mình muốn chuyển qua mình cộng vào cái cytomel thì mình giảm xuống cái liều levothyroxine 100 rồi mình cộng vào cytomel 5 microgram, một viên uống buổi sáng, một viên uống buổi chiều, thì nó làm cho bệnh nhân có energy, feel more energetic lúc ban ngày với buổi chiều. Không thôi, tại nhiều người làm đến buổi trưa, sau giờ ăn trưa bắt đầu người ta giống như là hết energy, không có làm việc được. Thì cái đó là one option. Hoặc là cái option khác là mình switch to desiccated thyroid armor. Nếu mà bệnh nhân on 120 mg, 125 microgram levothyroxine, mình có thể cho bệnh nhân uống armor thyroid 90 mg. Khi mình cho một cái liều như vậy, nó chỉ là rất là roughly estimate thôi, nó là đoán thôi, nên khoảng mấy tuần sau, 4 tuần sau mình phải thử cái TSH free T4 with T3 để coi cái level nó như thế nào. Mà TSH nó vẫn còn high quá thì mình sẽ tăng lên từ 90 cho đến 120 hoặc là gì, tùy theo cái mức độ mình muốn cái target TSH của mình. Mà khi mình điều chỉnh cái T3, T4 hoặc là desiccated thyroid extract thì luôn luôn mình hỏi bệnh nhân uống cảm thấy như thế nào, có tim có đập mạnh mỗi lần uống không, hay có bị tremor hay không, để mình coi mình không có muốn over treat. Nếu mình cho mà bệnh nhân cứ palpitation hoặc là atrial fibrillation thì mình phải dùng cái liều thấp hơn để mình không có dẫn đến những cái triệu chứng như vậy. Thì thường những bệnh nhân mà thyroid cancer mà doing well á, thì em consider cái option đó ok hết, 3 cái option đều ok hết. Levothyroxine monotherapy hoặc là levothyroxine plus T3 hoặc là desiccated thyroid extract đều được hết. Yeah. Tức là cái chỉ định phẫu thuật cái adenom của tuyến cận giáp á. Nếu trong trường hợp mà không có triệu chứng gì hết nhưng mà xét nghiệm cận lâm sàng thì bất thường. What is the indication of NIH comes up with asymptomatic criteria. Usually, the most common ones we'll see is age under 50 and a calcium of 1 milligram per deciliter over the reference range. But there are others like a T-score of less than 2.5 at a single site, or elevated urine calcium over 400, usually with a stone risk profile, which looks at fractional calcium excretion to account for small people or people with low urine volume. So then kidney stones would be symptomatic, but they have, if you have asymptomatic kidney stones on a KUB or ultrasound would be another indication for it. GFR less than 60, with the caveat that, it's somehow due to hyperparathyroidism. But the real concept behind it is it's trying to predict who is going to become symptomatic in their lifetime. And so really that's what you're looking at. If it's a young patient or a patient that's already fairly progressed, they will likely become symptomatic, therefore you should take it out. I think I gave the example of a 80 or 90-year-old person with mild hyperparathyroidism. They're unlikely to develop symptoms over their lifetime. And so there's really no point in taking it out. That being said, I have had some patients that really want it out just because, they want to.
And so you have to make a decision. I think as an inexperienced parathyroid surgeon, you should not operate on those patients because you'll have bad outcomes. And you have to counsel the patient appropriately so they understand the risks for what they're getting versus the benefits. And then there are some patients that have cognitive symptoms that I do think benefit from it, even though they don't otherwise meet indications. I probably would only operate on someone like that if they have a well-localized scan, like an ultrasound, to show me where it was. Thì hồi nãy mình có cái slide đó, mình thấy là có những cái tình huống mà mình xem cái slide đó, có những cái tình huống mà trong những cái bệnh nhân asymptomatic, tức là không có triệu chứng á, mà có cái chỉ định phẫu thuật thì mình đã có cái slide, các bạn có thể thêm lại. Thí dụ như là ở người trẻ nè, có cái canxi máu nó tăng 1 gram trên deciliter, tăng trên cái giới hạn bình thường nè, rồi bệnh nhân có canxi niệu 24 giờ trên 400 vân vân đó, thì đó là những cái tình huống mà mình phải cân nhắc phẫu thuật, mặc dù bệnh nhân không có than phiền gì với mình hết. Tại vì những cái bệnh nhân đó thì dần dần đó, cái chuyện mà nó không có triệu chứng, nếu mà mình không có điều trị đó, một thời gian sau thì nó sẽ có xuất hiện triệu chứng thôi. Và nhiều khi tới cái thời điểm đó, thì mình sẽ cũng phải phẫu thuật cho bệnh nhân thôi. Cho nên là mình sẽ phải phẫu thuật cho bệnh nhân khi mà mình thấy có những cái chỉ định mà hồi nãy mình đã coi trong cái slide rồi đó. Nhớ là bệnh nhân mà còn trẻ dưới 30, 35 tuổi hay gì thì thường phải nghĩ về genetic, either primary hyperpara jaw tumor syndrome hoặc là MEN. Không thôi mình miss cái đó. Có nhiều khi mà bác sĩ quên không có khám cái đó, em khám bệnh nhân vài năm sau, em thử, em check cái prolactin, thấy prolactin nó cao, mình chụp pituitary MRI, thấy có cái bú ở trong cái tuyến yên, rồi mình hỏi bệnh nhân, bệnh nhân hay bị đau ngay đây, peptic ulcer, hay cứ bị đau ngay cái ức này nè, rồi phải uống mấy cái thuốc bao tử, thuốc giảm đau, tùm lum, mình check cái gastrin level nó high. Có nhiều khi mình không có hỏi, mình không có nghĩ đến cái chẩn đoán đó thì mình sẽ miss, đúng không? Thì mình giữ keep in mind mấy cái đó. Yeah. Cái tuổi của bệnh nhân đó là bác sĩ Thành nhắc là mình phải nghĩ đến một số những cái bệnh mà kết hợp đó. Nhưng mà cái cuộc sống của bệnh nhân trong tương lai nó cũng giúp mình quyết định lắm. Đó, thí dụ như là 90 tuổi chẳng hạn mà có một cái u tuyến cận giáp mà không có triệu chứng, thì xét nghiệm cũng chỉ hơi rối loạn thì cũng chả biết tới sống tới 90 tuổi thì không biết là sống tới ngày nào nữa. Thành ra cái vấn đề mổ nó không có cấp thiết mà cái người còn trẻ, mà bởi vì cái người còn trẻ trong tương lai thì cái khả năng mà diễn tiến đến cái u mà có cái triệu chứng nó sẽ rất là quan trọng và nó sẽ có nhiều biến chứng hơn. Thế vì vậy cho nên khi mình đánh giá và mình quyết định một cái hành động cho bệnh nhân đó, thì mình phải coi nhiều khía cạnh lắm, chứ không phải là chỉ có những cái con số về sinh hóa. Có lẽ là we have no more time, so I do the wrap up. Bây giờ chúng ta đã quá trễ rồi, thì ngày hôm nay rất là hay. Nếu mà còn thì chúng ta sẽ còn nhiều câu hỏi lắm, nhưng mà không lẽ từ bây giờ làm đến chiều tối. Thế vì vậy cho nên tôi cũng xin tóm tắt những cái ý chính ở trong cái buổi sinh hoạt của ngày hôm nay của chúng ta. Là cái phần đầu tiên đó, là cái phần mà suy giáp thì chúng ta sẽ phải còn nói dài, còn nói chuyện dài với bác sĩ Thành. Nhưng mà có vài điểm là trong cái buổi hôm nay thì các bạn về xem lại cái bài rất là kỹ. Tức là cái chỉ số TSH đó là bao nhiêu là coi như là suy giáp, và nó có thay đổi theo độ tuổi nữa, trẻ, trung niên, già và nhất là lúc có thai. Thì chúng ta để ý đến những cái reference đó, tức là trong cái ấy là có thường thì cái đó chúng ta cũng theo nước ngoài thôi, chứ ở nước mình thì cũng không có cái reference của Việt Nam. Cái thứ hai là cái nguyên nhân thường gặp của cái suy giáp là trong đó chúng ta thấy là viêm giáp Hashimoto cũng khá thường gặp, và những cái gọi là can thiệp, thí dụ như là phẫu thuật do là người ta thích phẫu thuật, hoặc là có khi do ung thư, phải không, hay là sau chiếu xạ vân vân. Thì đó là vài cái nguyên nhân của nó rất là dài, nhưng mà vài cái thì chúng ta phải để ý. Rồi có những cái bệnh về genetic, có tính gia đình gì đó. Cái tiếp theo, cái về vấn đề điều trị đó, thì cái quan trọng là chúng ta sẽ cái monitor cái kết quả điều trị bằng cái TSH. Trong trường hợp suy giáp mà nguyên phát
tức là do nguyên nhân tại tuyến. Thì chúng ta cũng nhớ đó là vì người già đó thì cái limit, cái là cái giới hạn của TSH chúng ta để cao hơn là người trẻ, có thể là vào khoảng 5/5 một chút hoặc là dưới 7 thì nó phù hợp với cái người lớn tuổi. Bởi vì nếu một người lớn tuổi mà chúng ta dùng cái liều vaccine nhiều quá đó thì nó có gây ra một số những cái bệnh, thí dụ như rung nhĩ hay là loãng xương, gãy xương thì rất là mệt ở Việt Nam. Thì cái chuyện đó là chúng ta cũng phải cẩn thận một tí. Một người già gãy xương ở nước mình thì khổ ghê lắm, cái đó ai chúng ta cũng đã trải qua cái chuyện đó rồi. Còn cái thuốc á, mà để thay thế đó, để đạt được cái mục tiêu TSH thì không biết là cái chuyện may hay không may, ở nước mình chỉ có cái levothyroxine. Thành ra chúng ta khỏi phải suy nghĩ nhiều. Nhưng mà thật ra nó là một cái không may, bởi vì trong cái bài trình bày của bác sĩ Thành đó, thì chúng ta thấy cái đáp ứng của bệnh nhân đó, đối với cái điều trị nó rất là khác nhau. Và thường thường ấy, thì chúng ta chỉ để ý đến cái TSH thôi, nhưng mà nó có những cái triệu chứng rất là ẩn giấu đó mà chúng ta phải làm những cái questionnaire chúng ta mới phát hiện ra được. Đó là những cái liên quan đến chất lượng cuộc sống của bệnh nhân. Thì ở Việt Nam thì chúng ta chắc là có quá nhiều cái chuyện phải quan tâm, cho nên ít khi chúng ta làm cái questionnaire bao giờ ấy, để mà điều chỉnh cái TSH ấy. Nhưng mà như vậy nó có 3 loại. Một là levothyrox, thì ở Việt Nam chúng ta chỉ có cái đó thôi, không có cái nào khác hết. 2 là levothyrox và cái LT3. Và sau cùng là desiccated, tức là cái gọi là cái bột khô đó của cái tuyến giáp đó. Thì từ xưa, từ cái hồi mà tôi còn học năm thứ nội trú đó, cách đây 45 năm á, thì Pháp nó có cái steroid extract. Thì cái đó đó thì có nhiều bệnh nhân cái hồi mà tôi mới ra trường tôi điều trị thì người ta bảo người ta rất thích cái đó. Tại người ta uống người ta thấy dễ chịu. Tuy nhiên cái steroid extract như bác sĩ Thành nói là cái thời đó đó là nó lấy từ cái extract của những cái tuyến giáp của các con thú vật, bò rồi cừu rồi lợn gì tùm lum hết. Mà chúng ta biết là nuôi thú vật ở đâu á, thì cái nguồn iốt của nó sẽ theo như vậy. Đó, thành ra khi mà chúng ta làm cái steroid extract á, thì cái nồng độ của T4, T3 nó tùy thuộc vào cái nguồn iốt đó và cái hàm lượng nó sẽ không có giống nhau. Vì thế cái kết quả của nó rất là khác. Nhưng mà bây giờ với cái tiến bộ của cái gọi là cái gì nhỉ, cái pharmacology đó, thành ra là người ta chế ra những cái loại mà nó có những cái nồng độ ổn định giữa cái LT4 và T3. Đó là cái khác nhau giữa cái desiccated, chứ không cái thuốc bây giờ nó không phải là cái thuốc cách đây 40 mấy năm đâu. 100 năm. Cách đây 100 năm. Nhưng mà mình là đối với mình là khoảng hơn 50 năm. Đó, thế thì vì vậy cho nên chúng ta để ý là mọi chuyện nó diễn tiến với thời gian hết. Và cái thuốc bây giờ nó là cái thuốc khác, và cái đó nó rất là tốt để thay đổi nhìn như là cái mood cho bệnh nhân rất là nhiều. Việt Nam thì thuốc nó phải có visa, thì nhà nước cho quyền nhập thì mới được nhập. Đó, thì ra cái đó thì ra cái chuyện ở phía trên. Mình không, thành ra mình không có cái đó, nhưng mà mình biết là khi nào có thì mình xài. Hoặc là những cái hàng xách tay đó của bệnh nhân mang về, tại người ta chữa bảo hiểm bên đó, ta đi chơi ở đây, người ta ở đây 6 tháng, người ta hỏi mình thì mình phải biết để mình chỉ dẫn cho họ. Thế thì đó là cái vấn đề mà về suy giáp, mà còn rất nhiều vấn đề nữa để nói. Mua online từ bên Canada hay gì được không? Mua online thì được, nhưng mà nhiều khi lại phải thuốc giả. Thành ra là cái đó nó phức tạp lắm. Đó. Thì cái còn đấy là cái chuyên đề thứ nhất, là những cái vấn đề chính. Còn những cái chuyên đề thứ hai là rất là hay mà chúng ta không có thời gian để chúng ta bàn luận nhiều. Đó là cái phẫu thuật về tuyến cận giáp. Thế thì cái phẫu thuật về tuyến cận giáp thì cái mà Việt Nam chúng ta nên học hỏi, và có một số bệnh viện đã bắt đầu triển khai. Tức là thứ nhất là chúng ta chẩn đoán cho đúng đã. Tức là cái người mà chúng ta đưa đi mổ đó nó thật sự có phải là có cái u của tuyến cận giáp hay không. Thì đối với tôi cái trường hợp đầu tiên mà bác sĩ Hiếu trình bày, mà cái trường hợp miss, cái đó không phải là của chung nội tiết chẩn đoán nha. Thì nếu mà nó có một cái u mà mình nghi đấy là cái u của tuyến giáp đó, rồi lại mà không làm làm sextamib thì negative, tức là không thấy cái gì hết, thì tôi đi làm CT thêm cắt ra xem nó có cái gì không, để mình tìm xem nó nằm ở đâu. Nhưng mà cái ca này không làm CT, thành ra mình miss mất cái đó. Thành ra cắt một cái lành, mà may cái u thật nó còn ở trên, nhưng mà may qua cuối cùng thì bệnh nhân cũng ổn định. Và trường hợp đó là cái trường hợp mình nên tìm đến nơi đến chốn, tại vì bệnh nhân có sạn ở hai bên
và canxi rất là tăng. Cái trường hợp đó rất là hay và mình rút kinh nghiệm học hỏi được rất là nhiều đó. Thành ra trước nhất là bệnh nhân nó phải có cái u hay không thì bác sĩ ở đây là rất tin tưởng vào cái ultrasound. Thì tôi làm ở cái chỗ mà các bạn biết rồi, tức là cái imagery nó rất là phát triển đó. Thành ra người ta cũng rất tin cái ultrasound, nhưng mà tôi đã nói rồi, tôi chỉ tin 1-2 người thôi. Tức là tôi chỉ đúng cái người đó đọc thôi, chứ còn nhiều người đọc quá thì tôi cũng không biết tin ai hết. Không phải, một người phải có kinh nghiệm. Và nếu thường thường ở bên tôi á, mà bên mình á, mà nếu mà làm không ra là mình làm thêm CT hoặc là MRI, để tại vì cắt luôn trên dưới luôn để xem nó nằm ở đâu. Rồi cuối cùng lắm thì mới làm thêm cái SSRBB, tại cái đó mắc tiền lắm, Việt Nam chịu không nổi. Cái thứ hai nữa là cái chuyện mà lấy VTH ở trong máu đó, thì ông ấy là 10 phút sau, trước và sau 10 phút, nhưng mà ông ở cái con số không quan trọng bằng cái là nó giảm 1/2 so với baseline. Cái đó là cái mình phải để ý. Và ông nhắc một điều là lấy ở đâu cũng được, nhưng mà lấy một chỗ thôi. Tức là mình đặt cái catheter và lấy nguyên một cái chỗ đó thôi, chứ còn đừng có lúc thì lấy chỗ này, lúc thì lấy chỗ khác. Thì cái đó thì cái chuyện mà lấy mà nó gọi là nó nhanh như thế nào, cái chuyện đó là cái chuyện mà gọi là nồi niêu xoong chảo của từng bệnh viện thôi, thế nên mình cũng không có thể bàn được. Thế thì đấy là những cái điểm chính của ngày hôm nay. Và còn tôi nghĩ là còn rất nhiều bàn cãi. Thí dụ như là cái ca của bác sĩ Lâm Ái Quỳnh thì không thể có thời gian, tại vì cái bệnh thận nên nó bản thân nó đã là một cái bệnh rồi. Thế không thể nào mà trong cái ngày hôm nay mà chúng ta bàn được hết cái chuyện đó hết á. Thì tôi có chỉ nói đầu tiên hết là cảm ơn bác sĩ Thành, bác sĩ Orates đã đến với chúng ta một ngày cuối năm. Và cảm ơn các bạn nữa là đã bỏ cả chồng con gì đó để ngồi đây cho tới giờ phút này. Và các bạn online nữa đặt rất nhiều câu hỏi, còn rất nhiều câu hỏi chúng tôi không trả lời được, nhưng mà chúng tôi sẽ sắp xếp để cho những cái đợt sinh hoạt tới đó mình giải quyết được cái chuyện đó. Thế thì như vậy đó thì coi như là chúng ta cũng đã học hỏi được rất nhiều từ các bạn. Và vấn đề đó là chúng ta cũng làm việc để cho tốt cho bệnh nhân của mình thôi, và luôn luôn chúng ta học để tiến lên. Tại nó có rất nhiều cái vấn đề mà thật sự ra do chúng ta cũng không thể đổ lỗi cho hoàn cảnh được, nhưng mà chúng ta cần phải học hỏi của những người bạn đồng nghiệp của mình. Thì hy vọng là bác sĩ Thành và ông Orates còn có dịp trở lại Việt Nam nữa. Thế thì bây giờ thế này, tại vì là đây là lần đầu tiên Thành gặp trực tiếp. Thành đi đến Việt Nam nhiều lần rồi, nhưng mà vào thành phố Hồ Chí Minh là mới là lần đầu. Và ông Orates thì mới đến Việt Nam đó. Thì ở trong Nam ấy thì cái landscape nó không đẹp bằng ngoài Bắc. Người Nam đó, trong Nam này toàn là đồng bằng không à, đi chơi thì cũng thấy bằng phẳng thôi. Nhưng mà nó có một cái gọi là nó có một cái sơn mài. Đó là cái ấy sơn mài thì chúng tôi là nhân tiện ở đây thì xin tặng bác sĩ Thành và bác sĩ Orates và cho là cái đặc sản của miền Nam để làm kỷ niệm mang về Mỹ. Và không biết có sử dụng được không thì email cho mình biết. Rồi xin mời bác sĩ Bích Đào, bác sĩ Thanh Bình lên để gửi quà tặng cho các và chúng ta sẽ chụp hình kỷ niệm. Cảm ơn. Dạ, cảm ơn bác sĩ Khuê rất là nhiều, và cảm ơn tất cả quý thầy cô và các bác sĩ đồng nghiệp. Mọi người rất là thích những cái ca và những cái bài giảng ngày hôm nay rất là hay. Những cái ca mà mấy em present rất là hay, rất là phức tạp và rất là hay, rất là phổ biến. Còn nhiều cái để phải nói và học hỏi từ những cái ca đó. Có nhiều cái ca như vậy, thường mình phải lợi dụng những cái ca hay như vậy. Mình bên này thường tôi xuất bản, mình viết lên, mình xuất bản vào những cái tạp chí y khoa, nội khoa hoặc là nội tiết của Hoa Kỳ, để mình truyền những cái kiến thức, những cái gì hay, những cái học hỏi để cho tất cả những cái bạn trên tất cả thế giới. Nếu mà em nào có câu hỏi những cái gì thì liên lạc qua bác sĩ Khuê hoặc là liên lạc đến mình sẽ hướng dẫn cho làm những cái đó. Thì nó rất là hay, vừa nó giúp cho mình trên cái con đường học vấn và cái con academic cho các bác sĩ rất là nhiều. Và cảm ơn tất cả mọi người ngày hôm nay, rất là hân hạnh được nói chuyện ngày hôm nay. Xin cảm ơn tất cả. Happy New Year. Thank you. I want to thank you for inviting me here. It's been an honor to come speak. I think both the North and the South are very pretty, and I've enjoyed my time here. So thank you.
Thầy cũng cảm ơn đã mời đến đây và có cái buổi làm việc cũng như là nói chuyện rất là thú vị. Và cũng xin cảm ơn tất cả các bạn đồng nghiệp và cũng gửi lời chúc mừng năm mới luôn.